được à? Không stream được à? Cái này là điều khiển được bằng cả tay cầm luôn đấy. Nhưng mà sức. hello, chào anh em. Không biết có ông Việt Nam nào chơi không? Thất bại khi tải server. Cái này của mình bị sao vậy? Ok. Nay chúng ta sẽ quay trở lại với Green Hell và đến với cái hard mode, cái chế độ vua rừng thẳm. Cái chế độ này thì ok, mọi thứ này nó vẫn giống cái bình thường thôi, nhưng mà có điều là nó sẽ nhanh đói hơn. Tất cả những cái suy giảm dinh dưỡng nó sẽ tăng, nó sẽ đói một cách chóng mặt. Ok, ở lần chơi này tôi sẽ chơi vua rừng thẳm. Lần trước là chào mừng thôi, thì chơi qua rồi nó khá là dễ, không có gì là. Này chúng ta sẽ chơi vua rừng thẳm, và nếu mà qua được thì tôi sẽ tiến tới là địa ngục xanh. Thì nó đang khóa ở đây rồi, chắc là phải chơi xong vua rừng thẳm thì nó mới cho chơi tiếp địa ngục xanh. Được rồi. Quẩy đi ông ơi. Rồi, lần chơi này thì tôi có team hiện tại đang có team 4 người. Tôi sẽ tạo một cái hot mới. Chơi này thì chúng ta phải anh em mình phải chơi từ đầu đến cuối, đến những cái đoạn mà lấy đồ ấy thì phải chơi cùng nhau để nó sẽ có đồ cùng nhau, chứ nếu mà người có người không là đến lúc là quay lại lấy là sẽ không có đâu. Ok. Đấy. Thế là lúc lấy đồ cùng nhau ấy thì sẽ phải cùng on, chỉ cần cùng on là được. À, cùng on là được gì? Cùng on là được. Ok. Thế tránh ông nào bị găm đồ mảnh mình nhá. Không, nếu mà ấy thì chắc là chỉ có tôi ấy thôi, chứ còn nếu mà kiểu những hôm nào mà anh em off ấy mà tìm được những cái đồ đặc biệt ấy thì không nên nhặt, thì đợi anh em đủ cả team thì mới nhặt. Thì đấy là cái lưu ý thôi. Nhặt thì hợp lý hơn. Thì cả team sẽ được đồ. Hello, okay, hello. Ông làm mạng đi. Đang vào rồi, đang nạp server rồi. Nhìn mẹ cảnh rừng núi trông chất nha. Cây cổ thụ, cổ thiếc ấy. Thế vào mình cứ chế bay sống cho nó ngon lành rồi à? Đã hẳn rồi mới đi tìm gì. Sinh tồn được đã rồi tính gì tính. Tưởng cái như cứ đi ăn lấm dọc đường ấy. Kiểu du canh du cư ấy. Nói chung là tôi có nhớ được một vài địa điểm, nhưng mà không nhớ rõ là cái tọa độ của nó lắm. Rồi, vào đi anh em. Để tôi mời nhá. Đây, mời đi ông ơi. Invite to lobby. Mẹ 4-5 cái bát gáo dừa rồi không? Thiện là cái gì nhỉ? Cái gì? Thiện là cái gì nhỉ? Steam của mày ấy. Quên mất chưa kết bạn. Steam tài khoản hay là gì? Tài khoản hay Gmail? Tài khoản Steam ấy. Mày Okay, gửi cho tao cái số đi. Em chị Nhi. Em chị Nhi à? Kinh nhỉ. Gửi cho tao cái số đi, gửi cho cái code đi. Cái gì? Vào cái phần friend ấy, vào cái phần bạn bè ấy. Friend. Gửi cho tao cái code. Giả lập đi dạo à.
Phần này thì được húp vợ rồi, lem không anh em ạ, vẫn chưa được, vẫn chưa có story đâu anh em ạ. Về lọc Tao vào 1998. rồi đây. Ôi rồi. Gửi cho tao cái code đi, code này. Đéo Cốt ở nào đâu? đưa Ở vào đâu? Chỗ cái nào? Chỗ lại nào? tải thôi. Cái gì đấy? Bè đấy. Tao nào tao xem cốt được của tao. Đấy, Chuột này, ông tăng hình à? không. Tôi đây. Tôi vừa thấy ông ở đâu nhỉ? Sao mày? Đây này. Ê, Hello. À đây. Đây. sao mày Ơi ơi, nhìn cốt của tao đâu? Tao nhìn cốt của tao ở đâu ấy? chỉ vào cái tên ấy. Nó có cái phần Bạn bè friend đấy. ấy. Ai chào ơi anh bạn chuột đây. Đâu tên đấy. À đi đẹp trai phết nhỉ. Vào hồ sơ à? Vào xem hồ sơ à? Nhìn theo mặt đần thối này, mặt dim này. Được Thiếu đấy. ngủ à? Mắt đen xì này. Mắt này là mắt quay tay mẹ buổi tối Để- này để- thầm quần. Đéo mẹ mắt để lim dim thế này. Thế đéo là mẹ. Ôi Kìa. ôi ôi. Thế sao vậy? Đéo hiểu Cái chỗ nào mày? làm sao giơ tay được ra đấy. Phải đâu bùi gì? Chỉ vào đấy, chỉ vào cái tên này. Chỉ tên rồi. Cái tên cạnh community đấy. Seiko này. Đấy. Đeo có chỗ đéo nào. Chỏ cái chuột vào xong rồi kéo xuống nó có cái phần friend đấy. Sơ của bạn. Chóng mắt phết không? Đây này. Cái này là nhiều cây cối quá. Có thấy cái chữ friend không? Chỉ vào. Friend đấy. Friend. Bạn bè trên này. Bạn bè. Đi loanh quanh đây tí. Rồi. À có chuối này. Nhìn xuyên thấu thấy ông Đông không có não. Đúng rồi, mẹ đeo thấy não thật. Thấy mỗi tóc. Ông thì có đấy. Và vân mẹ thấy bữa hai con ốc nhồi gắn lên mặt. Bạn bè. chỗ đéo nào. Không người online này. Thấy không người online này. Ấn friend đi xong rồi ấn xuống add friend. Xong rồi gửi cho nó cái copy vứt cái code ra đây. Đây đầu gối xước sát hết rồi. Add Chắc friend là á. quỳ nhiều Ấn vào cái lên add rồi. friend. Add a friend ấy, thêm bạn ấy. À đây, Đầu mã bạn gối bè này đây. hồng hào lắm. Ấn cái mã đấy, copy cái mã đấy Cài ném hết sang vào đây. đầu gối Ném vào rồi. Discord. Để tao chat vào Discord nha. Đấy tôi nhìn thấy ông chuột về đầu gối chai sạm lắm. Chắc quỳ Ý. nhiều. À đây có cái cây thuốc này, cây thuốc này. Thuốc này. Đấm làm cái gì chặt đi. Bây giờ tôi làm nào để chế được về cái đi nhặt lanh quanh đấy nhá. À đây rồi, có dây leo rồi, ấn E à, giữ E để nhặt dây leo à. Mẹ này còn Ok. ấy vào private nữa. Sao mày ném vào private làm gì? Này, send invite này, đồng ý đi. Thấy rồi này. Đồng ý đi. Thần vãi lìn. Được chưa? Ừ. Các bạn chưa? Rồi. À đây, ui ơi, nó nhặt mấy con đầu Được trùng rồi, đúng lên không? đây này. Ôi lại có cây thuốc nữa. Đây, lại chú có Tễu cái- vlog rồi, tao mời nhá. À có cái nấm xanh của ông đây này. Ông bảo đây này. Nấm xanh lấy cái đấy ăn được đấy, ngon đấy. Chú Tễu vlog đây đúng không? Kéo đâu rồi nhỉ? Vừa nhảy lên đây này. Đây, invite to lobby này. Đấy, vào đi. Thấy thông báo chưa? Rồi. Cây PP à không, mẹ đây là cây băng bó thôi, không phải cây PP. Mày mời ở đâu ấy? Mày mời ở Steam à? Thấy cái tin nhắn của cái Steam không? Đây có chữ chơi cùng. Đây, ấn play vào, ấn play phát là vào, tự vào luôn. Hạt không rõ này. Rồi. Ôi, nhiều nợn thế. Mình đang đéo đâu ấy nhỉ? Tôi nhìn. À, rắn địt mày, vãi cứt. Làm tí cà chua cho nó ấm người. Sau đó có cái cây nào nhỉ? Tìm hòn đá coi. Thanh nhỏ này. Ở đây rồi, thanh rồi. Nấm này. Tao like bên Facebook đéo biết có bị đơ không. Chịu. Phân động vật này, ngon. Đá đéo đâu nhỉ? Đại đơ thì sao ấy mày ạ, địt mẹ. Nó đơ nó giật cái lìn ra ấy. Đéo có đá nhỉ? Bỏ mẹ rồi, đéo có đá là ăn cứt rồi.
Ô vào game luôn rồi mày. Vào game luôn mà. Rồi làm gì bây giờ? Đi tìm lấy làm dìu đi. Cứ có cái dìu phát là chiến tiếp. Em làm gì cần những cái gì này? Đấy giờ con rắn. Gì nữa? Làm gì cần những cái gì là sao? Tôi chú ẩn này. Mày làm gì cần những cái gì ấy? Ở đéo đâu nhá. Tầm này bị rắn cắn thì ăn vãi cứt lắm. Chưa có một cái gì để phòng thân cả anh em ạ. Thì đi tìm hòn đá đó. Nó đơ mẹ luôn rồi mày ạ. Sao lại đơ? Like cả thằng này, like bị đơ ở như mạng làm sao? Thế thì nó còn do mạng thôi, cho nó vừa mới mưa xong thì nó trục trặc tí. Ui, có ấy này. Đấy nó vẫn chạy mà, nó vẫn chạy mà. Ok anh em, phải xin lỗi tí, vừa có điện thoại để phải chạy ra. Có cái con nhặt cái cây leo này để cái gì ông ơi? có chứ, mẹ cần đấy. Nó đơ mẹ màn hình rồi mẹ ạ. Có con lợn túi này. Ủa, đéo có cái dìu làm để mà chặt cây nhỉ? Đấy, tôi ấn cái gì để nói bây giờ phải đi tìm đá đúng không? Đồ họa nó bị giật thế mày. Tìm đá mới lại tìm cây đi mà. Sao? Kiểu như nó bị giật đấy, nó đứng màn hình nó cứ giật từng cái một ấy. Thế thì Hay cạc bị lồn sao rồi ấy. phải đéo biết. Khả năng cái ca của ông có vấn đề rồi. Thì sẽ sụp điện cái hỏng. Bây giờ thò mũi xuống ngửi xem có thấy khen khét thơm thơm không? Nếu mà thơm thì mình chơi game với mình ấy. Chơi game có mượt không? Ui, Chơi game thì vẫn bình thường. Thế thì mạng thôi. Cái đường truyền mạng nó tải lên nó không được ấy thôi, nó không được mượt thôi. Có đéo đâu mà. Chơi game mượt thì có cái đéo gì mà phải lăn tăn mà bảo chơi bao giờ chơi game mà nó giật tùng đùng thì mới lo đi đâu mẹ. Không chuột ông đâu rồi? Sao tôi nhìn thấy ông được? Tôi đéo thấy đâu, nói chung là lạc nhau mà. À đây rồi. Mũi tên là kiếm đâu mày? Phải cứt. Ông bỏ tôi ở trong cái khu rừng này à? Đéo, tôi phải đi tìm đá đã chứ, có đá thì mới làm gì được. Chơi diều là cần những cái gì? Đá à? Đá mấy cây thôi. Một cái đá, một cái cây là được cái diều đá. Đá lớn đúng không? Đá nhỏ đi. Đá nhỏ, thế thì mất mẹ này. Phần chơi khó nhất ở H1 anh em ạ, là cái phần chơi mà vua vực thẳm đấy. Còn cái địa ngục xanh thì tôi chưa mở được anh em ạ. Chắc là phải chơi xong cái phần này thì nó mới mở cái địa ngục xanh ra. Tao làm sao tao nhìn được thấy chúng mày ở đâu? Không nhìn được, chỉ có gọi tọa độ đến cùng cái tọa độ đấy mà gặp nhau thôi. Ổn thế nhỉ? Giờ tao đéo biết kiếm cái gì đây. À đây rồi, đi tôi tìm ra bờ sông này. Đi tìm cây. Đi tìm cây với một hòn đá. Có cây à? Đá. Thì phải vào rắn cắn này dễ đành đạch trong này thì ăn luôn. Cẩn thận rắn đấy nhá, nhìn nghe kỹ vào, đeo tai nghe vào nghe kỹ một tí. Đấy, tên tôi lúc đấy tí nữa là bị đớp đây anh em ạ. Cây hay là que, tìm cây hay là que? Que nhỏ ấy. Cái que ấy. Có cua này. Cái que chứ không phải que nhỏ đúng không? Tao có que rồi. À thế kiếm dây thừng rồi, kiếm dây thừng mới buộc được đúng không? Không cần, một cái que với một cái đá là được. Kiếm đá rồi. Que một đá là được cái giáo rồi. Game Stranded thì mấy anh cua khiêng hòm sang đây không khéo lại đến anh rắn. Còn lâu thì mẹ rắn tuổi đéo thì khiêng được tôi. Nói thật cầu mẹ luôn. Chuột tôi chỉ sợ anh khiêng hòm thôi. Làm cái mũi giáo yếu ấy. Ôi mẹ mình va về cái đéo gì mẹ mất máu kinh vậy gì. Thôi xong thì mẹ thấy lại toang rồi. Đây tao ăn quả. Ăn quả đi em này. Vớ vẩn là lại mẹ táp vào con rắn rồi. Làm nào để ăn quả mày? Ui, vừa nói xong con rắn ngay trước mặt ạ. Vậy trời. Đây rồi. Cây thuốc đây rồi. Cây thuốc mẹ đi với mình bao nhiêu năm rồi. Cây thuốc huyền thoại đây anh em. Ông tìm được cục đá rồi à? Sao tôi tìm mãi được cục đá nào ạ? Thế ra đây tôi chia cho này. Tôi đéo tìm thấy cục đá nào luôn. Bây giờ anh em tụ họp một chỗ đi. Đâu ở đâu? Bây giờ bật cái ép lên, bật cái đồng hồ lên. Cái ăn nấm này. Bật cái nép à? Ok đây, giữ ép đúng không? Xong rồi là lăn con chuột đi, mở cái la bàn lên xem nó đang ở đâu. À rồi. 47W225 47225.
4722 à? 4722S à? Ông tiện ông chạy ở chỗ tôi mẹ tôi biết đéo đường. Thế đợi tí đợi tí. Tôi nhớ biết đường nào mà chạy. Đâu làm nào để tìm bạn ơi. Ở đây thì là cứ đi thì cái đồng hồ đấy nó sẽ di chuyển. 47 đúng không? Đây tôi đang đi ra đây. Ấn F. Có đi mẹ. Xong rồi lăn con chuột thì nó sẽ hiện ra các Cái giờ cổ cọ đó này, ở chỗ rồi cái là nhất này. tổ kiến này thì bố ai dám nhặt. Ông ở hướng nào cơ? Địt mẹ con kiến nó cắn đau thế. Sao xem like có cảm giác nó mờ với bị drop không nhỉ á? Anh em có bị mờ không? À đây. Ra chỗ gần sông tụ họp, ra chỗ gần sông đi anh em ơi. Đây nhá, để tôi ấn F này. Xong rồi là 4723. 4723 đúng không? Ok để tôi chạy ra. Cứ đứng im ở đấy. Đây tôi cũng vừa mới thấy một hòn đá đây, thì tôi đang xử lý nó. Làm nào để mở cái hòm đội inventory lên đâu ấy? Cái ba lô ấy. Ấn tab. Tab à? Tôi làm con chuột năng nước cái nhá. Làm nhẹ con chuột năng nước cái chim này nó đúng Này không? thế làm sao mà nó đá lớn này thì phải cho thành đá nhỏ à? Tôi còn 3 cục đá thì làm một con dao đi. Đây, thấy chuột rồi. Thấy rồi. Đi theo tao luôn nhá. Phải đứng đây. Đây, thấy rồi. Cho xin ít nào. Thu gom luôn. Rồi, mẹ đủ cho 3 thằng ăn, mẹ đéo phải yên tâm, đéo phải lo chết đói. Áp này. Đây rồi. Kiếm đá đâu ấy. Đá tao còn một cục thôi. Cho xin cục. À đây để tao vứt cho mày con dao này nhá. Mày cầm tạm đi. Đâu? Đây, cầm tạm con dao đá đi. À lấy dao xương đó, đây tao cho mày một cái dao xương này. Đây là tôi có Đá nhẹ đéo liver được buồn. cây này, đá này. Đây này, cho mày một cái dao xương nữa này. Đấy. Sao mà chế được này? Này, dao xương này, đấy, dưới chân đấy. Cầm cái dao xương đi. Đấy làm sao tôi chế được đồ ông ơi? Ấn nút gì để chế đồ? Để gì mày? Ông chuột phải và giữ vào cái đồ ấy xong rồi nó có cái chữ chế tác đấy. Đi thôi, đi tìm ông kia đi. Ông vẫn ở đấy đúng không? Ra 423, 4723 đúng không? Đây diều đá. Cái diều xịn là gồm cái gì? Bị vỡ hình với drop nhẹ à? Để tao xem lại. Hay do mạng nhỉ? Thế thì có ra khi do mạng thôi anh em ạ. Nó vừa mưa xong ấy. Mẹ là tao like bị đấy. À đây rồi, tôi chế được quả diều rồi. Diều à? Làm sao để sử dụng được? Ấn 1 à? Đây này, lấy mấy cái lá khô đi Thiện ạ. Tí nữa là làm bếp. Đây. Túm mấy cái lá khô này, tí làm bếp. Cái chuột tôi nhạy quá mẹ. Đây còn một cái nữa này. Ok. Được rồi, Đấy 3 cái rồi. đây, Thế là được rồi, đi luôn ra chỗ kia ông kia đi. Mày cầm mẹ hết từ còn đâu. Đi. Đi ra chỗ bên kia, ra chỗ ông kia đi. Đây này tôi Tụ đang họp cái là có gì này. làm bếp ăn uống với nhau đi. Ôi rồi hoa mắt rồi, thấy toàn bướm bay thôi. Khéo đi vào cái tổ kiến nó đốt đấy. Đâu tổ kiến nào? Đấy, cái vàng kia kìa. Thấy chưa? Đấy là vàng tổ kiến nó nấm. Tránh đi vào đấy là bị phát ban, đừng có đi đường đấy. Đừng có đi đường đấy á. Tao vừa nói xong thì mẹ đừng ngu này. Đéo hiểu kiểu gì, mình đã nói liên tục liên mồm thì bố vẫn đâm vào thì mẹ. Học trò đến thế là cùng khổ quá anh em ơi. Chơi lớn rồi không? Mẹ tấu cho kênh của mày xem thế nào nữa. Khổ quá. Khổ quá. Thử một lần chơi lớn xem anh em có châm chô không? Chết rồi, có đồ gì ăn không chết mẹ rồi. Bây giờ là phải đi kiếm đồ làm giải độc cho nó đây này. Đây thì tôi cứ ra đây tôi chặt với cái cây xem như nào. Tôi đi tìm hoa ấy, giải độc cho nó. Ông cứ loanh quanh ở đấy thôi nhá. Tôi ở 4721 rồi đây này. Ông chạy ra đây được không? Có thú, mẹ giết nó luôn không? Thú tôi có rồi. Tôi vừa chặt cái cây kinh phết. Đệ tử tim đột thì mẹ trà trộn con mẹ rồi. Tao quay màn hình, mẹ đéo còn gì, tao quay màn hình lại. Trà trộn rồi. Mẹ vãi cứt thật. Đụt để trà trộn và tìm cả khi à? Ôi tôi nhìn thấy có nước phải không ạ? Nhấc đổ đầu vịt Iriu. Đi xuống đây hình như là còn chỗ này có nước hay sao này? Kiểm tra xem còn nhiều máu. À đây này có con chuối này túm đi mà ăn. Tao nghe con tiếng con nước rồi anh em ơi. Tao nghe con tiếng con này nhá. Chú Chín anh em ơi. Đi cẩn thận nhá, từ tao nghe có tiếng con nhện. Đứng im. Rồi đi thẳng không sao. Đi thẳng. Đấy, tôi đang ra cái Cho tao ăn cái, tao ăn chuối này. Cho tao ăn chuối cái. Không hồi được đâu, mày đang bị độc, đi kiếm lá luôn đi, để em tao đi kiếm lá cho.
À, nó bị độc là ăn không hồi được máu à? Không, Ôi thì hay lồi phí, thì nãy giờ phí nhiều chuối quá. Cái này không phải là ông cứ ăn rồi không phải cứ ăn là nó hồi đâu. Mày phải chữa được bệnh thì nó sẽ hồi từ từ. Thì mẹ đâu bệnh. Để im, tao đang đi lá tìm vậy, lá cho rồi. mày đây này, đéo biết lá ở đâu mà tìm mà ấy này khổ với cứt rồi. Lại phải đợi các thanh niên kia đi tìm lá diêu bông. Đi. Nhưng mà đây tôi sắp ra nơi rồi, ông ở 23 đúng không? Tôi đang ở 23 đây. 4723 đây. Diêu bông, bây giờ đợi ông đi tìm lá diêu bông nữa. 4723 đây. Mày cứ tiến lên đi, có gì tao tao hộ Ông vệ. nhìn Đây, thấy cái cầu không? tung- Ông nhìn thấy cái Tung cầu tung cái bắc quả ngang này, sông tung không? cái quả này À thấy mà. rồi, thấy cầu rồi, thấy cầu rồi, Đấy, thấy ông luôn rồi, đấy, thấy đấy, Hà đấy, Mạnh Đông rồi, đây rồi, thế Rồi đây rồi, thấy rồi, thấy rồi, thấy rồi. Đây, thấy ông rồi. Đây, Ông- đây, ông- đây. Đây, tôi mới vào đây đái phát một đái quá không ơi. Này, cho ông cái này làm xương này, làm dao xương này. Này, Đâu, đây đâu, cho xương làm dao xương nhá. Lấy dây Ok. thừng nữa buộc vào được cái dao xương ấy. Đây ông này lấy một cái đi để Nó có rồi, tôi cho rồi. Làm rau xương kiểu gì bạn? Tôi cho rồi. Tôi cho dao xương Chế rồi. tạo rau xương kiểu gì đây? áp này. Đây ấn tab này, xong rồi ông mở vào hòm đồ của ông vào cái xương, xong rồi ấn chế tác. Đâu cái xương đâu? Ông thì làm gì có. Ông có đi nhặt không? Xong rồi vứt cái gì vào ông nhỉ? Cái xương rồi vứt dây thừng vào. Xương với dây thừng, Mình làm gì? Mình không có dây Ok. thừng. đá đây này. Thì ông phải đi nhặt chứ. Gì Dây nhỉ? dây thừng là chặt ở cái cây đúng không? Là lấy Dây ở thừng cái cây ra leo. mấy cái cây to là có đấy. Ok. Đây cây đây lấy luôn. Đấy thì anh em mình Que dài đây đi này, xuống- que dài này, đi xuống. que dài đi này. xuống dưới đấy là có nước đấy. Que dài Que này, dài này, ra nhặt que dài, mỗi người một cái que dài để chế tác cái chuột phải vào nó, xong rồi chế tác thành cái giáo đi, cầm cái giáo. Đây này, que dài đây này, hiện với một cái, thì lấy một cái đi. Xong rồi cho dao xương. Đừng có cầm lên, ném xuống, ấn quy ném xuống. Chỉ Xong rồi cho đá chỉ vào. chuột vào, xong rồi là chuột phải, giữ chuột phải, không cần, chế tác một mình nữa là được. Chế tác. Chế tác đấy, Rồi. xong rồi nó có cái mũi giáo yếu đấy, ấn luôn. chế luôn là được. Dao yếu Đâu- tạm vậy. Dùng tạm mũi Đâu dao yếu. đâu vậy mũi vậy. dao yếu là chế tác này à? Này, Tôi có mũi giáo ấy rồi. hòn đá này đông anh em ơi, đấy, Làm hòn đá đấy, tách ra mà dùng. Ok. Đá đấy, tách ra mà dùng. Lại phê Ok. cần rồi. Nhưng mà lần này nó bo đoi hơn anh em ạ. Được chưa? Ok, thu gom luôn. Được chưa? Mày xem tao chế được xong chưa? Dưới này nhiều ấy quá. Xem Cái trong này ba lô đá xem nhỏ có này, chưa. ông kia ra đây chỉ việc Đây, nhặt thôi. đá này ngoài này nhiều lắm. Cô giáo chuột Tao chưa- channel dạy học sinh cách sinh tồn trong rừng. đâu, chế tạo tôi đã chế tạo ở đâu? Tôi đã chế tạo ở đâu? Đây là thầy giáo Thế chuột. có chưa? Ông Bấm. Thì tao ông nhặt đi, có mấy hòn đá đâu ông nhặt chưa? Đây này, có mấy hòn đá này. Ờ, Đây này, ông chạy ông nhặt mấy hòn đá này được này. Khỏi phải chế tác. Chạy loanh quanh ở đây thôi nhá. Mày đi cạnh ông Mạnh ấy. À đây có dừa đây này, có dừa đây này, ra mà đập mà hút. Tao đi tìm lá diêu đây, bông cho thanh đây. niên kia đã. Ok. rồi làm gì nữa không? Đấy. Nhặt đá rồi làm gì nữa? Chờ chết thôi. Ông nhặt đá xong chờ chết á? Ông nghe câu nhặt đá, nhặt lá đá ông bơ chưa? Đấy. Nhặt lá đá ông bơi phải nhặt đá đéo đâu. Khổ cứ quá, nhặt từ từ đã, để em xong tao đi rồi- tìm ấy, mẹ thanh niên mình đéo hiểu, mẹ mình đã bảo như thế rồi mà vẫn cắm đầu vào. Mẹ Rồi ok. điền vãi cứt. Thu gom được cái gì không? Thu gom quả dừa Nào này đi được cái tìm gì? lá diêu bông. Bỏ trái dừa cơm à? Ấn tab Cho xem. mic to lên à? Ở đây. Đây Này đây. ông ơi, tôi chia cho ông ít dừa này, có ăn không? Có đây. Đấy, như này là anh em nghe rõ luôn. Tầm này khát Đây, nước đây, dừa đây, lắm. đây, đây. Tầm này khát lắm ông ạ. Nhưng mà tôi uống mẹ hết nước rồi, còn cùi thôi. Nhiều điểm tớ nấu nước đậu thì nó đậu thịt. Nước thì anh em có thể là uống nước bẩn xong rồi ăn nấm vào, ăn cái nấm cam ấy. Dưới Ok. dưới dưới. Ok. Có cái nấm cam không? Ăn cái nấm cam vào, uống nước bẩn xong ăn nấm cam là được. Đấy à, tôi Ờ. uống quả dừa rồi tôi chắc. Một lần uống nước bẩn thì phải ăn 2 cái nấm cam. Thế ạ? Để giải Tao vừa nãy tao ăn nấm, vừa nãy tao để tao đi tìm nấm cam tao ăn. để giải run. Thế à, thế để tao đi tìm nấm cam. Ông treo. Nhưng mà thì tao tưởng nước bẩn không uống được. Uống nhưng mà sẽ bị đau bụng thì mày ăn 2 cái nấm cam và là hết đau bụng. Tao nghe tiếng con đéo gì ấy. Kêu đâu nhỉ? Để tao đi tìm lá diêu bông trên kia đã khổ quá đi mẹ. Ôi tao vẫn đầy máu mà, tao hết trúng độc rồi. Đấy cứt. Có con rắn đây ông, mẹ chạy lăng quăng nó đớp cho cái thì ăn. Cẩn thận nhá, nghe đi Rắn từ luôn, từ thôi. Mình làm món thịt rắn nướng luôn. À đây này, có nấm cam này ông ơi. Rồi. À tôi có mãng cầu đây rồi. Bên Mãng cầu này cũng uống được nước nhá. Đều. Ok.
Mình chén hết, của mình hết. Đây có con cá Lá sấu thuốc nào? lá. Đâu cá sấu đâu, đi mẹ chạy cá sấu đâu. Chạy. À không phải. Đâu, cá sấu đâu. Nhầm. Ở đây làm gì có Vãi cá rồi, sấu. lừa tôi à, thì mẹ bạn bè với nhau chơi game mẹ toàn lừa đảo thôi, thì mẹ biết người ta tính sợ rồi. Người ta mới chơi một cái loại người ta thế thì À đây rồi. vãi lồn. Thấy nó ăn riêu bông rồi. Địt mẹ. Đâu. Được cứu rồi. Mày đâu ấy? Anh em cứ loanh quanh đây thôi. Đây có lấm cam đây rồi. Đây. Tôi nghe tiếng đéo gì nhỉ? Đây rồi. Đéo gì? Có lá riêu bông rồi. Khổ. Nhiệt. À ôi cho ông chỉ tôi ông ra đây tôi chỉ ông cái ỉa thế này mát đít đấy luôn. Được đúng một cái ạ. Lại cái đây. À, đây. Đâu. Đây. Ông cứ ở đây đi, tôi ỉa. Để ý vắt à? Ở đây. Tìm vắt. Ông thấy tôi ngồi chưa? Không, chả thấy ngồi cả, ông cứ đứng Ông ngồi lúc nào nhỉ? Ngồi lúc nào nhỉ? Ngồi lúc nào nhỉ? Ôi đéo ngồi được à? À hai anh em ơi. Lạnh đít quá. Sắp hết ngày rồi nhá. Đang ở đâu đây? À, đang ỉa, để mẹ đang rửa đít. Phô cái ấy lên cái. Phô lên cái. Phô. À đây để tôi xem tôi đang ở đâu. Xem đang ở đâu cái để tôi phi ra nào. 48 25. Ông ơi, 4825 đây rồi. đâu Thì ông? chạy một tí là ra luôn. Đây đâu ấy. Ông nhìn đít tôi sạch cứt chưa? Anh em nhá. Bé bét lắm ông ạ. Đấy rồi, thì mẹ ông kêu lái từ đâu Ông này. mẹ đau bụng kìa té xe mẹ rồi. Mẹ thằng Bảo đấy nó Đệt ăn mẹ. cái đéo gì. Hai thanh niên đi tìm lá mà làm giường mà ngủ đi, chuẩn bị gục hết với nhau bây giờ đây này. Ôi đi có con gì đằng trước kìa ông ơi, ông cẩn thận đấy, nó đớp bỏ mẹ thôi. Đi lại lớn rồi. Cái thằng chuột nhá, mày xui tao ăn cái đéo gì giờ tiêu chảy rồi này. Khổ thân. Ngu vậy Đi cướp. ngoài ra đi ra nước ngoài rồi. Chế độ khó mà nhìn ông chơi như easy ấy. Để tôi ra kiếm chỗ nào. Bãi cứt thanh niên kia đang ấy kìa, thanh niên kia đang bị ấy đấy kìa. Bao nhiêu ấy nhỉ? 2 năm à? Để đi. Đây. Đi. 4926. 4926. Đéo cam này. 4926 à? Thế thì lại phải chạy lại. Lá khô để cùi đít phát nhỉ. Đây đi tìm đây. Khổ thân mẹ, nhưng mà chui cái này chỉ chết. Cùi cái gì? Thì Ông ra có đít thì không. Ỉa cũng phải chỉ. Ra đít nhưng mà sạch là được. Ra đít tí sạch là được. Đi Không ạ? lấy lá ngón mà chùi. Mày điên là lá ngón chùi đít này. Say chết. 25 đây, 4925 đây sao đeo thấy nhỉ? Con lợn kêu. Này vẫn ở loanh quanh đây Ôi thôi. con tiếng lợn kêu. Có cái bờ sông này, thấy cái bờ sông không? Con lợn. À đây thấy rồi, đây. Là hai thanh niên kia. Đây. Đây rồi, có vẻ Cái đéo gì xanh kia nhỉ? Cái đéo gì xanh kia? Từ từ đớp cái nào. Berlin đây rồi. Có lá diêu bông rồi. Đâu lá đâu? Đây này, đắp vào. Này, đắp vào. Đấy, Đâu? đấy dưới chân mẹ. Đắp cái gì? Sử dụng cái gì? Sao sử dụng cái gì? Ấn C xong rồi ấn vào cái kính lúp. Xong rồi bật cái tab lên, bật cái ba lô lên. Kéo cái băng ấy vào. À rồi ok. Được chưa? Cái gì bật tab lên không gì nữa? Xong rồi bật tab lên, xong rồi sang cái tab cái lá ấy. Kéo cái băng vừa lấy vào. Rơi mẹ rồi. Người vẫn sạch sẽ Đó. phải kéo vào cái chỗ mà bị ấy đấy, bị kiến cắn đấy. Kiến vào cái kéo vào cái tay ấy. Bây giờ bị kiến cắn. Có 4 cái mà. Tay trái tay phải mà, mình xem tay nào bị thì kéo vào. Tay trái tay phải, chân phải ấy, xem tay nào bị thì kéo vào. Ôi, tay nào cũng sạch đẹp lắm mày ạ. Thế chân. Xem chân nào. Tiêu chảy á? Đâu tôi bị tiêu chảy đâu. Đéo nào nhỉ? Tôi thấy đâu. Làm bếp Mày ơi, tao không thấy. Nào để phi giáo được. không bị á. Cái vết kiến cắn nó như thế nào? À thế thì hết rồi, mày hết rồi, thế thì hết rồi. Thế tao bảo máu của tao nó đầy rồi mày. Thế thì thôi không cần nữa. Thế thôi không cần nữa. Bây giờ thì mẹ người của tao nó có phi cắn giáo kiểu gì đấy? rồi. Con lợn trước mặt này, anh em làm nồi canh thịt lợn. Thế thì xem ở chỗ nào có ấy là bắc bếp đi. Mưa này thì làm cái đéo được nhỉ. Ông ơi, ông phi giáo xem nào. Để thịt con lợn này đã. Đâu lợn đâu. Để ông đứng từ từ vậy, nó đang nhìn tôi say đắm trong bồn tắm. Từ từ đã, để tôi làm cái rìu. Xem trong cuộc tình này là mệt mỏi lắm. Làm cái giường anh em ơi. Quay không? Đấy, Anh ông chạy. nhìn cái bờ mông kìa, đây ông nhìn bờ mông chưa? Làm cái giường. Làm thế bây giờ ông thích ăn vịt lợn quay hay là om dưa nào? À quên nhầm, lợn là béo om dưa được nhỉ? Đi mẹ đéo làm giường cái tí gục hết cả lũ đây này. Quay cả con thôi, ông nhìn cái bờ mông gợi cảm. Đéo thì mẹ cái thủ đấy thắp hương đó. Nhìn cái bờ mông nó gợi cảm kia mà kiểu để cái thủ thắp hương nhá, để cái thủ thắp hương đấy. Thắp hương các cụ phù hộ mỹ sinh tồn ở trong rừng không ạ?
để cái thủ tháp vương. để Kéo các cụ còn đang lạc ở trong này thằng thì làm podcast, thằng thì thăm ngàn, thì thằng vai thanh niên thì cứ ra ngắm đít lợn thì cháu hiểu. Đấy, tôi đang chặt phụ ông rồi, ông mẹ cứ nói thế. Làm cái lèo được trước nhở, có khi làm cái lèo đi, làm cái lèo Để làm cái nào Đây, đây, lều thì cũng có lá đây, ấn quy để thả. Đây. cho đồ vào đây anh em ơi, gom đồ. Đấy, gom đây. Thằng nào không gom là đéo cho ngủ đất. đây, tao gom hết rồi, tao gom hết các thứ có tải rồi. Phải đi chặt thêm cái cây nữa được. Đây, que dài nhá, chặt que dài nhá. Thôi, Ok. đi chặt đi, tôi đi ngủ cái đã. Ôi, nhặt được cái xương này. Anh kêu nhá. Sao mày kêu có 4 thằng? Ịt mẹ mày, sao mày ngủ ở đây? Đi chặt đi, mày soi tao ngủ làm gì? Thế bọn tao ngủ, tôi ngủ đâu. Tí nữa tao nhường giường cho mà ngủ. Đây, chỗ này mình ngủ được à? Thôi xong rồi, khát nước rồi, bỏ mẹ rồi. Gián lập tấu hài. Rồi, hết nước rồi, ăn cứt rồi, thì có nước không? Ra xuống sông mà uống. Đây, mày ngồi đây, tao bốc chút ít bùn mà hút này thì nó hút tạm. Đâu, có nước ở không? Ở đây uống được không? Đỉa kia, bắt kìa kìa. Không bắt à? Đừng im, tao bắt vắt cho. Bắt cái gì? Đừng im, tao bắt vắt cho. Đây có cây dài. Mày ấn cái kính lúp lên tìm bắt mà bắt. Bấm cái lúc là gì? Ấn C, giữ C, có cái kính lúp ấy. À đây, ok. Đúng là đôi chim non đang bắt Ôi, sâu. người tao nó có kháng sinh rồi, không có bắt mày ạ. Có, tao vừa thấy rồi. Tìm kỹ vào. Vãi lồn, vừa nói bảo là mình có chất kháng sinh không, nó đốt sưng mẹ tay rồi. Có nước không nhỉ? Tôi còn uống nước cái. Ông ra cái suối kìa, ông ấy vừa té re ra đấy đấy. Địt mẹ, vãi lồn. À, nhà này anh em. Có nhà này. Mẹ. Đâu. Đây còn nhà, đéo bảo sớm. Đi lên đây anh em ơi, đi lên đây. À không, nhưng mà vẫn phải ở chỗ đấy để xếp đã. Cứ làm đi. Thế thì để làm một chỗ xếp. Cứ làm cái chỗ đấy để xếp đi đã. Mày đang Ký đâu sinh đấy? trùng này. Đang ở bên này, thì tao dẫn ra. Mẹ ngủ bơ, ngủ bụi, chả ký sinh trùng. 6 cái ký sinh trùng nhưng mà tôi có Que che dài, que che dài này. tôi có đồ dùng, tôi có đồ xịn nói lồn luôn. Đầy nước mẹ luôn. Đớp thêm cái này nữa. Thế xem thằng thanh niên thiện xem là coi, à không, máu nó đầy, đéo cần. Xem nó có thiếu chất không mà đớp vào nhá. Thiếu chất gì để tao ăn thử xem. Ấn cái giữ ép lên xem là 4 thanh đấy, phải lúc nào cũng phải căng 4 cái thanh đấy thì nó mới đầy máu. Tao cái thanh set của tao nó gần hết rồi. Thanh xét gần hết thì ngủ đi. Ngủ đi. Ngủ à? Ra cái giường này. Ở cái đâu ra cái giường. Ngủ cái gì mày? Hả? Đấy, ấn vào cái giường này ngủ. Ấn giữ eo giường ngủ. Hai cái nấm cam. Que dài này, nấm cam ăn được, nấm nào cũng ăn được hết. Thôi ngủ tí đã. Nấm nào ăn bị Đang đau. ngủ. Không nấm nào bị độc hết. À, làm giấc. Nấm là loài trong này, nấm là loài mẹ bố đời nhất rồi. Ăn chỉ có chữa bệnh thôi chứ đéo có từ. Về ông ơi, ông nhanh lên. Được rồi, để tôi vác cho đi về ngủ đi, nghỉ đi. Xong rồi, sắp xong không chờ tôi ngủ giấc. Để ấn quy Tôi này. ngủ dậy tôi còn phải đi ở đấy cơ mẹ, tôi tính tôi ngủ dậy phải đi ở đó xong tôi mới làm được. Đây. Rồi dậy rồi. Mẹ giáo lập đi ỉa à. Mẹ đéo thì suốt ngày đi ỉa, làm thì đéo làm. Thăm ngàn thì đéo thăm ngàn thì suốt ngày đòi đi ỉa thì đéo hiểu. Chuột ông chữa cho dứt điểm lên thì mẹ cứ để thế lâu ngày như vậy thì đéo được đâu. Đéo được rồi. Vãi cứt. Mẹ chữa cho thằng bạn cứ để nó đi à. Bạn bè như cứt đi. Đi Kêu lấy thuốc về cho tao rồi mẹ, nó kêu lấy thuốc về cho tôi mà thì mẹ tôi ỉa từ đầu giờ đến giờ thì mẹ đi tần cứt thôi thì mẹ mà nói mà đéo là chữa được cái gì. Từ đầu buổi stream đến cuối buổi stream. Đi Thà chứ nhưng mà nó đéo nó mà không chữa bệnh cho tôi nhá mẹ, tí nó 3 thằng ngủ thối nhỏi nên đéo ngủ đâu. có mày ỉa bẩn thôi chứ còn. Rồi ok. Đây. Ăn nấm cam, nấm rơm. Ăn bị nôn nha. Cái gì? Nấm rơm nào? À, nấm ấy gì rồi, tôi biết rồi. Có cái nấm trắng là ăn bị độc đấy, à ăn bị ngộ độc đấy. Đây, Là không được ăn nhá. Tôi phải ngủ cái. Ôi. Xếp. Làm mẹ phót cả. Xếp đi, anh em xếp đi. Hay là bùn lạnh thế mà cũng ngủ được á. Xếp đi, ấn ngẩng đầu lên mà xếp đi hiện ạ. Xếp là như nào? Xếp game đi.
Ôi còn 9 ấy nữa là sắp thối mẹ ấy rồi. E để lưu về. Ờ, Tôi chết rồi, tôi khát nước rồi. Sao lại xếp để làm gì? xếp để lưu lần sau mày vào chơi tiếp được. Ngu thế. Óc chó này. Mày ngu có đào tạo hay là ngu bẩm sinh đấy? Tao vừa mới chơi, vừa mới đưa hôm đầu trong cảm, tao xuống đây tao kiếm. Vô lý. Này. Chỗ này nước bị ô nhiễm mẹ hết đây rồi. dừa là không anh em ạ. Đây còn đấm này, còn Không, đấm con này. này khát rồi, tôi thấy nó kêu khát rồi ông này. Khát à? Khát thế thì tôi cho ông đống nấm này ông ra kia ông uống nước bẩn cũng được kìa. Nhớ là cứ 2 cái nấm thì uống được một lần nhá. Này, đây, nấm này, Lấm cam đấy hả? nấm cam này. Ô thế đấy tôi ăn mẹ hết nấm cam rồi. Đấy. Đấy thì ông nhặt đi, để tôi ra tôi uống phát. Đây thế thì đi luôn, tôi dẫn đi đây ra đây. Đâu. Ra đây có nước, ra đây có nước. Kéo về thì cháu chuột. Khổ. Giết con kia đi, giết con Ra đây, kia. ra đây. Tao có rồi, không phải giết nữa, tao có thịt con đấy rồi. Tí tao ra đây giết tiếp cho. Ra đây. Ui, nhìn thằng chạy đi không? Mẹ nhìn nó chạy đi không? Địt miệng. Hai thanh niên chạy đéo kém, tự nhìn lại mình đi. Mày giới tính gì ấy? Vào đây, đấy uống đi. Mẹ vục đi. Nhớ là cứ một lần uống thì phải ăn 2 cái ấy vào, 2 cái nấm vào. Uống xong mới ăn gì? Uống xong mới ăn gì? Uống xong mới ăn. Uống xong thì ăn 2 cái nấm vào. Uống một lần thôi, một lần là 2 lần 2 cái nấm. Rồi vào đây làm cái bếp cái. Mày khổ. Giả lập dạy sinh tồn mẹ rồi. Hôm nay hưởng đạo sinh mẹ chuột rồi. Đi khổ vãi cứt. Đéo ăn được nữa mày ơi. Ông sao không ăn được nữa? Ông cứ ăn bình thường mà, tôi vẫn ăn bình thường thế này. Tôi ăn 3 cái luôn cho nó chắc. Nó hết cái báo là được, tôi thấy nó báo ở góc Ơ sao rồi. không thấy có cái nồi ở đây nhỉ? Cái ăn Nấm hết xanh ăn từ không? tí nữa còn Nấm xanh ăn được không? hả? Nấm xanh ăn được không? Không biết được, tôi có cũng như ông thôi. Thì mẹ ăn xong lại 3 thằng nào lăn quay đây. Không, nấm xanh ăn được, có cái nấm trắng là không ăn được. Thế thôi lên nấm xanh. Kẹo ạ. Ôi có mũi tên này. Ngon thật thế này mẹ lại là mẹ Hunter. Ui rồi ôi 3 mũi tên. Sao ở đây không có cái nồi nhỉ? Mẹ game lại lỗi rồi, đâu có nồi rồi. À đây nồi đây. Đi. Ở đây có mẹ bột mì này. Có thau à? Than củi này. Mẹ. Thau gì? Thau nhựa à? Ôi đời anh em ạ. Tôi Làm trong lán không làm được. Tôi tí anh em mình ngủ đắp lên mặt cho đỡ bị muỗi đốt. Ở trong nhà có giường mà không phải cần đấy đâu. Anh em làm cho tôi cái lán để xếp game ở đây này. Che luôn cái bếp. Ngon là con rau xương. Thơm thế. Ui nhiều kẹo lắm ông ạ. Này. Nướng thịt đi, mày nướng thịt đi cho tao thưởng thức đi thịt nướng quá. Béo là gì à? Lâu rồi không được ăn thịt nướng. Thèm quá. Ăn thử phát. Từ từ để ta. Ui ăn cái gậy này mẹ đéo gì sao lại dịch. Ta đi múc nước đã. Ui ăn phát ở đây hết chỉ số là cái đỏ đỏ là phải ăn thịt đúng không? Cái đỏ ăn thịt. Thằng chuột kia nhá, mày sát sinh thú vào tôi ăn rồi mẹ rồi trong. Thế tí đừng ăn nữa nhá. Rồi tí tao với ông kia ăn thịt thôi. Tao nói thế thôi chứ mày điên à, chỗ bạn ăn mà cùng nhau chia sẻ tiền có họa cùng có phúc cùng chia. Nếu mà nhìn thấy bạn bè bị dị. Còn tiếng thổ dân nhá. Nhìn thấy bạn bè đi vào cái con đường chết mình cũng phải đi theo. Sao đéo múc được nhỉ? Thằng nào hát đây? Mẹ hát thứ. Thằng nào hát đây? Ông nào có cái gáo dừa không? Đấy thì tôi đang đi tìm quả dừa đây. Thằng nào hát đây? Đừng ra đấy nữa, mẹ có thằng thổ dân nên là nó xiên vào bỏ mẹ đấy. Thằng nào hát đây mày? Thằng thổ dân. Để nồi vào gầy hút nước. Thôi đéo phải ra nướng đấy. Ra nướng ăn đi. Theo mùi phân của ông đến đây rồi. À đúng rồi. Bọn đấy nó cũng thèm ăn ớt à? Nướng. Thấy đi cho đây là ok mà. Thôi xong rồi. Tắt bếp rồi. Mưa. Chỗ đây có quả dừa này làm nào để ra thành 2 cái gáo dừa. Tôi nhớ là chỗ này để được ấy này. Tôi nhớ là chỗ này để được bếp này. Đấy. Để hay lắm. Được ok. Đấy. Rồi tí cháy mẹ cả nhà. Không cháy đâu. Cháy mẹ cả nhà. Nhặt cây cho vào nhanh, không cái bếp ở ngoài kia nó tắt rồi. Nhặt cây ở ngoài đấy đi. Này bây giờ tôi làm sao với cái này ông ơi, có quả dừa này. Mũi tên bộ lạc. Dừa lấy rìu đập ra. Mày ơi, tao có mũi tên bộ lạc rồi làm được cái gì đây? Tí để lấy cung bắn. Lấy dao chặt có được không? Dao cũng được, dao chặt được. Tôi chế tạo cái ấy đi. Đây à, xong rồi E à? Xong rồi tab à? Bi đông trái dừa. Uống nước.
Xong rồi thu gom hay chế tác hả ông? Đập cái nữa rồi nó bù đôi rồi. Thu gom. Thu gom à? Thu gom là ra 2 cái gáo dừa đấy. Hán À, nước. để làm ấy đi, thôi đừng thu gom. Thu gom chưa? Thu gom mẹ rồi. Thế thôi, để kết quả khác vậy. Bây giờ ăn à? Ăn đi xong nó sẽ ra cái gáo dừa. Ăn mất mẹ rồi. Thế thì có 2 gáo dừa trong cái ấy đấy, trong cái ba lô đấy. À ở đây. Ui thế thì tôi có gáo dừa lắm, tôi có tận 4 gáo dừa với một non rỗng cơ. Non rỗng thì đó làm việc gì, non rỗng chỉ để ấy thôi. Tưởng là cũng nấu ăn được. Non rỗng chỉ để đúc đồ kim loại thôi. Nhưng mà cứ giữ lấy. Đấy thì vứt ra đấy, mất gì. Nào, thằng kia thì cầm củi đi nhanh lên. Thăm ngàn muốn làm thì muốn ăn thì đi làm đi. Mày làm nào để tao sử dụng được cái mũi dao yếu rồi này? ông này ông bị quét đít rồi đây này. Rồi ôi, cứt vàng khè rồi. Gì Chạy quật rồi ông ơi. Quả này ông coi sớm rồi. Gần ông. Để Chọn về chứ nữa cho nhanh lên ông xem chân của ông ấy. Ông xem chân của ông ấy. Rồi á? Ông ấn C lên xong rồi xem chân của ông ấy. Rồi mẹ sida giai đoạn cuối mẹ rồi. Đâu? Khổ thật. Ui vãi lìn. Làm nào là chữa được bệnh giờ mày với tao đi thuốc chưa đây? đâu xem nào, mà xem bị bệnh gì. À cái này nãy tôi nhảy xuống bị sướt chân. Đâu xem nào. Mẹ thấy đỏ choét kinh vai liền. Đây đỏ thì dùng cái này. Này. Dùng cái đây này, cái này. Dưới chân đấy, quấn vào. Ở đây cái này lại thành mưa rồi này. Lại ra lấy được này, để tôi đi chặt thêm ít đấy. Làm nào để chế được cái giáo xương nhỉ? Không đi. Giáo xương thì lấy cái dao xương mới lại ấy thôi. Giáo xương với cả cái que dài. Cái dài Ok. Kinh dị vậy. Kiếm dừa làm bi, tôi có nồi rồi anh em ạ. Làm nào để sử dụng cho vào chân được mày? Ấn tab, ấn cái C lên, xong rồi bật tab lên. Rồi. Lấy chuột kéo vào. Không được. Sao không được? Nó vứt xuống chân luôn. Hay là cái này không được nhỉ? Mày cúi xuống, mày chụp màn hình gửi Discord tao xem nào. Cúi xuống kiểu gì? Đây. Mày đã cầm cái tấm băng lá lên đâu? Đây, cầm lên cho mày xem đây. Chưa? Đây. Đấy này hết rồi. Kéo thả vào cái chân đi. À được. Thả vào cái xoay tròn. Mày. Ok. Rồi ok. Làm nốt cái bếp đi thì còn ăn uống nào. Đây. Tại sao tôi que dài mấy cả dao xương rồi mà nó không thành dao xương nhỉ? Thiếu cái gì nhỉ? Dây thừng. Tôi thường cho vào không được. Hay là cái phải chế tác cái que dài à? Không, chế tác cái que dài. Thì tôi chế tác rồi. Không được à? Không được. Chế tác que dài, vứt cái dao xương vào. Không được. Đây tôi vứt đây. Nó mất luôn cái ấy này. Nó chỉ có mũi dao yếu thôi. Đâu? Cái kia là chỉ chế dao đá thôi không ạ? Đâu, lần trước tôi làm được dao xương mà. Cái giáo xương cơ mà, mũi giáo xương cơ mà, phải có lông chim lông trùng đấy sao à? Không. Thôi tôi chế cái mũi giáo đá được. Tao nhặt được toàn thanh nhỏ. Ui, thì cái đéo gì nhỉ? Đâu nhỉ? Có điện thoại. Đợi tôi tí. Lấy mẹ giáo ấy, mày đi cẩn thận, ở đấy có rắn rết nó cắn cho thì Cắn về đắp thuốc sợ đéo. mày đeo thuốc cho là bà ấy đâu. Mẹ lại đi tìm lá diêu bông mệt vãi cứt. Ui đi mẹ tiếng con lồi thì chạy đi mẹ sợ với lồi. Dùng băng Diana vào. Quấn mẹ băng Diana vào cũng được. Dùng băng Diana vào à? Băng Diana. Từ điện cho người yêu đặt cho hộ bình thì mẹ có tách mà. Cái máu mình nhớ hết tụt chưa? Chết mẹ rồi, thịt sắp thối rồi. Ok tôi chế được cái mũi giáo xương rồi, tôi bỏ cái giáo này đi, giáo lợp này đi. Tôi có mũi giáo đá, nhầm mũi giáo đá chứ. Còn là Chế được mũi giáo xương mà, lần trước tôi chế được mà. Chế rồi gì chế, mày thì tao chế rồi. Mũi tên bộ lạc thôi, nhặt được mấy cái mũi tên bộ lạc này. bây giờ cần que dài nhỉ? Cần que dài để chế cung đúng không? Có thiếu nước không? Tôi cho quả này ăn này. Sao lại lấy thịt lên? Đừng để nướng đi. Đã chín đâu mà ăn. Chưa chín à? Chưa chín rồi, lại thả thôi. Này chuột ơi, nếu mà chế cung thì là que dài với cái gì? Que dài với dây thừng thôi. Lẩu canh thịt đi. Ông ơi, ông cho tôi... thịt mẹ.
Đấy, có quả cung ngay. Đây tôi sẽ đi săn về cho anh em nhá. Phải có bi đông mới nấu được ấy anh em ạ, nấu được canh thịt. Tôi đang có quả mẹ mũi rào mũi tên rồi, mũi tên bộ lạc rồi. Sao mũi tên bộ lạc nhìn trông ngu này. Mũi tên đéo gì mà Ui, lại tiếng đầu rắn nào ấy. Để này chạy vào trong đây ngay. Tiếng rắn nào ấy. Chạy vào đây trốn đã. Cái tác Lẫy này. thì đéo có vũ khí thì lắm lợn thế. Giờ có vũ khí thì đéo thấy con gì cả. Ui sao yếu này. Thiện, tao nhờ tí Hiếu, thiện. Ơi, Ra nhúc hộ tao cái thịt vừa lấy mày vừa đặt vào ấy. sao? Nhúc cái thịt đấy ra. Nhúc cái miếng thịt mày vừa rồi. Rồi thả vào đấy, thả vào nồi. Địt mẹ ra đấy uống. Con mẹ mày. Vãi lồn à, bố mày kéo mãi việc ra đấy mẹ. Hứng mãi mới được tí nước ra, bố húp sụt cái vãi cứt. Đi ra tao hết máu rồi. Hết máu rồi lại uống nước, đéo ai uống nước. Ngủ vậy cứt. Có khát để các bạn uống. Địt mẹ. Ôi thì mẹ thế rồi. Để biết đường về rồi. Quanh quanh làng Đi cũng rồi. ra. Đây. Đây rồi. Lại đây. Địt mẹ. Phải đi ngang như con cua này mới lấy được tí nước về. Nhặt lại. Về lại à? Ờ. Về lại à? Ừ. Thôi tốt nhất là mày đưa miếng thịt đây. Đéo tin tưởng mày nữa. Đây là biết rồi, biết thả. Đéo, tao thả cút ra. Đưa miếng thịt đây. Đưa miếng thịt đây. Đéo rồi. Bật dậy. Được chưa? Tránh ạ. Rồi tao lấy đéo rồi mẹ. Tao đi theo hút nhanh vậy đâu. Tránh ra. Tao hút đấy. À tao hút. Đã là kịp hút đâu. Mẹ vừa va phân. Nào thì đến lượt tôi chưa? Đấy hút đi. Có canh thịt đây hút đi. Mỗi thằng hút tí. Địt mẹ thằng kia hút phát hết rồi. Ai hút hết. Thôi để tôi đi lấy tiếp, tôi đun tiếp cho. Tao là hút đấy. Mà hút nhanh Địt thế. mẹ đéo hiểu mẹ mình. Không về tôi. Tôi đang bị lạnh bụng cho tôi hút một tí tôi đi à, chết dấp ở đây mẹ mấy ông lại mắc công thối mẹ Ôi, giỏi ông- là Ông bị đi ỉa thì ông chỉ ăn những cái đồ mà nó kiểu healthy thôi, chuối trộn. Mẹ đéo mẹ mình hút mình còn để lại tí cho thanh niên hút phát hết sạch. Chứ ông hút thế này thì tình bạn nó cũng có bền lâu. Làm sao mà Đây rồi, địt nhau mẹ mà là phải đi nhé. ngang này. Này phải đi ngang như con cua đây này, địt mẹ vách cứt thật. Đấy. Nốt miếng cuối vào đây. Đấy tôi còn miếng xương đây, nấu canh xương được. Ngon rồi, địt mẹ căng mẹ vạch luôn. Đấy uống đi này, canh thịt đấy. Thanh niên nào chưa uống đi, thằng kia tránh ra cho nó uống. Nào đang uống đâu. mẹ ông Ngoảnh đầu ra nó mới uống được. Ví dụ nào ra uống đâu. Mày thằng kia ra xem là sao mày mất máu này Thiện. Mày bị làm sao đây? không biết. Chân mày kìa. Tại chân. Chân mày bị ngã à? Ôi, đầy hết chỉ số rồi. Đây này, lại té xe rồi, ỉa ra máu rồi. Này, đây thì lại quấn vào đi. Canh thịt này uống chưa hết à? Thế thằng Thiện uống nốt đi. Thôi, to rồi, đầy hết rồi, cho ông Thiện ông muốn. Húp canh thịt người cho nó sợ, xong rồi mẹ lại chơi đồ à? Lại chơi đồ. Lại chơi đồ xong ra mẹ thanh niên cứ thế mà lấy giáo xỉa vào đá thì mẹ. Quấn vào chân đi, quấn chưa rồi? Quấn rồi à? Sao tôi hút mà nó không lên máu nhỉ? Húp nó chỉ lên chỉ số địt mẹ nó kéo mắc thanh máu rồi vẫn kêu không lên. Cái thanh xám ấy là cái thanh máu tối đa của mày, nhưng mà mày đang bị bệnh cho nên là nó cái thanh trắng nó sẽ tụt xuống, hiểu chưa? À. Ui rồi, hạ được TT rồi không ạ? Làm nào tăng máu lên bây giờ. Không, bây giờ mày cứ chữa bệnh là nó sẽ tăng lên. Mày cứ chữa xong bệnh của mày đi. Một phát headshot ngay. Cứ quấn chân nó đi, đợi xem nó quấn xong chưa đã. Tránh ra là quay đầu ra lấy cái nồi cái. Quay đầu chỗ khác. Ông ơi, tôi bị cái gì mà như kiểu Thiệt. bị bẩn à? Thiện quay đầu ra. C. Quay đầu ra để ta lấy cái nồi. Ta nướng cái thịt cuối ấy. Ui rồi, Nó sắp thối mẹ rồi. Ôi thì miếng thịt tí thối. Này ông ơi, nó có cái biểu hiện đéo gì mà như kiểu cái mặt trời này. Mặt trời á? What the fuck mặt trời? Bẩn à? Nó như kiểu là cái vết bẩn à? Bẩn. Chắc là vết bẩn à? Xuống kia rửa. Xuống chỗ nào rửa bây giờ? Đấy, xuống chỗ có nước này, chỗ ông vừa uống này.
Đây. Đấy tắm đấy, không tí lại xuống uống tiếp. Đấy là chỉ để uống thôi chứ đéo có chỗ để tắm. Tắm được mà, giữ chuột phải ra là tự rửa được. Không có, nó phải có chữ chứ. Đây. Ra mẹ đây này, ra đây nhiều nước này. Đây này. Đâu. Đây. Cúi xuống nó có chữ nước bẩn nên là giữ được, là ấn mở rộng ra. À mở rộng ra. Mở rộng ra. Rồi. Trong rừng éo có điện mà có lò vi sóng, chỗ này là chỗ văn minh của loài người mà. Lần trước bị hết bẩn rồi. ok nhá. Nào ra cái đấy thì bẩn à? Thằng kia có bẩn không? Có TT đây. TT á? TT thùng tít đây. Thanh niên kia mẹ cứ thích nhảy ở bếp ấy nhỉ, thích kêu y oé cả. Sao mà ấy rồi, thằng Thiện làm sao mà im rồi? Đây vẫn chi đây thôi. Sao lại bị bính nữa? Đây. Đằng sau có bị dính ạ, mày còn thuốc cho tao ít. Đây, này, tiếp này. À thì vậy thì ra là cái bếp này nó làm tao sướt chân. Thằng ngu này, mày cứ dẫm vào bếp. Bảo sao thanh niên cứ y ới cả. Mẹ không biết. Đi tránh ra. Mẹ tốn băng vãi cứt cho còn mỗi cái rồi đấy. Gạc đeo thì chị em đến kỳ. Đi tìm dừa làm bi đông cái. Có cái bi đông thì chơi nó dễ hơn. Cái tôi có thịt thú có mai rồi lại có cả thịt vẹt này. Cho nướng đi cho nó đỡ thối. Đây Cho nướng thì nó giữ được lâu hơn đấy. Tôi đi tìm quả dừa đã. Đây làm sao mà nướng được đây? Ấn tab lên không rồi kéo vào. Mặt trời là gần đất xa trời. Đấy, thấy mặt trời là thế có thấy nói tiếng Việt được không? Thử chat lên xem nào. Sớm kìa. Anh em Có cái bẫy này. Mẹ, được vãi lìn lên này. Bẫy sát thủ Lò này. vi sóng ấy biết sử dụng không nhỉ? Từ nãy giờ tôi đi Bẫy sát chưa thủ. thấy con lợn nào ạ. Anh em có quả chuối nào không để tôi bẫy con gì phát cho ấu trùng vào được không nhỉ? Đéo bảo lấy tao ăn hết mẹ chuối mà nó đéo tăng cái gì cả. Mày phải ăn theo chỉ số ấy, bật cái ấy lên, mày ăn thừa là không được đâu. Ăn thừa là té ra phải rồi. Ăn thừa người ta gọi là ăn làm ăn lộn. Mẹ làm thì đéo làm thì cứ đòi ăn cức. Lò vi sóng này. Lò vi sóng này. Lò vi sóng đéo làm được gì, lò vi sóng hỏng mẹ rồi, đéo có điện. Lại có con thú có mai đúng không ạ? Lại làm một pha headshot. Được miếng nước mát này, sướng thật. Cần cái gì mày phải chịu khó check cái đồng hồ vào. Đồng hồ nó hiện cái gì đây? Cái đồng hồ nó có 4 cái chỉ số đấy, 4 cái thanh đấy, 4 cái màu đây. Màu nò là màu cần à? Không phải, thế thì lăn chuột đi, lăn chuột cho nó về cái 4 cái màu đi. Nó có 3 chế độ, một là cái giờ, 2 là la bàn, 3 là cái đồng hồ vi lượng. Nước. Đang cần nước bạn ạ. Nước à? Nước thì ra đây, nước ra đây cho uống này. Từ từ đã để tao hứng. Thì về cho uống nước à thôi nhá, tao tí đi ở tiết. Nước sạch. Mẹ, mày lại không tin tưởng tao nữa. Đấy, tôi có quả chuối đây Từ rồi. từ đợi cái mưa nó đang có mưa nó hứng nước thì đợi đầy uống. Uống đi con em uống. Quay vào cái nồi mà húp. Đợi mưa nó hết mưa thì sao nhỉ? Được chưa? Check xem nào. Hết mưa rồi. Trả nồi đấy. Mẹ. Trả nồi. Mẹ. Con ơi, có con đi kiếm đi ăn đi bạn ơi, các bạn đi kiếm đi ăn đi nào. Ra được cái nồi đây thì tí tao nấu canh cho mà húp. Thịt nướng này. Đéo nhặt rồi tí lại cháy mẹ mất. Thịt vẹt chín này. Của tao có cái bát dừa này. Thịt vẹt này ăn đi. Đấy, thịt vẹt này. Thịt vẹt trong bếp ấy, khéo lại đá vào cái bếp lại tốn. Hết mẹ thuốc rồi đấy. Chuột ơi, có anh báo đứng cạnh nhà đây. Báo à? Đâu? Giết ông. Để em tôi ra để bắn vào đầu ông ý xong đéo sẽ chết. Thế á? Đi kiếm lá thuốc đi bạn. Đâu, tránh ra sao? Đâu, báo đâu? Đâu? Đi đằng này. Anh em sau lên trước đi, có gì là sao tôi yểm vậy. Đây đằng này có lấy cây thuốc đây này. Cây thuốc đây. Đâu. Đâu cái thuốc đâu? Đấy, cái thuốc lá vàng ấy. Đấy chặt đi. Cái thuốc à? Chặt đi, đấy Thiện chặt đi. Phải lấy rìu.
chỗ này Hỏng mẹ giáo rồi. Lấy diều hoặc dao. Diều à? Đâu còn báo đâu. Tôi quên mẹ đường rồi. Có đi mẹ. À ra check cái bẫy sát thủ cái. Mải vậy mải chạy đéo nhớ nữa rồi. Đéo sử dụng đưa báo ấy. Không phải chế tác ra. Ở đây có cái bẫy mà đéo biết là. À đúng rồi, lấy củ khoai sọ này cũng được ngon lắm này. Tôi làm tí củ khoai sọ này về nấu canh ăn. Đấy. Lấy tạm thấy anh báo đứng đéo đâu nhỉ? Anh đứng Đấy, ngổn mẹ người cái ra. tạm rồi đi ra. Thế cái gì? Cái gì để phá cái đấy. Diều. Một cây với lại một hòn đá. Cây á? Ừ, một cây hòn đá. Đá. Cái que chứ, cái que. Đây. Có đồ chưa tôi ném cho. Đâu? Đây, tôi ném lên nhá. Đá này. Que đây. Đấy, đá dưới chân Đây đấy. Đá cho Vương cho 2 hòn này. Đâu? Dưới chân. Đằng sau này. Mày đâu? Đấy dưới chân đấy. Được chưa? Có que chưa? Đấy hòn đá nữa đấy, nhặt luôn đi 2 đòn đi. Đấy, Chế tác ở. được chưa? Có cần dây thừng không? Không cần. Đéo đâu đây dưới này này. Lúc nãy tôi đi tôi Chế gặp tác ở cái đây. gì nhỉ? Cái máy chế tác vào cái gì nhỉ? Que dài à? Cứ chuột phải nó ấn chế tác là được. Chế tác này. Sao nó cứ mất luôn nhỉ? Kinh vãi nồi thôi. Cần những cái gì mày? Đá à? Đá mấy cây thôi. Nếu không thì mày ấn cái ấy lên, ấn cái C lên, nó có cái hình cái tay đấy, nó cũng là chế tác đấy. Được rồi này. Sử dụng là gì nhỉ? Ấn giữ C nó cũng có cái hình cái tay đấy. Con này bao giờ phá đảo. Chơi cốt truyện thì cứ tìm được vợ là phá đảo anh em. Còn đây là đang sinh tồn co-op anh em ạ. Thằng tay con kia mà cây thuốc ở đấy đâu? Đấy thấy dưới chân mày thấy. Đâu? Đây mà. Mày đi đéo đâu rồi? À đây. Ai đi mẹ, sao có tao? Đỉa kìa. Có mày à? Có mày đâu? Tao bắt cho. Đừng im nó bắt cho. Đéo nào trong rừng có đỉa nhỉ? Vắt. Dưới nước Vắt. đỉa. Cái này con vắt. Sao mãi không chặt được cái cây này nhỉ? Thằng Steam nó có dịch ngu thôi mà đi đâu đây? Đâu nhỉ, con báo đâu? Tôi không nhớ nhưng mà lanh quanh đâu đây. Ê, sao không chặt được cái lá nào ấy? Tôi sợ quá tôi chạy mất rồi. Trong được chưa? Trong dương ấy, trong ba lô ấy, check ba lô ấy. Đánh ngay nó trong ba lô luôn à? Thôi theo con đủ lá này là đủ nghịch ngu rồi. Lấy cái che này làm ấy cũng được này. Đông tận kia. Con lại làm được con TT nữa. Chuột đấy mẹ đâu rồi? Đây bên này. Xạ thủ anh em ạ, xạ thủ rồi. 2 mũi tên làm 2 con TT. Mũi giáo chê này. Ôi tôi bị kiến nhận cắn bạn ơi. Chạy đây. Ông cứ lao vào tổ kiến thì nó chả cắn ông. Ai lồn thật cái số mình đéo hiểu ăn ở cái con cặc gì. Hết kiến cắn cứ tuyết lại còn nhận cắn. Không phải là số đâu, mà cái đấy người ta gọi là óc chó. Cay vãi lồn. Ui ôi nhận nó cắn này. Nhìn ghê vãi đái. Đâu xem nào. Này là bị phát ban, bị Giờ làm nào chữa được cái này mày? có cái tấm băng, cái tấm băng có lá vào đấy đâu. Có cái tấm băng có thuốc ấy. Làm gì có đâu. Cái tấm băng đầu tiên tao đưa cho mày ấy. Đấy, chỉ có cái đấy chữa được thôi. Tấm băng đầu tiên mày đưa tao. Cái tấm băng mà nó có một tí thuốc lá ở trên ấy. Không có. Địt mẹ, thế thì vừa lấy quấn mẹ vào rồi. Có khi là vừa lấy quấn mẹ vào chân rồi. Bên này cũng có thuốc này. Chim này. Tấm băng nào? Thế là cứ bị trúng độc thế thôi à? Một là chờ chết, hai là cầu nguyện. À đây có thuốc này, ra đây. Mày đâu? Tưởng là cái đấy một lúc là hết. Cẩn thận này ong nhá. Hết mà. Đâu mày đâu? Cẩn thận có ong đây này. Chả hiểu sao lúc lấy anh báo anh đứng đấy mình bắn vào đầu anh ấy vẫn cứ đứng thôi. Đâu? Mày đâu? Chết mẹ rồi. Đây, là chỗ tổ ong này. Mẹ tao biết tổ ong mày ở đâu. Đợi tí để tao phi cái tổ ong này đã. Tí lần vỏn cái mẹ tí lại gặp nhận nó cắn nó phát nữa rồi. Tổ ong này cẩn thận đây này. Mày phải bếp tao đứng ở chỗ bếp để tao chờ mày. Đấy. Xong.
Thế nên là có tổ ong lại chữa bệnh rồi. Tổ ong thì chữa bệnh gì không? Tổ ong chữa được nhiều bệnh lắm. Phát ban các thứ là đắp vào được hết. Phát ban độc chứ các thứ đắp được hết. Chế cái dìu xịn tí đi kìa. Chế cái dìu hịn tí đi. Thôi mẹ cái này chế này thôi nhưng mà dùng được nhiều lắm. Tí nó nâng cấp skill lên là nó cũng bền mà, nó bền. Sợ Bắt dừa này dùng để sợ nó còn bền hơn cả cái dìu kia đấy. cái chỗ hứng nước mưa đâu nhỉ? Cái chỗ hứng nước mưa nhỉ? Tao là cái này. Đấy, đừng cho cái bát dừa vào đấy. Ôi, Khỏi chưa? Thế khỏi chưa? Tao ném hoa cho này. Đâu? Đấy, cái băng này này. Đấy, quấn vào cái chỗ bị phát ban đấy. Không mày đến đâu cái cây này. Tao đắp sẵn vào cho rồi đấy. Tao chế thuốc sẵn rồi đấy. À, đi làm cái cung tre à, đúng rồi. Làm cái cung tre. Tôi làm cái cung tre đó. Thôi, để tao đi với mày. đỡ đi à chứ ông ơi. Tôi đỡ rồi. Tỉnh táo. Cút ra đéo thì mày chặt hết mẹ cây của tao rồi. Ở đây vẫn còn cái. Này thôi thế anh em mình xây cái nhà ở đây được à? Xây nhà thì kiếm chỗ khác. Chỗ này ở tạm bợ thôi. Đấy, mẹ Đây, được kia đây nha. được cái cung bố đời. Cung bò đôi. Sao mình nhặt một hồi mà còn mỗi cái thanh tre thế nào? Đây này. Rồi, nhiều tre chưa? 2 cái lông. Chém đéo đi. Tao ra lại bắn đít cho rồi. Đấy. Giờ chế bẫy đi, chế bẫy không cần cái gì bẫy à? Bẫy thú à? Kiếm bẫy. Kiếm sách đã, kiếm Rồi, cứ nói chung là cứ ổn định đi đã, xong rồi là tao dẫn đi ra chỗ cái map 2 kia để làm bẫy. Bên đấy thì nó thiên nhiên nó hòa hợp hơn. bẫy sát thủ này. Cần que dài một này, dây thừng 7 này. Que, thanh nhỏ. Hủy cái nấm thì được cái gì? Chả được cái gì cả, nó đỡ vướng thôi. Que dài một. Que dài một. Rồi, bây giờ nhá, bây giờ anh em ăn uống lo ngủ nghỉ các thứ đi, cho nó đầy lực các thứ đi. Xong bây giờ là chạy một mạch sang cái map bên map 2, chạy một mạch qua bên kia Được rồi, ta đây ăn. để xây base bên đấy. Đấy, thế thì đi ngủ nghỉ thì Đi ngủ nghỉ đi, trong này có mỗi giường rồi. trong này nhiều giường lắm, trong này tha hồ. Đâu, Ai rồi. cũng Vào đây. À, xem trong mấy cái túi này là có đồ ăn đấy nhá. rồi đi à, chạy nhanh thế cả phọt ra bạn. Mẹ, Thanh kẹo này, thằng nào lấy hết rồi ấy. thanh kẹo này. Đấy, ngủ đi, ba thằng cùng ngủ cho nó nhanh. Đây tôi ngủ rồi, ngủ ngay. Ngủ luôn vào ngay bạn ơi. Ui, vẫn đang ngủ đau bụng quá. Rồi. Thôi chịu khó té re tí bạn ạ. Rồi, bây giờ kiểm tra đồng hồ nhá. Kiểm tra đồng hồ xem là thiếu những cái gì. Ăn uống. Kéo là tao ngủ dậy và tao mất nửa cây máu mày. Thì đói. Bây giờ anh em mình chế bắt xương là được đấy. Thế bây giờ là ai thiếu cái gì? Ai thiếu những cái gì? Thiện check xem là thiếu những cái chất gì. Cứ bật lửa. Mình thiếu cái gì mình cũng thiếu bạn ạ. Này, thế thì thịt này. Thịt đây, cho mày ăn thịt này. Đấy, thịt dưới chân đấy. Cho mày một quả này. À thôi, quả này để cho ấy đi. Đâu? Đấy có cho lửa trại với than củi này. Được chưa? Tốt thuốc đi. Đây, cho mày cái này. Đấy, ăn cái đấy vào. À đây tôi ăn. Xong rồi đi uống nước vào. Mà tao đi với chúng mày, tao chỉ cần chuẩn bị thuốc thôi, tao chẳng cần bị gì cả, bởi vì tao hay bị cắn lắm. Này, đông này, mạnh này. Cho Đây, thịt đây. này. Thịt đây này. Thịt vẹt chín này. Ok. Một cái quả này này. Đấy, cả đấy là vừa ăn vừa hồi cả carbon với lại protein đấy. Có chất béo chưa? Đỉa này. Ôi đi mẹ thịt đéo là 5-6 con đỉa trên tay này. Đó, mình nhìn tao xem tao có cái điều không mà. Có cái TT này thì tôi chế tác được cái gì không ơi? Giáp TT á, giáp TT. Thế chế kiểu gì? Lá chuối này, dây thừng, mẹ cái giáp TT. Lá chuối à? Lá chuối à? Một lá chuối, 2 dây thừng. Đây là chuối đây à? Vậy luôn.
Rồi, thuốc thang đã đầy đủ nha anh em nhá. Chuẩn bị đi thôi. Cái lá chuối để làm gì ấy? Mũi tên. Là chuối nằm giáp đây. Làm nhiều thuốc đi cho an toàn. Bây giờ tôi cũng vừa đi vừa Lá kiếm chuối thôi. làm gì, lá chuối làm gì cơ? Nằm giáp, nằm giáp, nằm giáp. Thế cứ đi cái này thôi à? Thế thì anh em kiếm mỗi người nằm một cái giáp đi. Mỗi người nằm một cái giáp đi. Đâu làm cái gì, làm cái gì? Lấy dây thừng. Cây ban đi để làm gì không? Hả? Cái vút cây này. Vụn cây vứt đi. Vụn cây chả làm được cái gì đâu. Vụn cây vứt đi. Ok. Nó chế tạo giáp cái gì mày? Mày chuột phải vào cái lá lá chuối ấy. Giữ chuột phải vào cái lá chuối, bấm chế tác cái lá chuối đấy, xong rồi vứt thêm 2 cái dây thừng vào. Này tôi cho ông chuột một cái dây TT này. Tôi có rồi. Này, Yeah. Rồi đây này. này. Tôi vứt ra nha. Đây, đây. Rồi có giáp rồi. Đấy. Sử dụng cái gì? Làm được 4 cái cơ thì mới ngon. 4 cái mỗi cái một cái. Thế tao hết dây thừng rồi. Thế thì nhặt thêm đi. Nhặt thêm đi. Làm sao để tôi dùng được? Kích đúc à? À, ấn gì nhỉ? Ấn C à? Đi kiếm Ấn C, ông tất nhiên phải để vào dương trước xong ấn C. Tốt nhất là quấn ở chân trước, bởi vì ở chân là hay bị trượt chân là ngã. Cắn thôi đi mẹ. Óc chó. Ông kia ngày nhiên cắn tay. Mày cho tao cái lá, mày cho tao cái lá. Hết rồi, làm gì còn. Tao có lá thuốc. Hết rồi. Sao? Tại mày xui tao đi kiếm dây thừng. Còn đấy là mày không biết lấy chứ. Sao lại xui tao. Ở đây được. Đây này, tao còn một cái băng mật ong đây này, dùng tạm đi. Địt miệng, cắn răng cắn lợi cho mày nốt cái mật ong đấy. Nốt tần cuối nhá, địt mẹ. Này. Lên đây. Ôi ôi vô đôi quá. Này, đấy, nốt cái cuối, mày có mỗi cái băng mật ong ấy. Của nó đấy không ạ? Thế thì đi làm thêm ít giáp lá chuối nữa xong rồi phắn nhá. Khát nước quá. Mình phải trúng tay nào nhỉ? Đúng rồi, hứng nước uống đã. Đang mưa. Có bị trúng đéo đâu. À đây chân. Từ nãy giờ mẹ muông thú nó chỉ thích cắn ông kia thôi. Không, tôi yêu động vật nên thế, tôi yêu động vật. Thế là nó cũng lại yêu ông đúng không? Rồi, có đi có lại. Đâu, nó tự đâm đầu vào đấy thôi. Quả muỗng này. Bắt được quả muỗng. Này để làm gì không? Nhặt đi. Tôi đéo biết để làm gì. Như này khéo sang màn 2. Cái gì? Sang màn 2 ngu người hết cả. Mày ơi, tao mất mẹ cái gì rồi? Làm cái khác. Chế cái khác. Rồi đi anh em ơi. Được chưa? Anh em đủ nước, đủ các thứ chưa? Vừa đi vừa kiếm đồ nhá. Xem ở đây còn cái gì không? Chả phải kiếm đá đâu nhỉ? Kiếm đá đâu rồi nhỉ? Đá vứt đây, ra vứt cho này. Nó còn một cục này phải. Tôi còn thiếu ít nước. Đấy, đá này, đấy. Đá đấy. Nói chung là thằng kia tự check đồ đi mà ấy cứ phải bón vào mồm thì mẹ khổ. Mới tập chơi, các anh em thông cảm đi. Từ mai tôi sẽ tìm cách để các bạn cho nhiều hơn. Đi. Rồi, được chưa? Đây anh em ổn chưa? Thằng này cũng hết bệnh rồi đây. Ông ơi, ông có cái lửa cháy dừa nó không? Đây. Uống nước à? Nhưng mà không có mưa thì lấy đâu ra? Đây vẫn có mà. Có cái nồi. Nó vẫn nhỏ xuống đây này. Đấy, nó vẫn nhỏ xuống như thế. Nó là cái hoạt ảnh thôi. Thế à? Không có đâu, phải có mưa mới được. Thế thôi anh em đi đi. Thôi đi. Sang bên kia nhiều nước lắm, sang bên kia nước bên kia uống được. Làm bố khổ ghê. Để anh em đi đây. Làm bố khổ ghê. Được rồi nhá, bây giờ là chưa có map thì anh em là cứ đi vừa ngắm cảnh thôi. Thứ nhất là anh em sẽ đâm thẳng sang hướng E. Mày ơi, tao thiếu nước, tao gần hết nước rồi. Nó phải chấp nhận thôi. Chấp nhận thôi, làm nào được vừa đi vừa kiếm. Từ đây là kiếm Sướng con đau, sướng trước. còn một cái nấm cam tí đã uống nước bẩn cũng được. Hai cái nấm cam mới uống được. Thôi thì bảo tí nữa kiếm cái nấm cam. Vừa đi vừa kiếm được mà, kiếm mấy cái cây thủ cổ thụ ấy có mấy cái nấm xanh xanh là ăn cũng giải được độc mà. À chết, nước vừa nãy tao để cái bát dừa bên dưới như con nước sao ấy. Thôi không cần, tao cầm rồi. Đi. Con này uống hết của tao rồi đúng không?
Đéo mẹ đéo anh thằng uống. Nghe thì đằng này. Tao có hẳn cái nồi. Này ông ấy. Đi, đâm hướng E nhá. Đâm thẳng hướng E. Tôi chỉ nhớ mỗi là đi thẳng hướng E thôi, đéo nhớ tọa độ bao nhiêu đâu. Đi. Cứ đi gặp cái gì thì đấy. À ra đây xếp game cái. Quên. Ra đây xếp game cái. Rồi. Lấy la bàn ra vẽ bản đồ xong đấu giá. Ừ. Hay thế nhỉ. Nhưng mà con này nó có bản đồ rồi. Con này nó có bản đồ rồi. Tiếng đéo gì mày? Cái Nghe tiếng gì không? cứt mày vừa ỉa ra đéo gì. Có đi mẹ. Dừa à? Ở đây nấm cam này, nấm cam này. Dừa rơi à? Phải không nhỉ? Nấm cam này. Giờ ra uống nước bẩn nữa rồi này. Ừ, đấy đi uống ra một uống. Nên Em còn nước không? đấm bên này. Đây còn cam lên nữa này. Đây Nhặt còn đi. nước này. Uống nước ngoài Nấm đâu. cam này, mấy mãng cầu này, với lại mẹ nấm xanh lá cây, nấm xanh da trời nhá. Nấm xanh da trời là uống được nước bẩn, là giải được nước bẩn. Ở Nam Hụm nó tôi cũng có hai cái nước. Đấy. Ok, Vẫn thiếu nước, vẫn thiếu nước, vẫn thiếu nước. làm Nước làm không? Thiếu ông phải đủ nấm cam ông mới uống nhá. Đủ rồi, đủ. cứ hai nấm cam là uống được một lần. Cái gì chứ cái bệnh sợ chết của tôi nó cao lắm, tôi tính cả. Thôi đi thôi. Đây nghe thì đâm đầu vào đá. Cho nó cái riêng này. Xem đường nào lên được nhỉ. Rồi đầy ạc rồi đấy, mẹ đủ năng lượng đi đấm nhau đấy. Ok. Có cái tổ chim này này. Cái nấm xanh này có tác dụng gì nhỉ? Con này sinh tồn thì đừng mong ending. Ừ đúng rồi, con này chỉ chơi sinh tồn thôi. Sinh tồn thì nó vãi cả đáy luôn. À đây nấm đỏ này, nấm cam này. Thôi rồi tôi nhặt cho. Đấy nhặt đi. Anh em nhặt đi mà tấp nước. Đây, hết cái này rồi. Cái này có không? Cái đèn. Ấy dưa. Rồi ok. Đắp đá. Làm nào để lấy được dừa rồi. Đắp đá. Đá được không? Nhặt đá xong rồi ấn G để đáp. Đấy, tao đáp rồi đấy. Dụng này, một quả này. Uống. Tao đáp cho mà Ok, mày. ngon đâu. Yên tâm. Uống kiểu gì? Lấy diêu đập ra mà uống. Đấy. Mẹ, 2 quả. Tao 1 quả nhá, vớ vẩn nhá. Đấy. Tao không đi lên được. Mày bị đỉa kìa, Rồi. Đấy. Ấn G à? Ấn G để ném đá giấu tay à? Ấn G để ném đá. Ai ôi. À, quả dừa anh em đừng có ấy nhá, làm bi đông đi. Đừng Đây tôi chế vào một cái bi đông rồi đây. đừng có tách ra nhá, làm bi đông nhá. Làm bi đông mà đựng nước. Địt mẹ thiếu dây thừng rồi. Làm sao để múc được nước? Dẫn theo 2 thằng giặc khổ nhỉ. Không, ông Mạnh chơi được. Ông Mạnh ông ấy Theo ai chẳng chặt tôi thà với ông nhá. Không có tôi thì trong đây làm sao mà anh em có động lực mà đi kiếm đồ như thế được. Vai đáy ạ. có thanh niên kia thôi chứ còn ông Mạnh ấy nói một lần ông ấy biết luôn. Bảo phát là ông ấy nhớ mãi mãi, thanh niên kia nói mãi, ông nói nó còn đéo nghe, bảo nó đâm đầu vào cái tổ kiến, đừng đâm đầu, nó còn cố tình nó đâm đầu vào. Thì mẹ dỗi đéo đi nữa, bố ao game. Ao đi, thì ao thử đi. Vừa mới chơi cứ trách móc mãi. Ao thử đi. Ôi Chờ mà với, lên đây mà. chờ với mẹ mẹ chờ tao với. Ao đi, hai thằng cứ đi thôi, kệ mẹ cho đi mình tí thổ dân nó đấm vào mẹ. Chờ bạn bè với, mình nói đùa bạn bè với nhau, bảo vệ anh em. Tôi nhớ là đi đường bên này này. Được, tôi nhớ đi đường bên này. Nấm này nhặt nấm đi, các bạn nhặt nấm đi. Nấm vàng này ăn có được ấy không? Nấm vàng ăn làm gì? Nấm vàng ăn được, nấm vàng ăn hồi tỉnh táo mới này. Nấm vàng ăn được. Từ mai ghé qua kênh Thiện Hải Tặng xem nhá, rất chi là hài luôn, hài hước vô cùng. Game giả lập tố 2. Con này mày không bia kênh của tao nữa à? Bia gì? Ông chuột kia là bị ấy kìa, ông lao bị đỉa kia, đỉa bám. Dừa này. Lấy đi cho. Ôi có ong. Để tao xuống tao lấy cái mật ong ấy. Mình bị đỉa rồi à? Từ mình xem mình có bị con gì Ôi rồi. thành viên này bị đỉa kìa. Ôi tôi vừa lấy cho ông đấy, mẹ suýt xoa sướng hiểu không? À thế ông đứng đấy, tôi quỳ tôi làm hát bài một bài này, tôi cảm ơn. Đây để tôi tụt quân đó. Đây, tôi một bài này. Cái bài một bài này từ đầu là gì nhỉ? Bắt à, thế này bắt xong thì bỏ luôn mồm.
ơi, kinh không? Ba này ngủ trong có chết luôn không mày? Rồi Phono vẫn trưởng ạ. Phi giáo các kiểu. Phi giáo là gì ông ơi? Mẹ nãy Ấn bỏ chuột giữa. Gò cái ông này quên nhanh lắm. G là đắp đá. G là đắp đá. Phi giáo là chuột giữa. Chân giữa gì rồi, nhớ rồi. Được. Giáo ở chân giữa thì cũng hợp lý thôi. Mày đang làm gì đây? Đang chế băng gạc. Chế tao với. Chế tao với. Tí tao ném cho. Bị bệnh tao ném cho. Này. Tên là tăng tỉnh táo hả? Thế thì nấu lên cơ, nấu lên thôi. Đi tiếp đi, cứ thằng em mà đâm thôi. Ăn tăng tỉnh táo á. Đi, có con chuối này. Nên mà lấy. Đâu chuối đâu? Chuối đây này. Đây lại có quả dừa đấy anh em này. Có ai làm bi đông nước không? Tao phải dìm, tao dình em tổ kiến với con sên nào không? Tao bị ăn nhiều, tao hơi cay rồi đấy. Đi thì để ý một tí. Lấy lông luôn, lấy lông để ngoáy lỗ đít cho nó thông đít. Cái đít mẹ. Cả thế tao hay bị đi giờ tao phải làm thế. Không có dây thừng đó, này có dây thừng. Đừng cần dây thừng. Có cái đéo này mà nặng nhỉ. Nhiều đá quá, thanh niên nào cầm bớt đá cho cái. À đây cho đá này. Này đá này. À mày cho á? Này, đá này. Đấy. Thôi tao nhiều đá lắm rồi, tao không cần đâu. Đi. Mạnh ơi. Đá của tao bây giờ xếp thành bộ đấy. À đây này, có chuối đây này. Lấy chuối đi. Đây. Lấy chuối để mà tớp này. Để dây thừng tí nữa có gì mà định gần chết thì còn đi thắt. Đây có cái cây gì đây ông này? Cái này chữa gì đây? Cái này thì chữa gì? Bác sĩ thầy giáo con mẹ nó rồi dẫn theo 2 thanh niên thực tập sinh. Mới ra trường nữa. Mới thực tập. Này các ông cứ quên đi. Bên này đây này có cái găng bạc nhầm cái có cái băng gạc cái này. Cái này chống gì à? Có cả ui lá lily ngon chim. Đấy ông kia vừa đập bên kia đầy ra, đéo biết để làm gì. Cái này thì chống cái gì? Cái này là chống cái kiến này, kiến đốt này. Ok thì các bạn chơi nhanh lên, mình còn đi tí mình còn phải đi uống bia. Này, đây này. Uống đéo thì đêm khu này. Làm nào được. Vãi lồn mơ. mẹ. Không, tôi đang quay gián tiếp tôi hôm nay tôi không livestream và đấy mạng nó bị điên cày bực tôi quay, mai tôi đăng clip sau. Đây là có quả mãng cầu đây. Đấy mà uống nước được ấy. Đâu. Đấy. Một quả mãng cầu là uống được một lần nước. Thế tao lấy hết cả cá chùm rồi. Ăn tham vậy cứt. Lại có là li. Đưa tôi đập hộ cho, Tao lấy rồi. Đập cái đéo nữa, tao lấy rồi. Đập đéo nữa. Lấy rồi, bây giờ chỉ còn vỏ thôi, ông có đổ thì ông đổ chứ. Ở đây vẫn còn này. Lấy hết rồi. Ok. Đâu nhỉ? Bây giờ cứ đi thẳng theo hướng này à? Cứ đi thẳng hướng E đi. Hướng vào sông à? Ui, từ có con chuột đâu ơi. Nghe thấy lại cứt thằng Thiện này mẹ. Chỗ đeo đồng thì cứt. Cái gì ăn đấm không? Cái đấm này ăn được không? Nấm nào? Tôi chết rồi, cái đấm trắng thì vứt. Nấm trắng là ném đi, nấm trắng không ăn được. Ta định lấy ăn. Nấm trắng là uống ăn là phát là ngộ độc đấy. Đi. Mũi tên của mày à? Sao mày đã chế tạo được cung tên rồi? Tên của Đông, của Mạnh. Đấy, tôi nhặt được mà. Đó tôi bắn con thú mà đéo biết nó chạy đâu rồi. Ông bắn đi có gì để 12 giờ chém gió uống bia sương với chúng bạn. Đéo hiểu sao mẹ giờ này đi uống bia được thành điên. Gì này, các bạn? này có chữa được gì không à? Quả đó còn giảm 2 ký sinh trùng. Giảm 2 ký sinh trùng là uống được 2 lần nước đấy. Đi tiếp đi, cứ đâm thẳng hướng E chứ bao giờ qua cái cầu thì tính. Bảo rồi muốn tấu hài thì phải sang kênh chuyện hải tặc. Chưa? Khổ mẹ. Mai mình sẽ chơi về em sinh tồn thì phải qua kênh chuột. Qua kênh động được nhá. Có con đấy này. Đi mẹ. Cái kia nó cháy mẹ thôi. Kênh chuyện hải tặc chỉ ăn với tấu hài thôi. Để tôi nhặt cho. Quả này tôi nhặt. Đấy thì đớp đi. Đớp đi. Lại có băng gạc đây này. Lại có mãng cầu đây này. Mãng cầu đây này. Đấy anh nó lấy đi. Đây, tao chưa nhặt được quả nào hết đấy. Mày đây dưới này cũng có nữa này, lấy lót đi. Đấy.
Đây này. Cái thuốc này, cái thuốc này. Đây, trước mặt đây ông ấy. Củ cọ. Ai rồi? Cái hoa đéo rồi đấy. Hoa đéo rồi đấy. Mình bắt đầu thiếu ấy rồi. Thiếu được. Chuối này, chuối tăng gì mày? Chuối tăng carbon hydrate, chất xơ ấy. Có con soi đây đẹp gì. Có con chim này, ui giời, con chim này. Chết mẹ mày. Củ cọ. Con chuột lấy làm gì? Chuột đấy để ăn. Đấy để ăn thôi. Mình nhặt hết. Quả này không lấy à? Có gì? Quả mãng cầu đấy không lấy à? Tôi thật tao mà đi uống bia về mà tao mà tao lại về tao chơi green tiếp thì tao thật mày. Kiểu gì tao cũng kiểu ăn độc chết thôi, ăn độc đến chết thôi. Đánh như lên đồng luôn đúng không? Là con này tao phải đánh nó. Đi mẹ mày. Mày đứng im đấy. Con TT à? Chỉ Đố mày đấm được nó. Tao giết con TT à? Sao ồn vậy ở quán bia à không? Cái xóm tôi đéo hiểu sao 12 giờ đêm chúng nó vẫn gào thét ầm lên. Cái xóm này mẹ GAV. Thôi kệ đi. Gào thét lên. Cứ đi tiếp hướng E nhá. Đâm thẳng hướng E thôi. đây, anh em đi đợi. Cẩn thận lại có cái tổ kiến này nhá, tránh ra nhá. Tao là tổ kiến đâu, mày bảo tao cái để tao Chỗ cây cọ ấy. Đây, trước mặt đây này. Chỗ cây cau đấy. đâu cái cau đâu? Đây này. Đâu? Đây á. Đây, đi vào đây. Đây này. Đi vào. Chạy ra được. Ở đây đi vào. Bị hút à? Bị hút à? Đéo hiểu sao nó bị đơ đứng ở đây gần đấy. Tao tưởng là đứng gần đấy nó hút vào. Chạy tránh vãi lịt. Đi bình thường mà. Đây này còn lá lily nữa này. Ngon vãi đái. Thỏ. Lấy nhiều và tí có gì chữa độc. Sắp buồn ngủ thế nào? Lá lily à? Tao lấy nhiều lá đấy lắm rồi. Lấy cái đấy chế tác với lại cái băng lá ấy. Để mà chữa bát rửa ném mẹ. Chế tác ở đây à? Này à? Chế tác. Không chế tác được. Thôi ném mẹ đi. Thao nhiều lắm rồi, không cần nữa đâu. Đây này, thuốc lá nữa đây này. Thôi tao cũng cầm cho tí mày cần tao đưa cho. Thuốc lá đâu? Đấy. Cầm một cái đi. Cầm. Không lấy nữa này. Đánh vãi lịt rồi không ạ? Đầy à? Chắc đầy rồi. Này các ông ơi, bọn ông đâu hết rồi? Đang chế thuốc ông ơi. Đéo lấy được mày ạ. Thôi tao lấy cho được, không cần đâu. Được rồi, đi thôi. Phun thuốc rồi nhá. Ui xồi ôi, một pha Đi, này hết vãi lồn nhỉ. Hà Mạnh Đông. Con lợn. Ông ơi, ra đây thịt đi ông ơi. Tôi lấy mẹ gì rồi? Thịt ông cầm nhá, cho ông cầm thịt nhá. Tôi phun đấy rồi. Đầy mẹ ba lô rồi. Tôi cầm cái muỗng nào là xương nào là đá đây. Lại phải chế tạo rồi, lại phải chế tạo rồi. Xương này, đấy xương này. Đây tôi có 2 xương này. Đấy. Thịt này, thịt cầm thịt đi. Rồi ông kêu cầm bớt đi kìa. Đấy, Thiện cầm thịt đi Thiện. Thiện cầm thịt đi. Cầm hết thịt đi nhá, cầm hết đống thịt đi. Có cầm xương không? Cầm nốt đi, cầm hết đi. Cầm được thì cứ cầm. Cầm hết đi ông. Đây này có cả con này, nhưng mà tôi đầy ba lô mẹ rồi. Bây giờ tôi nặng rồi tôi không đi được nữa. Đâu? Đấy rồi, nó chạy rồi. Đấy, phải bắn vào đầu. Thôi bỏ đi, nó chạy rồi, nó mất. Thôi, chạy rồi thôi. Đi. Chú ý chế đồ trên đường đi có thổ dân. Tôi có cái này anh em nhìn gì không? Sao tao đéo chạy mày ơi, tao bị làm sao đéo chạy này, nó chạy chậm lắm. Thế thì nặng ngồi vứt bớt đồ ra. Thế thì vứt cái đống xương đi. Đá điếc xương điếc vứt đi, đỡ nặng. Cầm đá nhiều quá mà. Cầm nhiều đá quá. Rồi. Mày nhìn có cái cân nặng ở chỗ góc cái ba lô đấy. Cái góc phải ba lô đấy có cái cân nặng đấy. Mẹ cái này nhắm nó cứ lặng nhỉ. Ấn ship để rồi nó không bị lặng nữa à? ship để nín thở. Mẹ bắn nhiều thì nó sẽ tăng cái skill lên. Nó sẽ đỡ bị lắc hơn. Nói chung là bắn cứ phải căn, bắn theo cảm tính nữa. Thôi nhá. Cái chỗ này nó dễ có thổ dân lắm không ạ? Chỗ này hình như là mình đi qua một chỗ có thổ dân đấy.
Nhưng mà cứ cắm thẳng hướng E nhá. Gặp đâu thì bắn đó chứ biết sao được. Đấm này. Bẫy này. Đấm này. Bẫy thú à? Đáng dùng à? Chắc cho cái gì vào đấy à? Cho cái gì vào dưới thế này? Đây có quả cọ và cái này. Cho miếng thịt không? Ừ, cho có cái gì cho vào đấy? À có cái hang này này. Có cái hang ở đây. Nào. Đi tiếp đi. Đi đến đấy nhanh rồi còn xây bẫy ở đấy. Không vào hang à? Không, làm gì vào đấy lại tổ nó bọn bọ cạp nó cắn được cái đéo được. Cái gì? Bật cười mẹ. Nghe ghê ghê vậy ông. Cái đéo gì đấy? Gì? À, bắt đấy à? Bắt cháy. TT này. Kìa lại có con đấy nữa kìa. Ấy, tổ kiến tránh nha. Đừng đi vào đấy. Đấy. Rồi. À, đây là cái hình tổ kiến đúng không? Đây hoa lily nữa này, chặt tim mà lấy này. Ông Mạnh này. Đấy. Hoa lily này. Rồi tôi đang đánh con TT. Cho con nhộng vào cũng được. Cho nhộng vào làm gì? Làm để giết được con này. Có dao không? Lấy dao. À, có dao à? Có cái dao xương không? Rồi. Cái dao xương là dắt được lên cái số 5 đấy. Thế á? Thôi đi ra thôi chứ biết làm nào. Thôi đi, bỏ đi. Thôi bỏ đi, đến đấy mình săn tiếp được. Bên đấy nhiều thú hơn bên này. Thôi đi thôi. Cứ đâm thẳng hướng E thôi chứ còn toàn đéo nhớ đường đâu. Hướng E là sang map 2 à? Sang qua một cái cầu, đi qua một cái cầu ăn nước này. Ăn nước thì đéo uống được. Ông hay ỉa tên Mạnh à? Ông hay ỉa là ông tên Thiện Hải Tặc qua kênh Thiện Hải Tặc thấy chưa? Đâu không đi đâu về hết rồi. Đấy, bên này. Hướng nào? Ông hay Từ nhá, Thiện nhá, từ. Hải Tặc nha anh em nha. Có địch. Kênh Thiện Hải Tặc nha. Đâu rồi ông ơi, nhanh lên, có địch đằng trước này. Đây. Có ý ái Ngô đây này. Mày đi trước đi, có gì mày chết trước bọn tao biết được bọn tao chạy. Kìa, từ anh em đừng im. Mẹ nghe tiếng hát rồi đấy. Đấy. Bắn chết mẹ đi. Địt mẹ khó quá. Bắn công cấp 1 nên hơi khó. Bố la mê ta cờ. Ấy ôi đâu. Đây. Mày thấy gì? Để chạy. Kìa, nó đấm mày kìa. Đéo chạy được. Rồi, nó phang cho phát Đéo chạy rồi. được. Tao đéo chạy được. Chết mẹ rồi. Địt mẹ. Ui rồi, địt mẹ bắn. Ai mày nhìn tao chết đi. Tao làm sao được. Rồi. Nhờn bố mày á. Đâm đi. Kìa con thằng kia kìa. Thằng kia nó bắn này. Tao lại về đây rồi, Lách, faker. Đấy, tao hết đồ. Nhờn mấy bố mày á. Đấy, mày chạy đường nào nhỉ? Đâm hướng E. Được chưa? Tôi không đâm được nó vậy. Địt mẹ nhờn này. Nó lắc mẹ rồi. Nhờn này. Em quay lại cứu tao. Nhờn. Rồi. Được rồi nhá. Xong rồi. Thợ săn Wakanda với chúng tôi à. Thợ săn Wakanda. Các bạn chơi đấy là đéo hay, các bạn chờ tôi chết đâu mà các bạn mới thái độ nhá. What the fuck? Đi về hướng nghe à? Cả bọn chạy hết rồi, ông vẫn đứng trồng đít vào mẹ. Sao thì đéo chạy được ấy. Ôi, nhiều đồ thế nhở. Nhiều đồ thế. Rồi, lút đồ thôi. Ai lồn ok năm nay trả nợ bao nhiêu tín thì mẹ sau kia biết mình nợ. Dừa này, không chừa đây rồi. Ôi, rách quả này. Ai ơi, giờ tao đéo làm nào để chế tạo được giờ, kiếm đá đâu giờ. Sáo bộ lạc. Mày tao bị mất hết đồ rồi. Đi sang bên này, đồ của mày rơi bên này này. Tao chạy ra đến bao giờ? Cứ cắm hướng E mà đi thôi. Lại có bị nhện cắn đâu rồi ôi. Thôi xong. Nhất ông. Thôi nhỉ. Đéo có gì để nói luôn ý. Mũi tên. Còn ông nhỉ?
Mẹ ơi. Này có cái chỗ mà nó có giáp thì nó có sợ nó bị đâm vào không? Nó có chọc vào không? Không, Mẹ tôi mình Không làm nữa. gì ừ. tội tình đâu mà. Nó đâm thoải mái mà không bị đâu. Cứ làm full giáp là được. Ok Anh em này. trông hộ cái đội bộ tao nhá. Thì mày vẫn ở đây con Nó này. phải đấy cái nào. Củ quả hư hỏng mẹ rồi. Mấy cái này ném nốt thịt này. E hướng này à? Đấy anh em chạy đường nào nhỉ? Ta đéo biết đường cho chúng mày rồi. Đấy, bật cái đồng hồ lên. Đây hướng e bên này. Cứ thế mà đi thôi, giữ cái đồng hồ. Giữ cái đồng hồ đấy mà cứ đi đâm thẳng thôi, nhìn để ý nhìn cái ấy là được, nhìn cái mấy cái tổ kiến các thứ. Nhảy từ đây xuống làm sao? Nhảy cao quá làm sao? Cho băng ông Đông đi, ông Đông bị thương á. Tôi chữa được rồi, không cần đâu. Được à? Mày Ok. nhảy xuống vực cao quá bị Anh sao? em yên tâm về Chết chứ sao? sinh tồn của tôi anh em ạ. Tôi không phải là dễ đi ở đâu. Mẹ Đông thì đéo phải thiện đâu. Ôi tao gần chết rồi mày ạ, máu đỏ rồi. Địt mẹ, giờ chết phát nữa là lại tụt não. Ăn cứt rồi có khi lại phải quay lại đón rồi. Kéo là ông này thủ Lại tâm con tao độc đi, người mày thế. quay lại con tao đi. Địt mẹ. Mà bây giờ đéo có đủ ấy rồi, có Mạnh ơi làm chỗ ngủ đã. Chế cái chỗ ngủ đi. Làm cái chỗ ngủ đi đã. Này đi chế chỗ ngủ nhá. Tôi đi chặt cái cây ngay đây được. Làm Tao cây. chết rồi mày ạ, tao chết rồi. Chết vãi lồn thật. Đéo gì để nói luôn. Và bạn đã đài. Vâng, Anh em quay lại cứu tao được không? Phải xếp đã. tao xếp đã, tao ngủ đã. Quay lại cứu lăn chết thì mẹ cũng hơi toang. Que dài à? Giờ phải đi kiếm cái ấy để làm cái giáo đó mới làm được. Ông đi ông phải chịu khó ông nghe ngóng tí, cắm đầm cổ đi đâu được đâu. Từng một thời cong mông trả lợ nên biết. Nghe thấy ông hải tặc là đoán là cũng kha khá rồi. Đấy. Ông Đông Channel là gì? Ông Đông Channel là gì? Hà Mạnh Đông. Đấy. Ôi. Tên tôi sao thì ấy trên nổ đá nhỉ? Nó đùn đá nhỉ? Mẹ Ngồi đấy ỉ ở ở đây đây. để tôi gom vào. Ok bây giờ lắp đá vào thôi không ạ? Ngồi đây ỉ ở chờ anh em đến à? Không kiếm được cái viên đá nhỏ. Phải gọi là Đây. rè re nhất năm. Từ đầu buổi stream đến cuối buổi stream. Đệt nữa. Khổ. Từ để vào xếp Hà Mạnh Đông cái. Ông xem nào vậy có lỗ đít lắm thì. Đéo biết ông Mạnh này có ở đây mẹ có video các thứ đây. Sắp luôn. Đấu trường chân lý đây mẹ. Rồi thỉnh thoảng có đi ok. Hello anh em, highlight lắm em quay trở lại. Mày cũng hay hello anh em. Chào mừng anh em quay trở lại channel của mình. Đẹp mẹ. Sao đeo lấy được cái lá nữa không ơi? Sao? Là nát rồi. Hay là chặt cái cây không đúng? Ngáp rồi. Thở như là chó phốc của mày nhỉ? Tao thở như chó phốc rồi. Mệt lắm rồi, chưa kiếm được cái gì đây. Cái này không lấy được lá không ạ? Cái đấy không lấy được, phải lấy cái to hay sao? Lấy cái to. À, con chim này. Làm rìu xương đi, xương để tí tôi làm giáp. Tôi làm giáp xương. Xương á? Đây có xương đây. Xương có xương người mà tí mình làm giáp xương. Đấy là phải chặt chuối đúng không? Chặt chuối. Đã chặt chuối gì? Okay, chuối. Làm cái giường đi ngủ đã không ạ? Thôi, cái đéo chặt nữa đâu. Ông đi ngủ trước đi. Hay em bơ tôi đây à? Từ từ, ra ngủ đầy sức ra tao mới quay lại được. Bây giờ thanh ép của thằng nào bé tí đấy tẹo thôi. Bây giờ cái thanh xét thằng nào cũng mỏng dính như lá lúa này sao mà quay cứu được. Mẹ đúng là chuối mẹ ở Amazon mẹ
toàn quả vừa to vừa dài còn vừa cong. Tại vì ong đốt nữa trời ơi. Vãi lồn. Thảm Lào anh thổ dân anh có quả đấy. Sao lại bị ong đốt mày ạ? Có quả có C. Ong đốt thì bị đéo sao, bị giống như kiến thôi mà. Vãi lồn bị giống như kiến là ông chôn độc chết còn gì nữa. Sau này củ quả không rõ này. Cái củ quả không rõ này là Nếu quả dừa, làm nào đập được quả dừa nhỉ? Làm nào đập được quả dừa nhỉ? Ông ngủ rồi à? Diêu, ngủ đi, xong rồi quay lại cứu thanh niên kia. Mà đéo làm được dìu, đéo kiếm đá. Dìu thì ông loanh quanh đấy để xem có đá đủng gì không nhặt. Tìm mãi đã thấy viên đá nào. Tìm đá thì mấy mà ấy thôi chứ còn làm nào rồi. Đi tắm cái đã. Đây. Ăn đấm này uống nước bẩn nhá. Ngủ đây là có ký sinh trùng hay sao nhỉ? Không. Thoải mái. Phải nằm đất. Vẫn thần chú đi đâu? Một nước, hai lửa, ba chỗ ngủ. Đúng rồi. Chuẩn mẹ luôn mẹ. Thần chú gì nhỉ, nó gọi là Ok. Xem nào. Xây cái lều hay vậy, xây giữa dòng suối ngủ được. Ok, và còn Đá lớn. ông ơi, nước này múc vào nước bẩn tôi múc vào bi đông trái dừa mà tôi uống là đéo bị ký sinh trùng này. hack ạ. Vừa nói xong rồi uống bị luôn. Từ từ ăn đủ chất các thứ đã xong rồi đi. Đây rồi, đá đây rồi, cuối cùng nhặt được đá rồi. Do mẹ hết protein rồi. Hết thịt rồi. Lâu rồi không còn cần thịt rồi. Với tao phải trên tôi ngủ đây. Được rồi, đi quay lại cứu thanh niên kia đi. Đây để tôi thì tôi ăn mấy quả này lấy nước. Nghe hành trình sang cái map 2 nó khổ lắm. Đéo dễ tí nào. Đông dừa không? Tôi có rồi. Để tôi ăn luôn. Cái này protein, cái này carbon hydrate. Thịt thổ dân, quên. Đâu rồi, này mấy cái lá chuối nữa. Đấy thằng nào chọc giận bọn thủ dân để cho nó đánh ấy. Mày không ấy thì nó cũng đánh mày thôi, mày đi qua nhà nó mà. Đi qua nhà nó thì nó chả đúng rồi. To đây là chả biết là cái gì ông này, ông chuột này. Cái gì đấy? Đấy tôi lém ra đây này. Đấy cái củ đéo nhưng mà to đùng. Củ này nấu canh thì ăn được, chứ còn ăn không là bị ngộ độc. Cho nấu canh thì ăn được nhiều carbon hydrate lắm, ngon lắm. Đây có xương đúng không? Chỉ cần lấy xương với cả ấy thôi à? 3 xương thì sao ấy? 3 xương là một cái. 3 xương với cả một lá chuối đúng không? Một lá chuối, 2 dây thừng. Thịt thổ dân ăn thụt não, tôi chả bao giờ tôi ăn thịt người cả. Nghe kinh của mẹ ăn đéo. Tôi lấy xương thôi, tôi làm giáp thôi. Mình cho hết vào đây thì đéo biết đâu là xương người, đâu là xương thú. Hình như nó bị lác cái chỗ này sao ấy. Đến lúc mình thả vào là nó sẽ không biết đâu là xương người và đâu là xương thú. Không, như nhau mà, nó ghi như nhau mà. Đây cho đây à. Xong rồi là C à. Nay ông chuột ăn canh cua mà khỏn cổ thế không? Sao lại khản cổ? Thế chắc là cho mic to quá à? Cho bớt mic đi nha. Bớt mic thì lại không nghe thấy. Tao giải lá cọ đây mà tao không ngủ được. Phải làm cái giường chứ. Làm cái giường, từ từ để tao quay lại tao lấy. Ấn cái quyển sách lên. Sinh tồn vãi lìn. Ấn cái quyển sách lên. Ấn C, giữ C có cái sổ tay đấy. Rồi ok, ngon. Thanh niên sinh tồn này vào rừng thì chết sớm. 10 cái lá cọ cơ à? Ôi cái đéo gì đấy? Báo à? Ôi bao. Ôi. Chui tao á, chui anh em tao á. Chạy rồi. Đấy rồi. Vãi cả lìn ạ. Không có bị sao không? Đây để tôi đang kiểm tra. Vãi cứt thật. Ui ôi, rách toàn loe rồi không ạ? Bỏ mẹ. Ôi thôi, rách thế thì đéo được rồi. Phải tìm tổ kiến à? Rách thế thì có roi, tôi có roi rồi, mà. Đây này tôi vứt cho nhá. Tí nữa nó sẽ bị nhiễm trùng đấy, bây giờ thì chưa bị đâu. Bây giờ cứ quấn băng bình thường vào đi. Rồi, có roi nữa. Bây giờ thì cứ quấn băng bình thường vào. Tí nữa thì nó sẽ bị nhiễm trùng đấy.
Ok, để tôi quấn băng phát à. Tí nữa nhiễm trùng thì ném cái giòi vào. Gặp đúng cái con vào đến mùa động đực ạ. Nhìn thấy dai đẹp phát nó quệt ngay. Còn khúc xương Ok. là không nhỉ? Hết rồi thì phải. Đi. Thôi mình lấy mấy cái băng bó của ông kia thôi, chứ ông ấy đâu cần cái này đâu. Cầm vào thì cũng có làm gì được đâu. Đi quay lại cứu thanh niên kia đi. Tao sắp chết rồi, tao sắp không ngủ được rồi, tao đéo có chỗ ngủ. Đi thôi. Ông kia đọc cái tọa độ để anh em quay lại cái. Đọc có độ gái. Tọa độ á. Lăn rồi. 47 V kép 245. 47 W24 4724. Chỉ đọc cái ấy thôi, không cần đọc chữ đâu. Đi. Nha, đến nơi chắc tao chết rồi. Thì mày cứ đứng im ở đấy là được. Chết thì mày lại hồi sinh ở đấy mà. Ủa sao đấy tao chết ở chỗ Cái mày? là tổ kiến. Trước bắt đâu ấy. Tổ kiến. Né ra rồi mày. Tập trung làm lửa đi, nhưng mà không có mái thì làm lửa thì mưa bị tắt thôi. Tôi bị sốt hay sao này? Sốt à? Sốt thì nó tự hết thôi. Đây có cái nhiệt độ đúng không? Đây là bị sốt à? Sốt là nó tự hết thôi. Thi thoảng check cái tay nhá, nó bị thối đấy, nó bị nhiễm trùng đấy. Đợi tôi thì tôi 45 bao nhiêu nhỉ Thiện nhỉ? 47 24 47 24. 4724 này. Đến đây nơi tao bị chết thối đây mẹ. rồi, bị thối có mủ ở đây đúng không? Bây giờ thả roi Thả roi vào. Thả roi vào. Bạn đã mất mạng. Mất mạng đợi tí. Kịch vãi lìn ra. Đợi tí. Tao bị mất mạng. Mất mạng là do mày bị mệt thôi. À? Là do mày bị mệt, bị hết sức, hết xét đi. Hết cái thanh xét là nó thế. Rồi, Khoảng cách chuột là 328 rồi. Cách Hà Đông là 300. Vãi nồi rồi anh em ạ. Được chưa? Được chưa? Nó đang ăn đúng không? Chưa được rồi, đi đi. nó đang ăn để tôi thả thêm rồi xem nó có ăn nữa không? Kéo ăn nữa rồi. Nó chỉ được từng đấy roi đâu ạ. Bây giờ làm nào cứ phải đợi thôi à? Đợi thôi, cứ đợi tí là nó tí nữa là nó cứ đi thôi, cứ vừa đi thôi, vừa đi nó vừa ăn. Ok. Xong rồi tí nữa check lại là thấy nó có vết hở đây, có vết thương đỏ đấy là mình quấn băng là được. Rồi ok, đi thôi. Cho nó ăn hết cái nhiễm trùng đi. Đi thôi. Tưởng vãi đai á. Rồi mấy bữa đầu thôi, anh em mấy hôm sau quen phát là easy mẹ luôn. Khó thì cũng thành dễ mẹ luôn. W à? Bao nhiêu nhỉ? 47 23 à? Tiến. Ngủ mẹ đấy thôi. Tiến. Kéo đi đái rồi. Nhiều dừa vãi đái á. Đây dừa. Lúc thì đéo thấy quả nào. Riêng này đâu, dừa đây này. Ăn phát. Từ nãy giờ tôi thấy phải đến 2-3 quả. Rắn này, ơi, con rắn này. Rắn với chúng tôi này. Mà ông xỉa luôn à? Gắt vậy. Đéo có dao, nhiều thế. Tao tỉnh dậy được rồi. Đọc lại cái tọa độ cái 47 bao nhiêu nhỉ? 724 4724 47. 43 rồi. Kéo thì sao mà ông chết xa cái chỗ anh em đi thế? Đâu, nó spawn lại cái chỗ mà ngủ gần nhất đi. À, Nó spawn về cái chỗ ngủ gần nhất. anh em mình hình như là đi một đường về một đường hay sao? Chỗ này nó đéo giống gì cả. À có giòi đây này, nhặt đi. May vừa lấy tội nhặt giòi. Đây, ok, đấy rồi. Ui cái đéo gì đây? Rồi, đi. Đi bên này không ấy? Bốn bảy hai bốn đúng không? Đúng rồi. Rồi, đang ra rồi. Thế là mình lại về từ đầu rồi đấy. Để từ từ nhá, để tôi check cái. Check cái gì? Hình như nó bảo cái gì ấy. Thế thì anh quấn là được rồi đấy. Cái vết thương nó đỏ chưa? Nó đỏ rồi. Đỏ rồi thì quấn vào là Nhưng mà được. nó trông vẫn như thế, đéo hiểu tại sao. Thế thì lại phải quăng giòi thêm vào. Không, tức là ý là nó lại phải băng lại thôi. Tức là nó vẫn về cái trạng thái mà. Nó đỏ là được, nó đỏ thì lại ấy, nó đỏ thì quấn băng vào. Đây ok, được rồi. rồi. Đây được rồi. Tưởng nếu mà nó bị thối thì lại phải quấn, lại phải cho giòi vào nó ăn tiếp. Phải cứt. Ok,
Cái vết ấy bị báo cào này chữa mệt phết đấy. Ông kia ông ấy vừa ngất cái là nó ra nó cắn tôi ngay, được cái nó rắn trước mặt kia. Mẹ cẩn thận nó đớp cho bây giờ. Tiếng béo gì nhỉ? Tiếng béo gì nhỉ? Tiếng gì? Ma. Không biết tiếng gì đâu. Chắc là tiếng lại có mấy anh ấy đọc giáp bên cạnh rồi. Ừ. Anh ấy thì thào gì. Thế cứ đừng nghi mình là anh ấy không làm gì đâu. Đấy, anh ấy là đang kể chuyện đêm khuya cho ông đấy. Chuyện đêm muộn. Đây có ma. Tâm sự cùng người lạ đấy. Nó là chủ những câu chuyện ma à? 47 đây rồi, đi sang S thôi ông này. Thế Đi xuống S số rồi. độc ăn mới chết. Nó hết sức thôi mà, không phải đâu, nó hít tôi ngay. nó mệt nó hết sức thôi. Nhặt xem có cái nấm xanh kia. Đâu có cái nấm xanh nhỉ? Bát ao là bị ngất, bị kiệt sức. Cái cầu để mình sang ở chỗ nào rồi? Tôi chết rồi, tôi sắp hết lực rồi. Sao vừa nãy không ngủ à? Thanh ép đỏ lòm. Tôi có ngủ nhưng mà đéo hiểu tại sao mà nó lại. À ông bị sốt, đúng rồi tôi nhớ rồi, ông bị sốt. Bị sốt là Màn hình bị làm bị sao sốt là ấy, nhanh mệt. mà Này, quay có cái khi màn là hình ngất ở cái đây màn rồi hình đấy không ạ? không bị Để tôi đi tìm cái bãi đáp thôi. Nằm cái chỗ nào cho nó êm. Thôi sao mà. Thế thì được rồi, ngất để tôi cứu. Đây để tôi cứu. Đợi đi. Ok dậy rồi. Đấy, bây giờ con bắt tôi đi tắm đây. À? Cả đái. Đéo cần tắm đâu, cái mẹ ấy tôi cũng bẩn mà. Mưa này nó tự sạch mà. anh cơ. Hành trình sang map khác. Gian lan vờ lờ đi. Vừa đi được một đoạn. Vừa đi một thực loạn, bây giờ lại quay lại đi từ đầu. Lại cứt thật. Đây chứ sang hướng S nữa là Các được. màn hình của tao bị làm sao rồi ấy, mẹ tự dưng Làm sao? kể cả Chập màn à? hình nó giờ màn hình nó bị vẫn kiểu chạy màn hình kiểu Bảo tôi là để thử xem là nó có thơm không. Thò mũi vào người. Nếu mà mẹ thấy thơm phức thì là thôi chúc mừng bạn. nếu mà chơi game mình nhìn thường mà. Chơi game bình thường thì không sao. Tôi mà cứ mấy cái vụ đấy là tôi cũng phải thò mũi vào tính ngửi. Kéo biết như nào thò mũi vào người xem mẹ khét cái này. Đây rồi, chú Tễu về nóc đây rồi. Đi mày. Đây rồi ông ơi. Đây rồi anh em gặp nhau rồi, mừng. Ồ. Đây ông ấy ông ngủ luôn đi, ông Mạnh ngủ luôn đi. Đâu. Để tôi ngủ quá. Đấy tôi hết bị cắn rồi. Đây ngủ đi. Đâu rồi? Đây à? Ngủ đi. Làm đéo cái gì mà ngủ. Ở đâu? Đây là thanh niên kia, thanh niên ấy giải lá cọ ra vãi cả cứt. Giải lá cọ. Đến. Vãi cả cứt thì thành liền thì bảo sao đi chặt cái cây ạ. Đây cho thanh niên kia ngủ nữa. Anh em đi chặt cây đi. Đi bảo sao thanh niên. Đây, phải làm cái lá này, đút lá cọ vào, vãi cứt thanh niên giải lá cọ xuống dưới nằm thấy đéo ở được. Rồi gì đây? Rồi sao đây? Thiếu bố à? Rồi ok đây, nhiều cây lắm đây. Ra lấy lá cọ vứt vào đi. Không tôi làm cái giường thôi, ông ngủ ấy là được. Làm cái giường thế à? Đéo quay là xem phải lồn ra đã bực rồi lại còn bực. Mừng rớt nước mắt mẹ từ mẹ tim mẹ ca lại lại. Đéo hiểu sao chứ, 3 thằng mà chỉ có thấy 2 anh ý vào thông ông thôi. Đi. Cười, tại quay đầu ra Thiền, quay đầu ra chỗ khác. Nốt lá nữa đi không? Quay đầu ra, mày đang nhìn vào tao không ấy được. Đây sao tôi không đợi được nhỉ? Rồi. Đấy ngủ đi, ai mệt thì ngủ đi. Cho Thiện nó ngủ trước đi, hôm nay ông này bị ký sinh trùng này, đầy người này. Vãi cái đái. Ông này bị sâu rồi. Trông lở loét vãi cứt ra. Con xương nhỏ tách cái kim xương cho hắn khêu ra. Đây con này. Đây để tôi còn 4 cái xương cơ. Thế thu gom một cái ra, Thề chứ tao phải mở cái cây ra xem có bị khét thật không nhỉ mẹ. Kiểm tra đi. Chơi lại Green Hell à, giờ tìm map mới hay là hướng dẫn viên đấy? Đang hướng dẫn viên du lịch đấy. Đây này ông Tễu này, tôi ném cái xương ra nhá, ông nhặt đây. Chú Tễu. Xương đấy. Tễu thật sự. Cái xương kia, thấy cái xương không? Thấy kim xương không? Bây giờ là tôi đang trên đường sang cái map 2.
Này ông chú Tế ông. Kệ tao đi, chúng mày kệ tao, chúng mày cứ đi. Tôi ngất mẹ rồi, tôi lại ngất rồi ông ạ. Để tôi cứu. Tôi chết mẹ luôn chứ. Đâu chết đâu, đây. Thế à? Tôi nghĩ bạn đã mất mạng đấy. Vô hang nướng thịt thì nấu ăn đi, ở chỗ này ấy được này, chỗ này là châm bếp được đấy. Ngủ tí cả. Không tiện này sao mất máu này. Có cái kim xương đấy, tôi vứt ra rồi đấy. Đấy mà nhể đi điều gì nữa. Này. Đi đéo đâu rồi. Vãi cả kệ, kệ thì đéo được, đồng đội chết là bị tụt não đấy, ảo giác đấy, chơi đồ đấy. Đéo kệ được đâu. Khổ vậy cứt đi. Đây thì tôi xuống đây tôi rửa giấy phát. Người bật thỉu lắm. Tôi chơi lại con Green Hell mà ở chế độ H1. Vua rừng xanh. Sao nó báo tôi bị cái gì mà sao tôi tìm không Mọi thấy thứ nhá? nó sẽ gay gắt hơn. Người không có mùi khét không ạ? Thì nhưng mà nếu Mày là nhảy tao- cái ra kìa, mày sắp hết chết rồi kìa. Thôi kệ mẹ cho tao chết đi, chúng mày cứ chạy đi thì mẹ tao. Mày nằm ngủ đi, mày nằm ngủ đi. Cái cây của tao nó bị lồn sao ấy. Thế sao, có chơi được không? Chơi thì vẫn chơi được nhưng mà đến lúc xem hay quay màn hình nó hình ảnh nó cứ bị kiểu nó chạy như kiểu mày chạy sai ảnh ấy, thì nó cứ từ hình này sang hình khác. Thế thì là do mày Đéo set phải up xem thôi. video. Thế là do mày set up thôi. Thế thì do mày set up thôi, mai tao cài stream cho mày. Không, nhưng mà vừa nãy mà lúc đầu chưa mất điện thì xem nó vẫn mượt bình thường, nó vẫn chạy bình thường. Do cài thôi, mai tao cài cho mày. Ra lấy cái kim xương mà nhảy đi. Đây này, ra đây ông ơi. Tao ăn cái gì tao đầy máu lại đi. Ra nhảy cái kim xương ra, máu mày vẫn đầy thôi. Đây này, có cái kim xương dưới chân đây này. Đây này, Đây, cái xương trắng trắng này. nhảy nó Đây, đi. có cái gì nhỉ? Có cái nó báo có cái kính lúp mà đéo hiểu là tôi bị làm sao. Đâu xem nào. Đây, Đỉa. đéo hiểu là- Hết chưa? Đỉa? Đỉa nó ở chỗ nào vậy? Dưới chân đấy. Lấy thì thế à? Tưởng đi giáp rồi thì nó không sao chứ. Kiếm đồ ăn đi, lỗi cấu hình à? Ông Mạnh làm bếp nhá, để tôi đi kiếm thịt. Làm bếp kiểu gì nhỉ? Ấn cái gì để nó ra Ấn C cái- ra có cái quyển sách đây. T à? B à? Giữ C có quyển sách đây. Giữ C à? À đây quyển sách đây. Ok. Để tôi lên tôi kiếm Cái kim để làm gì mày? nhảy cái mũ ra. Đâu nhảy có gì? Như là lúc mày băng thôi. Đây à? Như lúc mày băng thôi. Cái kim ở Ôi, đâu tôi nhỉ? mở ra một đống các thứ. Đéo cái kim ở đây là kim này. Mẹ, bỏ qua nhiều thứ vậy cứt. Đây rồi, đống lửa ấy rồi. Con đạn đâu rồi? Đi vào trong hang à? Vào trong hang làm đống lửa à? Để trong cái vách đá ấy. Để vách đá ấy. Mất mẹ kim rồi. Rơi lên đất rồi. Thì ông... Ôi đéo được ông ạ, vách đá nó đỏ lòm này, nó không cho làm. Đâu? Hết rồi, làm gì thấy đâu. Trời ơi, không làm được đâu. Vách đá nó đỏ Đây lòm. ta đéo có kim. Cái kim đâu nhỉ? Cái kim mà ông có xương không người không? Không. Nhưng mà sao tôi phải đây không phải. Thế được chưa? Khêu được chưa? Khêu được chưa? Nó thành cái vế ấy chưa? Nó vẫn cái vết màu tròn tròn ở Vết đấy. tròn tròn thì bây giờ mới băng vào. Cho cái Dạ. băng vào là được. Đéo có băng cho tao xin cái băng. Đây, Ông ra ơi, đây, ông ra cho đây, băng. Ra đây. Cái ra đây ông ơi. Để tao đi lấy thịt cho mà ăn này. Ông bây giờ ông mất cái xương rồi gì? Vâng, mất xương rồi. Đây để tôi vứt ra lại cho cái xương khác này đấy. Ở dưới chân ông ấy. Được chưa? Rồi nhá, xong rồi tôi vứt lá băng ra đây. Đấy, 2 cái đây ông có dùng đủ không? Chắc là đủ. Mày ông phải cho độ 5 cái vào, kiểu gì tớ bị kiến cắn hay mũi cắn nữa mà. Nhưng mà tôi hết rồi. Thì tôi cho mũi nữa làm sao được. Để tôi đi lanh quanh đây tôi tìm em mà. Nhưng mà ông chuột ơi là đéo làm được đâu. Trong này nó không cho làm. Làm gì? Làm cái bếp. Nó cứ báo là đỏ không ạ? Đéo được. Thôi tôi làm ngoài trời vậy nhá. Làm chỗ nào mà mưa không đến được ấy. Đây đéo biết chỗ này có được không. Ôi thiếu cái để may cho trong tủ này quá. Ôi địt mẹ. Chạy cụ thôi.
cái đéo nó cứ kêu sợ thế nhỉ. Trước này Nhờn tỉnh táo nhờn nhờn. đói quá bạn ơi. Đây rồi, có cái- thịt về cho anh em ăn rồi. Nướng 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 về nướng về nướng. Đây, có bếp ở đây. Vứt mẹ cục xương đi. Nhưng làm nào đánh được lửa, hình như là phải lấy ấy à? Phải có cái lá khô à? Ở đây tôi có lá khô rồi, thì tôi phải đánh nữa. Ờ, Nhanh không ngất. nhanh không đi à giờ. Tôi đói lắm. Bắt đầu trên rồi thật của tao não bắt đầu hoa mắt rồi. Bắt đầu nhìn ông đông thành 4 ông đông rồi. Đây là cái hiện tượng chơi đồ đây. Đâu, đây, bếp đây, đâu? ông ơi, đây. Phê còn hơn Đéo ơi, thà mắt đút trong kiểu này. như kiểu vừa hít kiểu vừa hít điếu thuốc lào xong. Ông còn nhiều sức không? Ông còn nhiều sức không? Thì ông xoay đi này. thoải mái. Đấy, đồ Thoải xoay mái tay này. đấy. Có đồ xoay tay chưa? Đây, đục quay đây đây. Ờ. Đây, chưa có. Đây lá khô này, Đang đấy. rung à? Lá Thế khô. bảo đang rung rồi mà. Thanh niên nào chỉ vào ấy. Thằng Thiện này Ông quay đầu mặt ra. đi tôi cái. Tôi có tính hay ngại. Bây giờ làm gì? Dùng Dùng dụng cụ tạo đốm lửa. Kéo biết để đâu à? Đâu nhờ cái chỗ ngủ đâu nhỉ? Thằng Thiện ra tao ngủ với. Đi địt mẹ. Đây à, đồ xoay tay đây. Đồ xoay tay đây, xong làm gì nữa? Xoay đi. Thả vào, ấn em vào luôn. Chìm sâu vào những giấc ngủ say. Liệu anh có thể Sử dụng đi, quên được sử dụng con đi. Buổi ấy. Đừng đập. Nhanh Đấy lên, à? tao sắp ngất rồi. Này. Sao nhưng mà tôi kéo vào một cái thì nó lại không sử dụng à? Đấy, ngồi xuống. Đây. Xong rồi vứt cái Đây. lá khô vào. Phê quá bạn, đang ngủ say quá. Mày sắp chết rồi cái kìa, Thiện à. Lá khô. Dậy đi, ông sắp chết rồi cái Rồi, kìa. ok. Đâu. Quay đầu ra. Anh em có kiếm gì ăn không? Có gì ăn cho tôi với. Xong rồi Đang gì sắp nữa bếp đây? để nướng. Này xong rồi làm gì nữa ông ơi? Ném vào, ấn e để ném vào. Ấn e vào cái bếp đi. Đây à? À đây rồi, ok. Được chưa? Được rồi. Khổ lần đầu làm chuyện đấy. Lần đầu quay tay. Nếu không biết dùng như thế nào. Kiếm gì ăn cho đỡ đói là được. Game giả lập xấu hổ quay tay. Mẹ, tôi đã quay tay, ông cứ đứng nhìn thì đéo ai mà quay tay được. Chơi khó Thôi tắt vãi bếp đái. rồi mẹ. Trời Tao sắp chết mưa. rồi, mắt tao nhìn đến răn rồi. Trời mưa đéo làm được bếp ở đây ông ơi. Mẹ. Tôi phải đi ăn cứt rồi. Ăn cứt rồi. Thì đúng là số phận của tao mất mạng rồi. Để xem nào. Ông trời đéo thương ta gì cả. Trong này nó đéo cho làm à? Đấy, trong đấy nó không cho làm, tôi thử rồi. Nó đéo cho. Khổ vậy. Mày ơi, tim tao nó đập Ok, như anh em mình đi. Thế bây giờ chỉ như có kiểu đi pháo giang rồi. ở đây thì cũng có giải quyết được tim vấn đập đề như gì kiểu đâu. pháo giang rồi. Đấy, nó chỉ cho làm ra đấy thôi. Chứ nó không... Đấy. Tim đập như pháo giang. Thế rồi. bây giờ thì cố gắng là làm cái tre thôi. Làm cái mái thôi. Thôi cố gắng làm cái Cố máy gắng đi. làm cái mái đi. Đây là có gậy sẵn đây rồi này. Có 2-3 cái gậy ở đây rồi này. Cố gắng thôi. Ở đâu cho mất nó- mẹ rồi? Sao ông nào phá rồi à? Thật ông người kia ông địt phá mẹ, mẹ thằng rồi Điên này sao? phá mẹ rồi. Thôi thế nào tao lại phá. Ông nhặt đồ xong ông vứt vào. Được Đây, chưa? Rồi. ok ngon rồi. Ok ngon. Sức. Rồi. Bây giờ lại Que ra dài. mấy cái canh. Que dài ở cái vừa lấy chặt ra là có đấy. Hiếu béo vào hello kìa. Làm mái Que lá dài thôi, đâu? làm một cái tạo một cái mái lá. Địt mẹ. Mày ơi, Rồi, tim tung giờ rồi. Đủ que dài chưa? Hello New Year. Bắt đầu. tôi còn hết mẹ nó ấy rồi đây này. Đây tôi có que dài đây rồi. Đấy, vãi cứt ạ. Đấy, ông kia ông cho dây thừng vào đi không? À cũng chưa được, chưa cho được, chưa cho được. Đây rồi, có que dài không nhá. Ông châm lại cái bếp đi. Trời đang tạnh.
Sợ đéo đủ lực, bây giờ sợ đéo đủ lực mất. Còn đủ được không? Còn nữa không? Thế ném đây tôi quay cho. Ném đây tôi quay. Không Đéo được nữa. Ném ra, ném ra, ném ra. Hay tôi ngủ một tí. Sao đêm về lặng yên Đâu nhỉ? Ném ra, ném ra. Đồ... Đâu Đi. ấy? Cái đồ đấy đâu ấy? Ở trong cái tab cuối cùng ấy, cái tab lửa ấy. À đây, đây ok, ném ra đây. Đi, nhẹ, thằng kia nó đứng nó hát thì kìa. Có lá khô đây này, Khổ có lá lắm. khô đây này. Không cần, tôi có tổ chim, có lá khô đây. Ok, thế tôi giữ. CPU hết có 1,7 bên mà nó like chi Đéo gì mình comment thằng chủ kênh không đọc mà thằng viewer đọc thế. What the fuck? mà Bây giờ thằng vẫn video chế đặt cái máy lá à? Có phải chế cái máy lá không? Có. Ấy cái máy ná vào nữa. Thằng Thiện vẫn bị ấy kìa. Khêu ra. Ông chưa làm hết đâu, vẫn bị Đúng này. rồi, vẫn bị đéo thì lại húp rồi. Thằng Thiện tránh ra nó chưa làm xong đã đòi ăn rồi. câu chết ạ. Làm xong canh xương để. Ở đây tôi phải đi ngủ đây. Lại bị tao lại bị đéo gì ở đây này. Được chưa? Sao mình cứ bị mất máu? Ở đây tao làm cho tiếp một cái kim xương nữa. Thôi đây mày tự làm đi này. Dưới chân đấy, xương đấy. Mày thu gom cái xương ra. Mày quay đầu ra để tao nướng thịt, tao nấu canh thịt. Đây bị là sao bị kim xương thế này? Tách ra, tách cái xương này ra. Này, đây xương này. Ông đấy ông kia cho một cái kim xương tao vẫn còn mà. Ở đấy, kêu vào như vừa lấy ấy. Ok. Cho vào nhảy cái mũ ra. Thăm ngàn mà không kẹp ngần rồi. Đéo hiểu Nhưng đâu. mà tại sao lại có cái bị đấy? Mày ngủ dưới đất Tại chứ sao sao? không có cái lán không ạ? Mày ngủ dưới đất. Không có lá À đâu. đây này. Ông ra húp canh thịt đây kìa. Thiện húp đi. Đây à? Đây tôi Được chưa? tôi xem. Làm nào để cho thành cái máy lá cọ lên bây giờ? Múc nước đã. À đây được rồi. Đấy được rồi đấy ông ạ. Đợi tí để tôi đi múc nước về tôi nấu canh cho mấy ông ăn. Máy lá cọ ông ơi, ông đi nhặt lá cọ về ông ơi. Rồi á. Lá cọ ngay cạnh cái này. Nhặt lá cọ bỏ vào đi. Gọi là Đấy, lá cọ về xong rồi làm lên để tí nữa là mà nó mưa hoặc là anh em còn xếp khổ. con lá cọ này bé quá kéo nhặt được. Đấy, lá cọ đây, đây thấy. Nhặt. Không đi xem cái khác để. Mẹ tiếng con ma đéo gì nó cứ ấy. Ê vãi đai. Tại mày bị giảm tinh thần. À, tí tôi vứt cho ông ăn mấy con ốc sên. Đúng rồi, tôi có con ốc sên đây này. Nướng lên. Tôi cho ông ăn. Đợi tí tao bảo mày cách ấy hồi tinh thần. Nồi canh thịt để ăn được chưa ấy nhỉ? Ăn đi. Được chưa? Tránh là tôi nấu tiếp này. Nó phải gọi là tăng bao máu luôn. Ngon mà. Thằng Thiện ấy rồi. Okay. Thằng Thiện xem máu nủng như nào, xem là có thiếu cái chất gì không. Thiếu tỉnh táo mẹ ngư. Với lại màu xanh là cái gì nhỉ? Chất béo. Ở đây. Đây này, tôi cho mày mấy cái hạt, mày chạy vòng quanh mấy cái hạt ấy là có mấy cái hạt này này, hạt cọ này này. Hết đồ ăn rồi, hết sạch đồ ăn rồi. Tôi còn mấy thanh kẹo đây này. Tỉnh táo để nào ăn đâu. kiếm cái gì tao ăn tỉnh táo á. Tao sừng tông một khi. Mày ra đây tao bảo mày cứ ấn nhấp ngủ xong mày ngồi dậy là nó sẽ hồi tỉnh táo. Nào, Cứ ra cái giường ấy, nhấp ngủ cái xong mày thức dậy, nhấp cái thì thức dậy. Nè, sao mày ấy đang ở đây tao không ngủ được. Có hồi đâu. Hồi 3 tỉnh táo một lần ngủ mà. Không rồi cứ đứng gần nửa nó cũng được hồi hai cái. Thôi nó cũng cơ Tao bản. nhặt cái nấm vàng tao ăn cũng được. Đấy ông trên đẩy này, Nấm vàng ăn cũng được. đẩy ốc trên này.
À ông ơi, cái chỗ này đặt được bếp thì anh em mình đéo đặt thì cứ chạy ra tít từ đằng đấy ạ. Khổ. Ngay đầu đằng này đặt được này. Ôi, sao ta xe mà không hồi tỉnh táo nhỉ? Ừ. Nó phải hồi 5 chứ. Điên à, mày phải nướng lên chứ, mày lại ăn luôn thì sao mà hồi được. Ăn luôn còn bị Tao ăn luôn giảm chưa? tỉnh táo ấy. Thanh niên mẹ đói kém thế cơ à? Thấy phát tát luôn à? Ra bếp mà nướng ăn chín uống sôi, đéo ai làm thế. Người ta đánh giá cho. Đây này có con ốc sên chín đây này, đây tôi lấy tạm vào đấy. Mưa tắt mẹ rồi. Làm bếp ở Tại trong người. trong ấy. Làm cái bếp Đây mới. tôi còn nấm, tôi ăn cái nấm vàng cũng được. Đây tao nhặt ốc sên ra cho mà tao nướng cho mà ăn này. Đây, Cánh ốc sên cũng được mà đúng không? Ai có cái gáo dừa để vào, để cái gáo dừa vào tôi ấy cho. Đây có dưa đây này. Đây tôi góp đồ. Hết mẹ mất thanh nhỏ rồi. đấy, có tỉnh táo rồi, có Gom tỉnh đây. táo rồi. Thu gom thằng to là được. Không tỉnh táo rồi đúng Chúng không? ta ký tên ít nấm vàng nữa là được. Đây ra đây ăn cả nấm, ăn cả ốc nữa đây này. Đấy, đầy nấm vàng à, ăn tí đi ở ý là tỉnh Tôi táo ơi, ông ơi. đấy. Xoay. Ông cầm mà. Đây tôi xoay cho. Tổ Tôi chim phải lá đi khô. một Nhanh lên không mãi to đó. mãi không sang màn. Khổ thân. Đây được rồi, ông để cái ấy vào đi. Ông để cái bát canh vào đi. Cái gì? Canh ấy. Nấu canh ốc sên. Tôi vứt con ốc sên rồi nhá. Nấu canh nhau hơn, nấu canh hơn. Tôi nghĩ là nấu canh hơn. Nó tỉnh táo của tao lên rồi mà tao vẫn có cái tiếng cọc. Chưa. Mày phải nhìn cái não ấy. Đây không ngất. Mày phải nhìn cái não ấy. Có cái não ở gần cái cọc máu đấy. Bao giờ nó đầy cái não đấy thì mới hết. Lại bị đốt đi. Mày mày. Đang đâu đấy? Lại bị cái gì đốt? Đang đâu đấy? Nhận. Ốc nướng tăng tỉnh táo à? Đéo nào động vật là quý ông ấy lìn luôn. Đéo hiểu luôn. Mày thổ dân thì nó có 3 thằng nó chỉ ra là thông ông thôi. Đấy. Mẹ cay thế. Đâu về là chết. Ở đâu, Ăn đâu đâu nào đâu. Anh em cho ít thuốc này, có ít thuốc không? Dừa xanh này. Giáp tay, giáp xương, còn kia giáp TT. Anh em có thuốc cho xin ít. Thuốc gì? Thuốc ấy á, đây này. Tao cả tá đấy, dưới chân đấy. Dưới chân đấy, lấy đi. Rồi anh em đi được chưa? Để xem nào. Được chưa? Ăn tỉnh táo vào đây, ăn ốc sên nướng này này. Đợi nó chín rồi ăn ốc sên nướng này hiện này. Lại tao lại cái kim giảm rồi, tao lại bị cái con đấy vào chân rồi, lại phải móc ra rồi để giảm rồi. Hai cái luôn. Thế Hai chân thì chân tách một cái cái xương luôn. ra, đây này xương đây này tách ra. Tự tách này. Đấy. Đâu? Thu gom cái xương ra. Đây tắm rửa phát. Đấy. Tách là gì mà mày? Ấn thu gom. Mở rộng thu gom ra. À. Mở rộng thu gom. Canh ốc Mở sên rộng tăng thu nước với protein thôi. Thế thì ăn ốc này đi này. Tao thử con ra xem nó có đúng như lời đồn. Năm tỉnh táo thật. Thật khổ, mình đéo ăn ốc bao giờ, mình toàn ăn thịt thôi. Có độc đúng một cái xương à? Đó. Đây cho lên này. Này, một cái xương ấy được 2 kim mà. Được có một cái. Đấy, 2 xương dưới chân đây. Lấy đi. Làm đi. Tại mày bị cái đấy nên là mày mới bị tụt não mà. Được chưa? Hả? Được chưa? Kêu đi. Anh chịu này dầu nữa. Hả? Kêu rồi anh điền. Anh đang gì? Hả? Thế mày uống với ai? Mày ở đây để tao đi tìm Mày tiếp đi. Uống được hết đêm thì anh chỉ tay uống vui thôi. tao đi tìm hạt chất béo. Mày cứ uống đi anh chơi cái gì đã. Em livestream thôi. Đi, để anh đang ăn ốc ngon, rủ anh uống bia anh chịu đéo được. Anh đang đăn đồ mày gọi là đồ rừng đây. Mày có con lợn mà đéo làm gì được không ạ? Đéo biết phi giáo. Tao một lá gì. thuốc nó bảo ơi. Thuốc nữa ở đây.
Lá đấy thì chắc là lá thường thôi nhỉ. Ở đây cho hẳn lá lily này. Đấy, cho thêm một thuốc lá này, 2 thuốc lá này. Đấy, Con này nó hút. cầm hết luôn đi, có gì mà dùng luôn nhá. Cái lá thuốc lá là để chữa rắn độc mới lại nhện độc. Hiểu chưa? Lá thuốc lá là chỉ chữa độc thôi, còn lá lily để chữa phát ban. Rừng của nhà mày sao nữa, cắn chúng mày mà tao Đây đây, cắn. đấy, thấm thuốc lá này. Mày đéo biết tránh, mày húc vào nó thì nó sẽ đang dùng sắp đây, nhặt được đây để quay ra. Khổ mẹ, mấy thanh niên trong này toàn xấu hổ thôi. Ốc sên đấy, ăn đi, nó hồi tỉnh táo. Đây còn con nữa này, dưới chân đây này. Thôi, có cái giáo. Đây này, trong bếp này này, đấy còn con nữa trong bếp đấy. Ăn đi, ăn đi. Ăn cái con đấy đi cho nó hồi tỉnh táo. Ăn đi á. Tiền. Ăn Ăn ốc sên đi, để tao nướng con khác. đâu ốc sên đâu. Ốc sên trong bếp này, 3 con đấy, ăn hết đi để tao nướng con khác. Tao cũng vừa vứt 2 con vào đấy mà. Đâu con đấy, đứng con đấy sống, đứng vứt lại đi. Ăn mẹ rồi. Phải lùn. Đấy, được rồi. Đây đâu. Ăn cái con chín đi. Đâu chín Có đâu. cái con nó quay hết đi, có cái con nó không nó quay Đây đấy, hết ốc sên táo chín Ăn đây hết thấy. rồi, ăn hết rồi. Đây thấy còn 2 con đây thấy. 2 con nó quay hết đâu. Đây mà, đây này, đấy. Ốc sên táo chín đây này. Ốc sên táo chín đây này, bên ngoài cơ mà. Cái đá này lém có trúng được chim không nhỉ? Ném không chết đâu. Bắn tên chết. Đấy, ốc sên táo chín này ăn đi. Đéo cái lông là cả. Cái này chưa. Béo mất luôn. Cái này là sống. Canh ốc sên tăng nước với protein thôi, uống nước với tăng tỉnh táo. Ốc được. Ăn ốc sên không thì nó tăng tỉnh táo. Ăn ốc sên nướng thôi. Ra tao ngủ quá. Đừng ngủ nhiều là nó tụt các cái hàm lượng vi lượng, bao giờ nó hết cái sanity thì Còn tao nó hết rồi, tao phải hết cái stamina thì mới ngủ thôi. Hết cái set đấy thì ngủ thôi, chứ còn không thôi. Đông tìm chất béo à, đây ra tôi cho này. Tôi đang đi săn lợn, chất béo thì tôi nhặt mấy cái hạt hạt cọ, hạt thông thì được mà. Lợn phi dễ mà, phi phát đầu nó chết mà. Đấy, phì mẽ vào mông, đang phi rồi thì lại quay Phi cái bờ mông mông lại, xác định không là kiềm mất- chế được, mất giáo. phải phi vào mông nữa. Mông xác định mất giáo. Này, Thiện dậy ăn đi này. Dậy ăn đi em. Không chế được cái giáo xương à? Giáo xương chế cái gì? Ok. Rau xương thì lấy rau xương. Rau xương với lại cái que Đâu, dài. chỉ cần một giáo xương, một xương với cả một dây thừng nữa thôi không ạ? Đâu mày đâu ấy? Có giáo xương rồi. À thế thì xương thôi nhỉ, dùng xương thôi. Dùng xương với que dài dây thừng thôi. Mày bảo ăn cái gì đó? Đây tao ném vào cho nướng tiếp cho mà ăn này. Đấy, còn nốt 2 con ốc này. Ăn cho hồi tỉnh táo, kết nhìn xem thanh tỉnh táo nó đầy chưa? Mất mẹ tỉnh táo và mất mẹ cả protein luôn. Cái não ở trên cái thanh ấy của ông ấy, nên là nó trắng chưa? Nó có bị đỏ không? Nó vẫn đỏ đúng không ạ? Nó vẫn đỏ như lúc ban đầu. Thế thì là ông phải ăn nhiều ốc sên mà. Coi ông chơi một mình thì giải trí, coi thêm mấy ông người mới ức chế vãi ngơ. Thế thì mới vui. Rồi đi săn thêm con lợn. Thôi, chắc là hôm đầu tiên thì mới tiếp cận thì chịu khó. Mấy hôm nữa thì Mẹ mới vào rừng thì mẹ gái mới về nhà chồng thì nó phải thế thôi. Xanh lá cây thì có tác dụng gì mày? hả? Xanh lá cây tác dụng gì? Điên là cái lấm ấy nó hỏng. Mày phải đọc ấy, không thấy hư hỏng đằng sau à? Lấm đấy có tác dụng là ăn là nôn ra bãi. Ra bãi nôn. Đấy, cả quả mày vừa nhặt nữa nó cũng là quả hỏng, ăn vào là ra bãi nôn. Ôi, trong tao nhiều ốc thêm á. Đấy, ăn đấy, nướng xong ăn đi xong rồi phắn đi. Mẹ cứ đứng ở đây. Mà chơi một mình ấy nó buồn lắm nhỉ. Có cái chơi cùng thì nó vui hơn. Có con lợn được ông ơi. Có lợn à? Ông chuột đây. Lợn à? Ừ. Ông đi đây cái hang rồi đi về gần về phía chỗ mình ấy. Đầy quá. Dao. À không có dao phải. 2 con đá được cái dao đây. Là 4923 nhá. Đây tôi đang đi nhặt dao đây. Không có đá à? Không có đá. Không có xương à? Có thì tôi
xương vừa làm mẹ cái mũi ấy thôi. Trắng rồi, đầu tao tỉnh táo trắng rồi nhưng mà đang bị đói không ạ? À đây có xương đây, có xương đây, xương đây. Máy tao đang bị Được đói. rồi, như thế là được rồi. Thì tác 2 cái xương à? Tao đi được rồi đấy. Một cái xương với lại một cái dây thừng thôi. À thế à? Ở đâu ấy nhỉ? 49 Ok, đây, 49 cái gì nhỉ? Đây em đi đây. 923. Chúc chuột dạy học vui vẻ. Tôi Ngủ đã vậy cái trường. Ok, chúc anh em ngủ ngon. Còn mẹ con heo ở đây đâu rồi? Đây. lại À vừa nãy tao bấm vào tắt cái VSINC bảo sao nó bị đơ. Đấy. Tìm mẹ. Ngon chưa? Ngon Đấy chưa? đấy quên nếu ơn bật. Đây ông Chắc ơi, tôi xong rồi, đây này, còn nhiều thứ lắm. Đi về. Giống như là live stream là tớ bật VSINC mà trong game tớ lại không bật cái đấy à? Thế nó bị xung đột à? Ở đây nó xung đột nên nó đơ màn hình. Để bây giờ tớ thử quay lại một tí xem tớ có quay được không. Ừ. rồi đi. Quay quay- thử xem. Thử quay lại lần nữa quay màn hình em tí nữa nếu không bị dở. Mẹ giờ mới kiểm tra đến. Thanh niên kia ngơ ngơ là đang là đéo biết tại sao là không stream được. Nên từ lấy là chỉ đầu chỉ ngắm vào là tại sao đéo stream được thôi, không tập trung vào game. Đâu rồi đi mẹ đâu à? Đi mẹ đây có tổ ong à? Nào nãy giờ mình cứ đúc đầu cái tổ ong này mẹ bố nó. Nên là cứ ngơ ngơ ngáo ngáo ấy. Này ông ơi, thấy tôi vứt ra ông. Anh em đâu hết rồi? À đây, thịt đây. Đây vẫn ở cái bếp mà. Ôi mẹ tao lại chạy đéo đâu nhỉ? Này làm lấy thịt nướng ngon hơn hay là ấy ngon hơn nhỉ? Nướng thì ngon hơn mà dự trữ được. Nhưng mà nấu canh thì nó sẽ Kéo là nấu canh thì nó sẽ nhanh hơn. Nấu canh thì rất là nhanh. Mà muốn ăn ngay thì nấu canh. Cái dừa này tao có 2 cái vỏ dừa này. sao... À, đây. Để em đứng em bắt đĩa cho hai thanh niên. Mày có đĩa này, thằng này có đĩa này. Đây để tôi làm tí canh. Được rồi. Đi, chuẩn bị đi đi. Đi sang bên kia đi. Nấu canh đã, tao hút cái tao đang thiếu máu quá. Mẹ bán nước canh đỏ lòm. Nước bẩn mà. Đấy, nó phải như thế. Tao nào hút mẹ ăn canh rồi. Ai hút đâu? Ai hút còn đâu. nó chín. Hâm à? Đeo mẹ thanh niên Thế chí trực là ăn rồi. Sao nấu canh xương Tôi à? chạy xuống tôi rửa đầu tí canh xương. Nấu canh thịt đi, ăn canh thịt là ngon. Thằng này nó húp hết Thịt rồi. ngon hơn à? À không sao, đây tôi ấy đã. Đây tôi có 2 vỏ dừa này, ông nào lấy chế tạo cái đấy đi, biết chế tạo cái canh đi. Cứ ăn là được thôi. Ăn là sẽ thành vỏ dừa đấy. Này, tao làm mẫu cho. Tránh nha. Đấy. Này, đấy. Nhưng mà đây Được rồi, đấy. Đấy được cái vỏ đấy, lấy vỏ đi. Tao ăn hết lõi rồi. Tao vừa đặt vỏ dừa ra mà. Chưa? Đệt nè. Ơi giời ơi. Đổ nước vào. Tôi quên rồi. Tôi đi múc nước cái đã. Múc nước để dự trữ. Sao đéo đổ được mà? Ở đây được rồi. Rồi. Ông kia đầy chỉ số chưa? Đấy chưa? Đi ăn, đi ngủ, đi tiếp đi. Thiếu tỉnh táo protein thôi. Thế thì ăn cái con ốc Nhưng mà tên cái đầu của tao trắng hết rồi, trắng gần hết rồi. Trắng là được rồi, trắng là được rồi. Thế là được rồi. Trắng là ok rồi, đi được rồi, đi thôi. Đi. Đi. Lại đi hướng cũ chứ riêng nào. Anh em không dập lửa đi. Cái mẹ lửa nó khắc tắt đi. Còn thiếu ít nước thôi kệ mẹ. Quên mất không xếp nhỉ. Quay lại xếp cái. Xếp đi, ông xếp là được đúng không? Bọn tôi phải xếp không? Ông xếp, ông giữ đồ. Không cần đâu, ông không cần đâu, tôi xếp mà được. Được rồi. Phải ông xếp. Rồi đi. Rồi đi, anh em đi. Đi thì cứ đi bộ thôi, chứ chạy là nhanh mất sức lắm. Cứ đi bộ bình thường thôi. Chúng ta Rồi. sau vẽ một tiếng rưỡi này chào mừng anh em đến với K2. Đứng lại chờ tí. Tại sao? Chào mừng anh em đến với Green Hell. Và ngày hôm nay chúng tôi sẽ đi khám phá map 2.
Bây giờ mới bắt đầu đây này, bây giờ mới bắt đầu K2. Mày tao vẫn bị thế mày ạ. Bị gì? Vẫn đéo đấy được. Đâu xem nào. Không livestream được hả? Vẫn bị thế. Bị à? Được rồi, để mai tao xem nó set up cho. Nhưng bây giờ thì tao cũng đéo biết mày bị làm sao mà tao chỉ được. Đi. Đây, ok. Đi mai Tí mày xem view qua tao cho mày xem. tí xem view cho tôi xem cho. Giờ nói thì biết đéo hơn nào một lần. Đi, cắm hướng E mà khá phắn. Nhặt cái nấm này tí nó uống nước ở đấy. Đấy, mưa rồi kìa. Tao sắp buồn ngủ đến nơi rồi mày. Buồn ngủ nó hết stamina hả? Sao nãy đéo ngủ? Nãy ngủ đầy rồi mà đéo sao nó nhanh hết đấy. Xem người ông nó có báo gì không? Báo đồng hồ đéo gì rồi. Có đồng hồ là hết đấy à? Hết. Ông ơi, ông chặt cái này đi. Roi này, mỗi người lấy một cái roi đi. Lấy roi đi. Được rồi, đi nhanh sang bên kia. Đi nhanh, cắm thẳng Đây, nghe đi nhanh luôn. này, lại có cái cây nữa này. Thôi đéo cần nữa đâu. Lại có cây băng bó này. Nhiều băng. Mày cũng nhận đồng hồ kìa chưa? Hả? Đấy phải. Đồng hồ là tao đang bật đồng hồ tao xem hướng. Tôi cũng có đồng hồ đây nhưng mà không biết là bị làm sao. Đồng hồ đấy là thiếu chất. À thế à? Thiếu chất, thiếu một trong 4 cái chất đấy là nó sẽ báo cái đồng hồ. Thì khéo lại tổ kiến. Ngáp rồi, tao ngáp rồi, buồn ngủ rồi. Khéo là cái tổ kiến. Thôi cứ đi ngáp với băng ngất ở đâu thì tao cứu ở đấy. Cứu được à? Cứu được. Ngất thì tao cứu. Đi cùng nhau thì không sợ. Đi một mình mới sợ thôi. Đi nhá, đi sát người nhau nhá. Đừng để lạc nhá. Đây. Tôi đi trước, rắn rết thì tôi cần Tôi đi trước rồi xử rắn nhá. dừng lại hộ. Rắn rết gì nó ăn trưởng trước. Tao đưa ra trưởng luôn. Nghe tiếng ong vo ve quanh đây. Người ong đây là bọn cứt mẹ ỉa ra đấy. Đấy đi qua chỗ này là có mấy cái quả ấy này, giờ nếu có quả. Mày lấy rồi thì đi đéo là còn. Đấy, ăn cái nấm vàng ấy tỉnh táo lên. Rồi rắn hay sao ấy? Không. Anh em đâu rồi? Tiếp hướng E này. Cố lên, 44 rồi. Khoảng 40 là gần đến nơi rồi đấy. Rồi. Đi. Nhưng không mất dấu. Mất tên là mệt lắm. Được chưa? Đi. Rồi. Trời với chạy đéo nhanh đấy. Đây, vẫn ở đây mà. Quả này. Người ta đã sức yếu rồi. Đi tiếp đi. Ok, còn thiếu ít nước thôi. Tôi chỉ cần thiếu ít nước là được. Nước à? Nước tí tôi ném cho. Nên mà tôi chỉ có nước bẩn thôi. Chắc là phải làm. Sắp ngất rồi. Ngất thì tao cứu. Cứ đi. Đi cùng nhau thì không sợ đâu. Ngất Em mà sợ. rồi. Ngất tôi lại cứu. Đây, nhặt cái nấm này tí nữa xử lý, tí nữa uống nước là được. Cái đéo gì nhỉ? Đéo gì vo ve. Bọn Nghe đéo đâu nhỉ? thằng kia nó ỉa bậy nhiều chứ sao? Đây là quả này. Đề. Đâu rồi, sao lại đứng lại rồi? Tao ngất rồi mày. Cứ đi ngất ở đâu thì tao khắc ấy lại. Tao khắc cứu. Cứ cắm đầu mà đi thôi. Đấy, hết sạch rồi. Thì cứ đi. Ngất đấy. Rồi dậy đi tiếp. Ok. Đi. Ôi thì mẹ dậy được nhiều ấy thế. Thì tí ngất tao lại cứu tiếp. Thế thì mới nói. Thế tao bảo cứ đi gần nhau thì đéo sợ.
Đi một mình thì mới sợ thôi. Một mình ngất thì đéo ai cứu thì mới sợ thôi. Ngất thì trong cái lúc ngất là sẽ bị mấy cái con sâu con bọ nó tấn công. Đây rồi, Nó đốt đít. nó đốt đít, bị sưng lên mất não các thứ như vừa nãy mày bị đấy. Mày Ê, xem thằng tên Lan, tên thằng tên Lan. của tao là gì ấy? Mày xem tên của tao là gì ấy? Tên trên đầu tao là gì ấy? Chú Tễo Vlog 1998. Thế à? Đây rồi, Có đổi tên đến có đến đổi cái tên dốc không? đây rồi. Con dốc Đây là dốc đây à? con dốc vừa nãy Dốc đây. Tình à? Con dốc Đây gọi là dốc Tình à? Kêu còn dụng ra. Ta làm hớp. Đây bát trái dừa đây. húp đi. Có bát trái Đấy, dừa, trái dừa nhức nước sạch đây. đấy, uống đi. Đây chỗ này anh em mình đây đúng không? Đồ của thiện đây này, Cẩn thận. nhặt đi. Đây đồ này ông ơi, ông nhặt về, ông nhặt lại này. Mấy cái nào hư hỏng thì ném đi nhá. Để tôi nhặt. Chờ nhá. Chờ tí nhá. Rồi ôi. Giờ Được thành heo. thiện xạ mẹ rồi. Phi heo dễ mà, nhưng mà đừng để nó ấy là được. Quét cái nghèo. Lấy xương không? Còn đấy chúng mày đèo đây gì? Đấy, đồ mày vẫn ở đấy đây, ra mà lấy. Đâu. Xếp cái, xếp cái. Tôi bị nặng quá rồi ông ạ. Chắc là tôi phải vứt bớt ra. Đồ vừa đấy đâu? Vứt thịt đây tôi cầm bớt cho. Đang nặng nhất cái thịt Đồ vừa đấy. đấy tao đâu mày? Đấy, ở dưới đây. Ngay dưới cái nèo ấy. Thôi kệ mẹ đéo cần đồ nữa đâu. Đồ này mẹ có cái đéo gì đâu. Toàn đồ vớ vẩn. Đi tiếp đi. Anh em xếp cái đi xong đấy. Thiện hết sức này ngủ đi, nằm ngủ đi. Đâu ngủ đâu? Đấy, ngủ Thế à? dưới nèo ấy. Ngủ leo ấy xong rồi đi tiếp nhá. Sắp đến nơi đấy, sắp đến cái cầu rồi đấy. Ok. Cắm thép theo hướng E này sẽ ra cái cầu này. Mày đợi tao. Phun giáp các thứ rồi. Sinh tồn hơi xương. Mạnh có thiếu cái gì không? Thiếu có đồ gì không? Đây để tôi xem. Thiếu chất xơ gì không? Có cái đéo gì sao lại có cái gì và số 1 cái hình hình ruột nó là cái gì nhỉ ông nhỉ? Ký sinh trùng đấy, ăn nấm ấy vào, ăn nấm cam vào. Mày đâu? À đây à? Vẫn ở đây, chả đi đâu cả. Đi. Đi. À đây được rồi, ok. Mày đâu? Tôi chả làm gì mà nó nhiễm ký sinh trùng. À, nước này, uống được này. Đâu? Alo, Đâu? Đâu. nước này uống được này. Nước này uống thì uống được, Ok. nhưng mà uống nhiều thì sẽ vẫn bị đau bụng nhá. Thôi tôi chuyển, tôi đủ rồi. Uống một cái thì được, nhưng mà uống nhiều là vẫn bị đau bụng đấy. Rồi đi thôi anh em ơi. Ôi, thịt mẹ uống phát hết mẹ vũng luôn ạ. Vẫn còn đấy, thì đừng uống đi. Thôi được rồi, đi. Đi tiếp. Trứng này để làm gì ấy? Trứng ăn. Trứng chim hỏi Ăn điểm luôn. gì? Nướng lên mới ăn được. Ăn sống luôn. Phải lồn. Thanh niên mẹ ăn, người ta ăn chín uống sôi, mẹ thanh niên mẹ cứ từ từ đi lên hướng trên này. Cái ra ông chuột ông biết đường thì còn đỡ nhiều nhỉ. Không mình thả ở đây để biết đi đường nào. Tội đéo nhớ đường rồi, đéo nhớ là cái cầu chỗ nào. Nhưng mà sao mày biết là sang bên hướng E? Thì tao chơi rồi mà mẹ. À thế à? Tao gặp phá đảo cái con này rồi. À đúng rồi, đi ngược lại. Đường bên kia, đường S, Đấy. hướng S. Phải cứ Gặp cái nhà thổ dân nên là nhớ rồi. Thịt mẹ bị đỉa sao nhá. Tôi người bận rồi. Cái mẹ người bẩn chả sao đâu, người bẩn đừng có ăn là được. Nhớ rửa tay trước khi ăn. quá. Đi. Ra hướng S đây này. SE. Đây cái cầu đây rồi. Chạy. Ý. Cái cầu đây rồi. Chạy nhanh lên. Ông kia chạy nhanh lên. Chờ với. À, mẹ bây giờ lại phải sửa cái cầu này cơ anh em ạ. À đấy à, chặt tre à? Chạy. Ai cút. Thế bây giờ là lấy tre ở đâu nhỉ? Tao vừa thấy bụi tre, tao vừa có bụi tre anh em mình đi qua đấy. Đâu bụi tre đâu? Ở bên đường dưới này cơ.
trở về cái chỗ mà mình rẽ mà mày bảo rẽ cái lúc mà đường rẽ ấy. Chỗ nào gần gần thôi, chứ đi xa quá thì đéo được. Đây. Đây che đây. Được. Đây ông ơi. Chặt luôn. Hai bụi này. Trong chặt cây to không phải chặt cây nhỏ, chặt cây to. Cần cây to cơ. Thì mẹ vãi cả cầu gãy, giờ lại phải làm cầu. Thì đây có cái tre to, mấy cái này thôi. Mấy cái cây to. Đây này, mấy cái cây to đùng này. Phải chặt mấy cây to đùng này. Mày chặt cái bụi. To thế. Đấy, chặt cái cây đấy thì tao vác ra. Rồi. Mỗi người 3 khúc ra nhá. Ok. Kiểu gì map nó phải có để một vài cái. Mẹ nó phải để cây tre ở đây chứ không bắt bố mày về tận nhà lấy đéo bao giờ mới xong. Đâu rồi, cái che to đâu hết rồi. Rồi mới thăng được 3 cái thôi không ạ? 3 cái này được rồi. Đi mấy tơn là được. Đấy. Thả vào đây nhá. Thả vào cầu. Mẹ giá mẹ rồi. game giả lập làm cầu mẹ rồi. Ê, mẹ thanh niên chạy tít thế. Bình thường thôi. Chạy lăn ton. Làm nào nữa, bấm vào đâu? Bấm đấy cuối trong ấm anh nha. Được. Này tôi nhặt về có 2 cái mà tôi bị nặng không ạ? Đây được rồi, đi được rồi. Thanh niên Đeo nô cầu nữa à? còn chia không ở đây còn này. Cho đây. Ơi. Đeo nối được nữa. Không nối được á? Thế thì xem có cần dây thừng không? Nó đòi dây thừng đấy. Xem có phải dây thừng dây thiếc gì không? Xem có phải dây thừng không? Đúng rồi đây này, cần dây thừng mình chặt nhiều quá. Chặt cần. Ôi, dây thừng mà. Đây dây thừng đây. Đây dây thừng đây, ok. Đây lại tiếp tục cũng. Lại đút vào. tiếp vào. Được chưa? Đây, tôi vác tiếp 3 khúc nữa này. Đã đủ rồi. Chưa đủ đâu, thiếu 2 khúc. Vào cây Cứ sang được cái đảo bên kia phát là mình làm được nhà bên đấy là sẽ ổn định ngay. Cần 5 khúc nữa, ông 3 khúc rồi gì thì phải chặt 2 khúc nữa mới được. Con bên dưới còn che to. Còn 2 khúc thôi, thế là cần 3 khúc nữa. Thế còn 3 khúc nữa này, 2 khúc nữa. Đây có một khúc to đây này. Đấy, 2 khúc nữa với lại dây thừng nữa là được. Tìm dây thừng nào. Còn một cái dây thừng. Anh em đắp lốt vào để tôi lấy dây thừng nhá. Ok. Viên chú tễu cục xúc vậy cứt rồi. 2 khúc hay 3 khúc? 2 khúc. Tôi cầm luôn cả 3 cũng được. 3 khúc về cho chắc. Cầm luôn cả 3 ra, mỗi người cầm luôn vác luôn ra để có gì mình làm lọc nước được. À thế à? Mang về làm lọc nước được. Thừa mang về làm lọc nước. Nhưng mà vẫn phải vác trên cây ấy. Vác trên tay. Lúc nào phải vác trên tay. Để mang về nhà lọc nước luôn. Thiện đâu ấy? Đó. Thiện đang chặt cây kìa. Được chưa? Chặt lốt lấy 3 khúc đấy đi, cầm luôn đi. Ok, xong rồi, đi. Đi thôi. Thăm ngàn. Đi. Đây là đâu rồi? Kia các thanh niên bị lạc nghe thôi. Lại điếu đâu rồi? Đây, ra đây. Tao mới quay lại là được mà. Đây. Thấy tên tao chưa? Cẩn thận. Được rồi đấy. Rắn nó đớt vào nhá. Cầm 3 cái khúc đấy nhá. Đi. Cầm về nhà. Người đi đầu là chú lái tàu nào. Chú lái tàu. Thầm ngàn quá. Hello Izuki. Đây, chỗ này à? Mình sống ở trong này được à? Không, chỗ này cùi bắp sống đéo ở đây. Ra chỗ có nước, có niếc đàng hoàng. Tôi nhớ là ra phát là thằn lằn đang kinh chuột neo này. Bỏ mẹ đi. Ở đây tôi chặt luôn thêm 3 khúc nữa tôi cầm theo. To ngay đây để chặt để phải đéo đâu. Nhưng mà mày qua được đây không mà chặt. Cái cầu đã gãy rồi, mình phải làm sửa cái cầu để mình qua. Đây, hai cái cây đây này. Được rồi, đi tiếp đi anh em ơi.
Đi. Được chưa? Xếp hàng. Đợi tôi tí. Người đi đầu là chú lái tàu. Ở đây còn khúc nữa này, mạnh nhặt nốt nhá. Nhặt về nhà là có gì ok. làm nhà luôn, làm nhà tre cũng được đấy. Làm nhà tre cũng đẹp mà. Đấy, ở đây còn khúc này. Đây tôi nhặt 3 khúc, về được. Rồi 3 khúc là ok rồi. À nhưng mà mình còn phải xem đồng hồ để xem hướng cơ. Nãy chơi một đợt step một mình cuốn quận. Mai thức dậy là như ông cụ 80 không? Tôi quen ấy rồi, nó không ấy đâu, không có chuyện ấy đâu anh em ạ. Rồi đợi đông ông Mạnh ấy. Đỉa rồi, tôi đang bị đỉa nó cắn đít. Chỉ có hôm nọ ấy là cái thời tiết nó thay đổi cho nên là người nó mệt mỏi thôi. Còn bây giờ hết rồi, khỏi rồi, lại khỏe rồi, thoải mái. Anh em không biết tôi hôm nào trở thức đến 3-4 giờ sáng. Đấy chưa? Chưa xem được ấy, cứ đi thôi. Tôi bỏ xuống tôi bắt con đỉa đã. Rồi tôi cũng bỏ xuống tôi xem ấy đấy. Tôi xem hướng. Nó báo đỉa đúng rồi. Đi Phải hướng tay thanh niên này làm đốt ruồi vãi cứt. hướng SE. Bắt À con rùa này. rồi để em gì? Con rùa để làm như cái nồi ấy. Thay cái bát dừa. À ok. Đấy. Ok đi thôi. Cái đứa con rùa ngon anh em. Đây này ông kia hay bất tỉnh táo để bắt ốc sên này. Thôi đéo cần đâu. Con đéo được rồi. Này, em trắng sẽ phải lột. Tôi nặng quá rồi. Rồi đi. Ông ngon đỗi vứt đồ. Ui bên này toàn to rồi vãi cứ thật. Thôi tôi ném mẹ đi nhá. Bên này khu vực để làm nhà nào à? Tôi ném mẹ đi để tôi xem đồng hồ. Đéo xem được đồng hồ. Rồi nhiều che mà cứ đi đi. Đi nhá, cứ đi nhá. Chỗ này đầy tre, anh em mình không phải sắn đâu. Đi ở dưới này, đi qua con sông thôi. Theo kỹ năng sinh tồn của tôi thì cứ ven theo cái men sông này là được. Đấy, cứ men theo cái ven sông này là ok này. Đi theo cái bờ sông này đi. Kỹ năng sinh tồn. À đây rồi. Mẹ, đây rồi. À cá sấu nhá. Anh em lùi bước. Có cá sấu nhá. Một phi ở đầu là chết ngay. Cá sấu với chúng tôi này, cá sấu với chúng tôi. Cái nút nào là kia? Chuột giữa. Từ con nhện. Làm gì chuột giữa mày? Cái chuột giữa ấy, cái chuột lăn này. Ui rồi ôi, cá sấu đen thu gom luôn. Đây rồi, anh em ơi. Đảo lý tưởng đây rồi. Sang bờ đi. Đừng có lội nước nha, lội nước là rơi mất tre. Vứt hết che đi rồi. Cứ đứng, cầm tre sang. Cầm tre sang. Đi. Sang đi. Đợi tôi tí, mẹ tôi nhiều xương quá rồi vứt bớt đi đã. Quả này. Rồi, tao cầm cho tí tao đưa cho. Nặng quá rồi, ném bớt cái gì đi bây giờ. Cầm tre à? Tre đâu hết rồi? Hả? Cần nhiều tre không? Sao ông nào vác hết tre tôi đi rồi à? Thôi rồi không cần đâu, cần một ống để làm lọc. Ba thành thì tôi vẫn vác 3 thành. Tí nữa mình làm khi mà mình có ấy mình làm cái mà lọc nước kia uống ngon hơn. Giờ dùng tạm thôi. Ở đây cũng có tre này, thôi đi ném mẹ đi. Ở đây cũng có tre, đầy tre này. Đến cái đất này hình như toàn che nào đi. Đây, thiên đường của anh em đây. Đeo mẹ. Xóa đi anh em. Mời anh em vào nhậu. Đây. Cần Biết cho có những cái này. cần câu đây này. Xếp cái tính tiếp. Đấy, cần câu đấy. Ra đây câu cá. Đấy có ngay thịt cá sấu đen để liên hoan đây anh em ơi. Rồi, mẹ anh em nhậu đi. Bi đông nước đây này. Ôi, bếp lửa này. Quẩy thôi. Trong này có mấy cái túi hạt các thứ này lấy mà ăn này. Đấy, gậy gủng các thứ đấy lấy mà ăn. Chỗ này mẹ châm bếp thì nó hình như là nó vẫn bị tắt thì phải. Tôi nhớ không nhầm là thế. Này mình vẫn phải làm nhà nên đàng hoàng.
Nhấn cái gì để giật mà. Nhấn cái gì để giật cần câu. Phải có ấu trùng. À đây tao cho mày cái ấu trùng này một câu này. Ra đây. À thôi đéo thì tao để tao bắt tôm còn hơn. Ra đây có cái vó tôm. Ra đây có cái vó tôm này này. Ui dừa nhiều lắm anh em ạ. Tôm Làm kiểu ảnh tôm sống. đăng Facebook luôn. Đã đến miền đất hứa. Sao ở đây nước bẩn nhỉ? Tôi tưởng nước không an toàn chứ. Kiểu mẹ có nước là được. Đây cho con ấu trùng vào đây để bắt tôm này. Dưới có cá điện trích cho không có cá điện đâu. Anh em bây giờ là thích ăn cá hay là thích ăn lợn? Bây giờ có cá sấu, thịt cá sấu đây, ăn thôi. Châm bếp lên chiến thôi. Ông châm bếp lên đi, là quẩy thôi. Đéo mẹ đi ngủ đã. Ông nghe tiếng ấy à? Cá tiếng gì? Nào là lợn, thịt cỏ, thịt kiếc rồi rất nhiều. Người ta lại đấy rồi, mẹ tao ăn cái ấy rồi. Thiếu chất béo thôi, tí nữa thì cũng vào đầy. Gậy này ăn có dụng gì bạn? Chả biết, ăn nó mở cái ra đấy. Sao lại có cả gậy á? Nó dịch sai, dịch ngu thôi, nên là cái đồ lon ấy, đồ hộp ấy. Tao đéo có được con cá mà cho tao biết sâu tôi câu cá rồi. Tách mấy cái đồ thối ra là được. Tách mấy quả thối ấy. Rồi. Rồi bây giờ anh em thích ăn canh gì nào? Nói câu anh em thích ăn canh gì? Để tôi đi ngủ rồi đã. Canh xương nhá. Canh thịt, canh xương có hết đây. Sao không vào rừng lá này nhỉ? Rồi. Ông là đã ngủ à? Một cục xương này. Này sao tôi không ngủ được cái xương này? Bên. Ông lạc cả mẹ. Thiện quay mặt đi để tao ấy cái. Đừng đứng. Thiện. Thiện đâu rồi? Quay mặt đi để. Đấy. Có phải đái không ạ? Tôi không ngủ được cái xương này. Canh xương này. Úi, chất béo kìa. Tại sao? Năng lượng này. Ngộ độc thực phẩm. Đớp cái túi hạt này xem nào. Ai thiếu chất béo không? Chất béo tôi có đây. Đây, ném vào đất nhá. Này, đấy. Sao để ngủ được nhỉ anh em nhỉ? Này, đớp đi. Thịt lợn cỏ này cho nướng hết đi. Đấy rồi, hình như tao dính cái đéo gì người rồi. Dính cái gì? Mẹ tự dưng có máu à. Mưa không bị tắt bếp đúng không? Cái chỗ này làm bếp ngon đấy. Gì mà sao cái ở đây bị con đỉa mới bắt tao bắt. Mày bắt được mà. Túm nó Này, kéo cái ra. này, cái giường này lởm quá ông ạ, tôi đéo ngủ được. Tôi phải làm riêng cái giường Sợ khác thế thôi. nhỉ? À đây, Ngủ được cái mà. giường này mới ngủ được, cái giường kia không ngủ được. Tôi vẫn ngủ được mà. Có 2 cái. Thế chắc là mỗi thằng một cái rồi, đéo chung chạ rồi. Nó không cho chung rồi. Sao lại connection time out ấy kìa? Ông kia tắt mẹ rồi à? Hay là mất điện mẹ rồi? Thử hú hết lên xem như nào. Thiện ơi! Mẹ bảo bắt đỉa cho xong rồi là mình đéo bắt được cho hắn luôn. Thấy mẹ cúi xong bắt đỉa xong mình đéo bắt được luôn. Rồi, thấy ngơ rồi. Thế nào? Thì bây giờ thì khai hoang cái chỗ này ra. Thấy đứng như phỗng rồi. Chủ tễu đã rời đi. Chắc là mất điện rồi, điều thì nói gì là mất điện rồi. Nước cam này. Phỉnh. Ở đây ngon phết nhỉ, không bị cái gì cả. Đây nhiều đồ ăn ngon lắm.
Lần trước tôi đi được khám phá là từ cái chỗ này. Anh em mình làm cái máy hứng nước mưa ấy, giống như ở cái chỗ trại ấy nhỉ. Vứt ấy ra là cũng hứng được mà. Vứt mấy Có cái bát vừa. ra, vứt mấy cái bát ra. Bây giờ có thể dọn dẹp cái chỗ này đi. Dọn dẹp chỗ này đi mà xây nhà. Bây giờ anh em thích nhà mấy tầng nào? Làm nhà chia nhé. Đây nhiều chia nên làm nhà chia. Đây nhiều tre thì làm là tre được. Mẹ đứng gần sông này không biết là cá sấu nó lên không nhỉ? Lên thì lại có thịt chứ có đéo đâu. Nhà trong này mình không xây được à? Xây được. Nhà trong này mình có xây được không? Xây thêm vào luôn nhé. Nhưng mà nó vướng cái này, nó vướng cái này. Dọn đi đã. Ở đây có chuột không? Vãi niu. Tất nhiên cái đéo đâu. Xây biệt phủ chứ còn gì nữa. Biệt thự. Thực ra thì cũng đéo cần đâu, nhà mình có bếp ấy, nên là mình cứ lấy nước mình đun lên mình uống là được mà. Đấy, được rồi đấy. Tôi phá được cái này rồi này. Đây, lại thêm 4 cái gáo dừa nữa thì có mà mẹ mưa xuống cái có mà hứng như kiểu là bây giờ mình chế cái mái đúng không? Đừng chế mái vội. Mái này bên sau mình làm mái bùn hơn. Cái bùn á? Ừ. Mái bùn ngon hơn à? Mái bùn thì mình còn lên tầng được. Nhưng mà chế cái mái lá này thì lúc sau mình lên là mình dẫm lên là nó sập mất. Dọn dẹp mấy cái cây hoang này đi này. Kia on rồi đây. Chắc thanh niên bị đít ấy rồi. Chắc mất điện nó mất mạng rồi. Khả năng cao mất mạng. Mấy mà chỗ này lại thành cái nhà thiên đường như nhà của tôi đâu. Như cái nhà cũ đâu. Tôi đang chế mũi tên. Đấy tôi mẹ gom được 3 cái sắc vẹt ạ. Đến lông. Ra một đống. Đến lông. Địt mẹ vừa mất mạng mày ạ. Tao biết ngay mà. Đồn mẹ. Bắt mẹ. Mai chơi. Cáu vãi hồn. Mày qua mày tem vi tao xem setting tao cái. Tí nữa chơi lốt ạ. Để anh em quẩy lốt 50 phút nữa dọn dẹp tí xong rồi mai mình xây nhà được. Dọn dẹp quanh quanh thôi. Bực đéo tả được luôn. Dọn dẹp quanh quanh thôi, mai xây nhà. Hai ông nhà gần nhau luôn à? Không, thanh niên này ở xóm khác. Cái xóm khác. Xóm nước đen Nó khác nhau ấy lồn. thì kiểu là xóm nước đen nữa. Mấy cái đống ít lá này ném ra bờ này để mà nó khô này, sau này thành lá khô là mình châm được lửa đấy. Ngồi đăng clip vậy. Xem nào. Ném ra cái bờ đá này này. Tôi Vứt ra bờ đá này, sau này mình ra mình lấy nó thành lá khô đấy. Ôi có lưỡi câu này. Rồi là có các kiểu này. Kim Sương làm lấy được lưỡi câu. Bẫy đá này, bẫy trông này, mẹ nhiều bẫy bố đời vãi. Đây. Que dài. Thiếu quả nhạc bản hiệu. Quên. Hôm nay quên không bật nhạc. Rồi lần sau sẽ có nhạc anh em.
Ôi cái đệt. Tôi nhớ là có cái đồ làm nước bằng đéo có rồi. Đang làm bằng tre này. Làm bằng tre xịn hơn à? Không phải, ở chỗ mình có nhiều tre. Chỗ mình có sẵn tre ấy. Thế thì đâu làm bằng tre đi. Que dài. Tôi que dài đúng không? Có cần tre dài à? Tre Cần dài. tre đúng không? Đây có sẵn rồi. Đấy, có sẵn mà. Lá chuối nữa là được. Ngon vậy cứt luôn. Trái hoang. Quên mất rồi, tôi không bật nhạc, không có quản nhạc huyền thoại của kênh. Quản nhạc làm nên thương hiệu. Nhạc gì? Quản nhạc của Nhạc tôi. bài gì đấy? Quản nhạc tôi vẫn hay chơi Green Hell đây. À. Cái tưng hả? Đây để bật lại. Cho nó nhớ. Quản nhạc không đéo nào bật. Đấy, đéo biết cái muỗng này để làm gì luôn. Thôi anh em xuống lấy bùn này đi, xây cái bùn đi nhỉ? Làm cái máy bùn nhỉ. Chúng nó lại chuẩn bị thôi, chuẩn bị các thứ. Nước sạch vãi, trong cái này mà không uống được à? Cái đéo gì đấy? Cá sấu, ui cá sấu, đến con mẹ. Cẩn thận nó ngoạm phát chết đấy nhá. Này, ngoạm anh này. Con này ngoạm phát chết đấy. Nên cứ cẩn thận. Ôi mẹ, anh em mình để con này nằm đây cho nó thị uy. Để con đấy là dọa mấy con khác. Để cho chúng nó biết Chúng nó biết đối là đầu với cả mẹ bộ tộc Very Khát Mau. Mẹ đang tí rất và đít. Mất dậy, từ mất dậy. Quả đấy rồi. Ông kia là kiểu đeo gì? Thì có một ngoạm là bay màu. Đấy. Đoạn tre. Thằng danh con đi mẹ ít tuổi dám hú hí thì mẹ hú mới láo. Hú gì? Cái gì đấy? Cái đéo đấy. Thằng Huy ấy, sao rồi? Tân Ngọc Huy ấy. Cái thằng đấy thì nói gì đéo. Thằng đấy tao đéo tiếp chuyện. Lợn cỏ cháy mẹ rồi không ạ? Ai Cháy bảo có ăn được không? ăn là bị trừ não, trừ tinh thần. Cất thì có mẹ đi. Bỏ đi, thiếu đéo thì thịt đâu. Ở đây đầy cá mà. Đây thịt cá ăn cũng được mà. Nó bị hơi phí. Mất mẹ. Ông để nó thối, xong rồi mình tách ra lấy ấu trùng để mà làm, lấy dòi để mà làm thuốc. Đấy. Ở đây đúng thiên đường mẹ luôn, cái đéo cũng có. Chia có, cây có, đủ các loại cá có. Làm miếng thịt lợn đi, thịt cá sấu đen đi, vừa giết được con xong không ạ? Con này chưa ăn, để đây để làm thị uy thôi. Ông kia đâu, tưởng vào chơi mà lại đi đâu mất rồi? Tôi bảo nghỉ đây, Không, mai nó nghỉ rồi. Ui rồi ôi, thịt con cá sấu đây tăng 10 năng lượng ạ. Tôi vừa vào làm con cá sấu ngay chỗ ông vừa đứng luôn. Đấy, có nước uống. Đây này. Nhớ ấy đừng vứt cái nồi đi nhá. Cái nồi này lúc nào cũng phải để ở đây. Mẹ đằng trước ông Liên đang ngủ. địt khổ. Ngủ say đấy. Vuốt mắt. Pet xóm. Vuốt mắt. Đây là pet xóm nước đen rồi. Địt khổ. Đang đi lên nè bảo. Rồi. Có hai thằng cu lên nếu làm cái chọt một cái tôi đang ngủ mẹ luôn. Không biết gì nữa đâu. ok. Ôi, bây giờ mới để ý không ạ? Ôi, mẹ nó phơi con rắn ạ, Anaconda ở đây. Đâu mới biết à? Ôi, phải cứt ạ, tôi lại cứ tưởng là cái lúc đấy là mưa bẩn tối ấy. Tôi lại tưởng là nó làm cái cây ở đây, mình đang bảo đấy biết con này nó xây cái gì, hàng rào à. Con chăn mà, con chăn khổng lồ. Kéo phá được nhỉ? Chăn ạ. Anaconda. Biển là con ruồi bay rất nhiều khó chịu nhỉ? Nó đập lên đi nhỉ? Chắc không đập được. Địt mẹ hỏng mẹ cả diều. Thôi nó làm trang trí như thế rồi. E à? Cái đéo nhỉ? C. Đéo có cây nhỉ? Kiểu nước với cả. Cái tấm ván này này.
Cái tấm ván này ghép với lại cái cây nhỏ này cũng được cái quay tay này. Tôi nhớ được trước tôi mở được một cái công thức để mà làm cái đồ kéo chân ấy thì nó đỡ lực hơn. Cái đồ tạo lửa bằng chân. Đúng rồi, cho chân vào đúng không? Mà quên mẹ công thức rồi. Thử ăn thịt lợn cỏ sống ngon hơn không? Điên, thịt lợn cỏ sống ăn bị trừ. À không, ý là nấu canh ấy, xem nó có hơn cái thịt. Không, nấu không, canh tất nhiên là không. không. Tất nhiên là không, nhưng mà hình như nó được thêm năng lượng. Nấu canh là auto được thêm năng lượng. Được hơn hẳn 15 năng lượng không ạ? Thằng kia nó chỉ được 10 năng lượng thôi. Chứng tỏ thịt lợn vẫn là món ăn gia truyền đó. Đéo hiểu, tôi vứt mẹ cái muỗng ra. Đéo biết cái muỗng này làm gì. Để khuấy à? Bây giờ chế cái gì đi không? Mắc mẹ rồi. Làm gì? Đập cái cành này ra để dọn dẹp thôi, dọn dẹp ra để làm nhà. Ghép luôn vào cái nhà này. Đây rồi, cây rồi. Tìm mãi mới được cái cây. Làm mẹ hẳn cái rìu ngon ngon thì nhưng mà hết đá mẹ rồi đâu. Que dài dây tấm ván thì phải. Nếu nhớ đó. Con cứ nằm nhà xong đó mẹ vướng cái giường này đéo xây được mấy cái này nhá. Nó đập được mẹ. Có cả thịt bò khô này, tí anh em mình nhậu. Đi mẹ đái vậy. Ông nhậu mình Đây. tôi nhậu được đéo đâu. Đây này, thịt bò khô đây này, tôi đã lấy đâu. Đây này, để trong cái túi này này. Nhậu đi, ăn đi. Đấy, để có mấy cái đồ linh tinh như này. Đấy, vậy đái chưa? Đấy, vậy đái chưa? Mẹ bò đòi ngay. Nào, ăn cây không? Đây có cả búp bê này, chuột này. Đấy, nghịch đi. Gấu Misa. Tạm biệt gấu visa nhé. Đây hả? Nhớ cái bài đi vãi. Ngày xưa cái đợt hồi bé đéo được nghe bài đấy đâu, nhưng mà lên cấp 2 nghe bài đấy tự nhiên mẹ muốn khóc phải cứt. Mai em vào lớp 1 rồi. Nhớ lắm, quên sao được. Trường mầm non thân yêu. Cái đợt trước nói chung là cái đợt mà lên từ mầm non lên cấp 1 thì đéo thấy gì đâu. Nhưng mà đéo hiểu sao mẹ cái đợt lên cấp 2 xong nghe cái bài đấy mẹ muốn khóc phải cứt. Kiểu lớn này là biết nghĩ ấy. Ôi mưa rồi anh em ơi. Ôi sao cái gốc này mình không chặt được à? Gốc đấy chắc là phải nó ngáo rồi. Gốc này chắc là chặt nhiều chắc là vẫn được chứ nhỉ? Hay là nó mọc lại? Không biết. Một cây cụt thì chắc là không mọc đâu, nó bị cụt rồi. Mà sao nó không cho mình gõ nhỉ? Che cụt thì mọc thì đéo được. Ok, rồi. Còn chiều mấy thanh chân dài thôi. Có làm bằng tre dễ hơn hẳn nhỉ? Tre nó sẵn nó được nhiều. Nhanh chóng còn nhẹ. Che làm Ủa nhanh nhá, thật. bây giờ chắc là chiều ấy thôi. Chiều dây thừng. Chiều dây thừng. Đây ra đây có mấy cái này. À thôi, hết rồi. Ở trong bên kia. Chạy ra ngoài này nó có. Đây, để tôi phải... thôi, con chim khôn thế đang định trổ tài xạ thủ thì nó lại bay mẹ mất.
Bắn phải bắn nhiều nó mới tăng skill lên là bắn chuẩn hơn. Mẹ sức căng ấn shift giữ là được. Nó sẽ im. Cái đéo gì tự nhiên nó dầm một cái thế nhỉ? Thổ dân à? Ở đây có thổ dân đúng không? Không biết. Hình như là không. Và tôi cũng chưa sống ở đây bao giờ nên đâu biết. Nhưng mà ở đây rất nhiều cá sấu. Cá sấu thì liên tục. Cá sấu thì công nhận nhiều thật. Ở hai bên mẹ hai cái đầm lầy, nếu có cá sấu thì cũng hơi khó. Em mày ở trong đồ họa ở trong game mày có mang cho full setting không? Cao. Tôi để là cao. Cao. Đấy, đồ họa để cao. Thế là do cài đặt ở Steam Studio này à? Ừ. Tôi để cao hết mà. Đấy, đêm này bắt đầu nhiều người chơi là bắt đầu giật giật này, lag lag này này. 30 FPS này. Cứ nhiều người chơi là nó cũng lag mà. Rồi. Con này là đúng rồi. Output. Nhắm hết cái này đấy. Tôi vừa headshot của con vẹt đâu ạ. Vẫn chăm chỉ bắn chim à? Đường đi lấy dây thừng, còn dây thừng nữa không? Không, đủ rồi. Tôi lấy đủ hết. Ngủ giấc đã. Sau một ngày làm việc mệt mỏi. Triệt còn mẹ đi á, con báo này từ trước ăn tôi, bây giờ tôi đâm bắn quả xuyên đầu không ạ. Chết luôn. Ngắm đầu bắn phát chết luôn mà. Nói chung là mấy con trong này cùi vậy cứt. Tôi chỉ nể nhất là con lợn trong Stranded thôi. Mẹ xiên 4-5 cái vào đầu đéo chết. Chưa cái tội mà bắt lạt anh nhá. Bọn trong này cứ headshot phát là chết luôn. Đi về rồi. Thấy nhiều thứ quá. Mẹ cái lon đi. Che trụng vượt bớt đi vậy. Quả mình thối hết rồi này. Mấy cái Về quả đi mà thôi. Thanh niên báo ấy ông vừa gừ gặp ngay thanh niên thì đang cần mục tiêu để thực tập. Bảo ơi. Hả? Tao chỉ livestream ở cái game này mới bị thế thôi, còn mấy cái khác nó vẫn bình thường. Yeah. Do cấu hình máy ông kiểu gì rồi ông ấy. Thế thì hạ setting xuống. Tí có gì tao xem cho. Setting của tao thì là mấy game khác tao cho mắc setting vẫn ok. Ôi chết rồi. Tí mày Tôi đây làm vẽ đường rồi. Ông chuột đây. Hả? Vị trí là như nào nhỉ? Cái gì cơ? Tọa độ. Là sao? Xem vị trí á. Lăn chuột. Bao nhiêu? 35 26. 35 à? À đây. Quả bò đòi luôn. Thanh niên mèo vừa mới gào phập phát. Mà lúc đầu livestream nó bị đéo đâu mà tự dưng bị nhỉ? Chắc là do mạng thôi, từ lúc mày sập này nó bị mà. Không phải do mạng đâu. Do mạng tao biết. Cái chỗ này lại đỏ nhỉ? Đéo hiểu lắm. Quanh đây cũng nhiều lợn lắm mà chuột ạ. Có lợn, có cả lợn heo vòi mà. Heo vòi ăn ngon hơn, heo vòi này ăn ngon nhất. Heo vòi ăn phát đấy luôn. Nếu mà nướng, heo vòi nướng là ăn phát đấy luôn. Đấy luôn cái thanh ấy, 100 luôn, à 9 mấy luôn ấy, 96 ấy. 96 90 ấy. Ôi tôi bị lạc rồi, sao lại không về cái chỗ đấy nhỉ? 35 26. 35 26. Nó là cái ấy đây, cái trên là V kép, cái dưới là S. Thì nếu mà cái trên để mà tăng lên thì đi về hướng W, còn nếu mà giảm thì đi về hướng ngược lại. Đi về hướng E. Bây giờ tôi đang 34 đúng không? 34 thì đi về W. Xem cái S nữa, cái S là bao nhiêu? Cái S là 27. 27 thì đi hướng ngược lại là hướng N.
Là đi về hướng NW. Đéo biết là thanh niên đi săn mà thôi, đéo biết mình đứng ở Mẹ. đâu. Tuấn bảo tao chơi nữa này. Cái gì? Tuấn nó có mình bài của tao mà tao chơi nữa này. Chơi gì? Bị rồi. Đây chơi game này này. Tuấn cũng chơi game này. Tớ rủ nó chơi. Biết. Tuấn óc chó vào lại tạ thêm tạ. Càng cái tấu hai sao? Cho nó vào chơi, mà rủ nó vào. Nó có chơi không thôi. Hay chơi được 3 hôm lại bỏ. Chết nhiều là hay bỏ. Đồn step trước Ôi, mua người. xong cũng bỏ xó chơi tiếp thôi. Cái đéo là phù phù đấy. Thiện để quạt à? Sao tự nhiên tinh thần mình bị thấp đi nhỉ? Xem sâu, xem có bị sâu không? Đây tôi vừa rửa lấy hết rồi. Xem có bị mủ gì không? Ông nhắc lại đi, bao nhiêu nhỉ? Tôi quên mất rồi. 3526. 35 35 đây rồi, 26 à? Ừ. 26S à? Thế thì tôi phải đi về hướng N đúng không? Ừ. Bây giờ tôi đang là 34, 28. NW. Các trưởng một ông dislike. Được cái che này mỗi lần chặt nó ra 3 khúc nên mình vác một phát 3 khúc luôn. Cứ đéo như cái cây kia nó ra được có 2 khúc. Đi toàn đi lẻ đi. Ôi tôi chết rồi, tôi đâm vào cái ấy rồi. Đi, Đâm vào cái gì đấy? đủ kiến. Về nhà tôi cho đột chế thuốc chữa. Thì ông phải đi tìm tôi không biết đường, khổ vậy cứt ra. Vậy đấy. Đang đâu? Đang bị lạc. Ok, 3526 á? Vâng. đây tôi xem lại, tôi đang ở 3327. Vậy đấy, đi về W đi. Đi về W lại mất đường, không có đường đi. Không phải cất. Thôi đừng đi về tôi ra. Là 327 đúng Sao không? nhìn mày nó cứ bị tối tối nhỉ? Thì đang tối mà đang Chết rồi, đêm mà. bây giờ bắt đầu ngáo đá rồi. Đây này, tôi thấy đi cái đường này nó đeo giống. Bây giờ đang 35 này. Bây giờ tôi đang 3527 này. Ba năm hai bảy cái bên này. Thì bây giờ phải đi về hướng N đúng không? Ừ. Hướng N kia thì phải bơi qua cái sông này à? À ừ đúng rồi, nhưng mà phải bơi qua con sông không ạ? Ừ. Bơi cá sấu nó Bơi cắn qua. chim. Cá sấu nó đớp được không? Tìm thuốc có tôi để được. Có thuốc rồi mà, tôi lúc đéo là tôi có thuốc. Đây, tôi chạy về này. Đây đi mẹ đừng vòng không ạ? Đấy tôi 227 đây, 3427 đây này. Đây tôi đi đường này được. Chặt cái dừa làm gì? Cái này cái cọ. Nó có cái lõi này, cái nón cọ này ăn được này. Ok đây rồi, tôi về được cái nhà rồi. Đây đâu có thuốc không? Cho tôi xin ít. Về nhà chưa? Ừ, tôi về đến nhà rồi. Đây. Đấy. Tôi đang ở chỗ con chăn này, đống lửa này. Này Green Hell này gọi ông Tuấn vào, ông ấy nữa, ông Nguyễn Việt Tuấn ông nọ. Đấy. Thanh niên vào thì cũng ngu ngơ ngao ngao.
Đây này, thuốc này này. Bị cái gì đấy? Đây đang xem. Bị phát ban đây kìa. Rõ ràng lúc lấy ở đây Đây, phát ban đây. Phát ban thì dùng hoa lily. Là kiến cắn rồi. Hết thịt mẹ rồi sao? Thiếu lá khô thì cứ ra cái bờ đá này mà nhặt nhá. Lá khô ở ngoài bờ đá này nhiều lắm. Ok. Được cái là cái cây tre này một lần chặt phát là mình vác được hết luôn. Một cái búi tre này cũng thế này. Cái búi tre nhỏ này mình chặt phát là vác được 5 cây luôn. Đang bị thiếu mất tỉnh táo đây. Giống như mấy cây kia. Hết mẹ dây thừng rồi, ông còn dây thừng không? Có. Chén nốt là 4 Đây. Tôi còn 3 cái. Ông cần 3 cái à? Đây nha, tôi ném vào đây nha. 3 cái. Chén luôn đấy, chén luôn này. Đâu? Bên kia, Ném vào đâu? Đây à? Tôi đéo hiểu sao ở chỗ này không làm được. Ông xây biệt thự hay sao mà to này? Mẹ vãi trường rồi. Phải biệt thự như lần trước này, ở cái chuồng lợn anh em kêu suốt này. Khổ vãi đái. Ôi cái này nó lại đéo tăng ấy ạ. Lần trước bị anh em chê là cái nhà tù, cái chuồng xí. Giờ mình làm hẳn cái biệt phủ cho nó bô roi. Đã làm con cá cái. Xem có em cá nào không. Mấy anh thổ dân anh ấy đang rủ dê tôi đi đâu đây này. Có con cá sấu mất rồi không ạ? Chưa? Mất rồi. Để một lúc mà mất. Chắc là bò đi rồi. Chắc là ngủ dậy rồi. Đấy, bắn nhiều thuốc mê. Đéo đâu nhỉ? Cá đéo đâu nhỉ? Thử đầu bắt thịt vẹt xem mà ăn nó ra gì không. Ui được, thịt vẹt được. Tăng 5 tỉnh táo không ạ? Rồi lại xanh sao ngay. Tỉnh táo để não thôi mà. Đấy. À thế. Có cá ăn ngay. Vừa ra xỉa à? Có cả xương cá luôn này. Đang đứng đây nhìn cá lại thấy một cái đầu rất to rồi không? Nhìn lại mình. Mà sao hôm nay mình xấu dai hơn mọi khi. Ông có củi không cho vào đây này. Hết mẹ Không, củi. tôi lại đang đi nhặt ốc sên nên tôi thấy tăng tỉnh táo phát. Đớp con cá đớp lại. Bảo hôm nay mình lại xấu dai hơn mọi khi thế nhỉ. À có thịt bò khô thì đớp cái. Ngon phết. Rồi, ok. Ốc sên này chắc chỉ nướng không thôi không ạ? Ốc sên nướng thôi. Ăn đéo về ốc sên. Tôi đéo thích ăn ốc sên. Ăn cho nó lên tỉnh táo thôi. À, tôi có con tôm này này. Ông có thích ăn canh tôm không? Ở đây, để tôi nấu cho ông ăn món thịt báo sống nhé. À thịt báo báo nữa, thịt báo gì? Thịt báo à? Để tôi nấu canh tôm nhá. À đấy à, canh tôm à? Thì ông nấu canh tôm ấy. Ăn thử xem là nó được cái gì. Ở đây tôi lấy thêm cái bát nữa theo nha, để gáo dưa nó gọi là không cần đâu ơi. Đây này, tôi có quả này, tôi có bát tô ông ạ. À dạ. Ăn tham gì nữa. Được, quả bát này ăn bát ngon luôn đấy. Không phải đùa đâu. Bò đòi vậy cứt. Đấy, ui rồi, đi nút con mẹ luôn. Để tôi ăn thử em à.
Được không? Ôi canh tôm này của ông thì không bằng canh thịt rồi. Cùi bắp là con tôm bé tí. Không bằng canh thịt đâu. Canh thịt nó vẫn là một cái gì đấy bố đời. Tôi nhiều đồ ấy quá, tôi nhiều cái hạt chất béo quá. Ok. Nước sạch. Ô sao tự nhiên mình bị tụt não nhỉ? Tổ sư. để xem là bị làm sao này. Nước đun sôi thì cũng có thể thì mẹ vãi cứt. Máy quá. Đá mẹ vào cái bếp. Trời ơi. Đỉa bám đầy chân đã. Thật. Mấy thanh niên nắm báo bát ấy. Ok. Đấy bỏ cái bỏ. Đủ một bidon nước sạch rồi. Ngon ngay. Bếp sắp tắt rồi kìa. Có cái gì cho vào đây không? Đây làm sao để cho Táp đấy lên, được. táp lên xong rồi kéo vào thôi. À, đây ok. Yeah. Công nhận đi rừng lúc nào nó phải có cái bếp lửa nhỉ? Bếp lửa, một là lửa, hai là Điều chỗ trú ẩn, ba là thức ăn nước uống. Thành nhiều giỏi lắm. tôi đi. Thôi, mất gỗ rồi. Thôi được có 2 khúc. Vừa triển khai ngay hai con ba con ốc sên cho não nó tăng lên tí. Nghiện ốc sên, thanh niên nghiện ốc sên mẹ rồi. Có chuối này, chuối gần nhà luôn. Đấy có cây ngay gần luôn này này, ngay đằng sau. Phảng hết tre này. Sau làm cần câu tre cũng được. Bẫy lồng là cái đấy. Mẹ nó là cóc mía, cóc mủng đây. Nói chung là cũng khá là tươm rồi đấy. Chuẩn bị xây mẹ biệt phủ rồi. Còn phải làm cái máy bùn nữa cơ. Cái máy chế bùn nữa. Ui xồi ôi, ông chuột đây. Một pha headshot. Được cái gì? Chim lăn quay ở đây rồi. À, mẹ chim để cho nó đa dạng hệ sinh thái. Không phải tôi là đang bị thiếu não tôi phải bắn nó. Bác cứt bắn để tăng não, what the hell. Đâu thì ăn thịt vẹt nó tăng, nó hồi nhiều điểm ấy mà. À thế à? Đây này, canh thịt vẹt đây này. Đây có bát nước sạch đây thì tôi nấu canh thịt vẹt. Cá con vẹt để được đúng miếng. Cộng 5 tỉnh táo ngay. Ít nhất thì nó phải đổ vào trong, cứ đổ xuống nước toàn mất gỗ. Để mình quay mặt về đằng đấy. Đúng được không ạ? Còn ai mày chụp cái setting OBS của mày cho tao xem à? Kia tao vừa chụp rồi thấy. Hả? Đang stream thì không ấy được, nó khóa.
Đây. Tap sang chụp cái là xong rồi. Tap sang chụp cái quay lại xong. Quá, sao đọc tên này mình bị. Ôi con tôi bắn quả vãi đạn không ạ? Tôi bắn con vẹt đằng trước, Hay là con vẹt đằng sau. OBS này nếu phù hợp. Vãi cả trường ạ. Làm hai con vẹt. Tất cả đéo phù hợp, tao sim mấy mùa game rồi mày kêu đéo phù hợp. Tao chỉ Cao, anh em thấy bắn đỉnh cao. Bắn con đang đậu nhưng mà lại chết con đang bay. Đấy. Bố đời vãi cứt. Vãi cứt bố đời vậy. Đéo hiểu bắn kiểu gì. Tôi bắn cái con đang đậu rồi nó lại chết cái con đang bay. Địt. Chụp vào đây, dưới đây. vừa trong đi con à? Không ơi, mẹ nhìn quả biệt phủ kinh không? Bố đời không? Nhưng mà thiếu ấy rồi không ạ? Tao nhìn mờ đấy. Thiếu Mày dây cho 4.800 rồi à? Mày cho 4.800 rồi à? 4.800 gì? Đấy, cái chỗ British này. Cái Z 4.500 thôi. À, ít thế thôi à? Vì là mình cho tận 6.000. Cái máy của ông phải tùy Mạng cái ngon nào thì nó mới cái để bản cao là- được. Cái 6.000 game nào. kia là tôi cho toàn 6.000 thôi. Mạng ngon thì mới để cao được. Ui giời, cái gì cũng ngon cả. Được đấy. Công nhận là che làm nhà nhanh thật. Mình đéo biết. Cứ đi cắm đầu đi làm cái cây kia lâu vậy cứt. Làm tí đã xong ấy rồi này. Đâu cây nữa nhỉ? Ok, output của mày không cho 1220 nhân 1280 à? Cái gì 1220 gì? Cái rate output này. Cái output gì? Đấy, mày nhìn ở trong Discord này cái chữ cái dòng thứ ba này, rate output này. Đầu cái Discord đưa đầu ra này. Scale đầu ra để mấy chứ, để full chất lượng. Thế nhưng mà mày không thích cái đấy à? Không. Cái đấy dành cho mấy thanh niên mà máy yếu thì scale bớt đi cho nó đỡ nặng. Mà mày phải tích cái đấy nó mới hiện mà 1.20 mà không. Tích như làm gì? Tao có scale Z-scale đâu mà tao tích làm gì? Lấy dây thừng thêm. Chả hiểu sao thanh niên lại ra lấy dây thừng xong rồi về bị lạc. Đó, tôi mải đi, tôi bắn con vẹt. Đấy, nó gọi là gì nhỉ? Cái gì mải bắt chim cái gì? Mải bắt chim đuổi bướm. Mải gọi là mải, nó gọi là mải gì nhỉ? Hái hoa bắt bướm. Hái hoa bắt bướm. Nhiều dây ghê này. Có cái cây có 4 dây này. 2-3 cái. 8 cái. Ô, con vẹt. 9 cái. 10 cái. Mày ấn cả lock A hit à? Cái A hit mày có bấm tích không? Cái gì? Cái lúc A hit thì mày cũng tích vào à? Hit là cái đéo gì? À, cái chữ lúc A hit ở dưới này, dưới cái chữ mẫu thiết lập này. Có 2 cái ô tích à? Đấy, thì tao ấy như thế nào thì tao chụp nguyên si như thế này. Kiểu nhà mẹ cái bo roi mẹ luôn. Season này anh em xem là đảm bảo mẹ không còn nhà tù nữa. Ôi đi, giật cả mình, con báo rồi không ạ? Có sao không? Mày có sao không? Ông phải hỏi nó ấy. Địt mẹ. Rồi, nó đã thành món ngon trên bàn nhậu. Đâu, thử vào quay lại xem có được không? Khổ thân. Nhưng mà nó cũng kịp để gì nhỉ? Cào tới mấy phát. Rồi. 2 cái nữa. Giật cả mình ạ. Chạy ra nó wow. Rồi, tuét toe. Mặc tuét toe. Kịp cào là ông tập xác định lại rồi. Có kịp cào tôi phát rồi. Đây tôi phải băng lại phát.
Ui, nó cào hẳn 2 cái sao ấy. Ui, nó cào cho 2 vết không ạ? Kéo phải 1 vết luôn. Thế thì xác định rồi. Kiếm giòi. Có giòi không? Tôi còn 2 cái giòi thì có tôi rồi. còn 2 giòi. Làm nào tao để tao chơi tiếp cùng với mày. Để tao mời. Mày mời em nào. Lúc đấy mày xếp chưa? Xếp rồi. À xếp mày xếp vào cái đoạn nào thì tao xếp đoạn đấy. Cái đoạn mới này mà cái nhà mới này mày xếp chưa ấy? Chưa. Thế thì mẹ vớ vẩn em cứt rồi. Vớ vẩn là mày ở bên đầu kia cầu rồi. Tưởng mày xếp là được. Thì tao xếp thôi chứ mày phải xếp nữa chứ. Mày xếp vào như vị trí vào. Lại sốt rồi. Để tao xuống chơi một người em rồi. Ôi ôi, hết roi rồi. Đây tôi còn 2 cái này. Lại lạc mẹ đường rồi. Mày mời đi Bảo. Mời rồi mà. Đâu? Mời đây. Bye bye. Thời gian nấu bát mì ăn. Rồi, rồi. Tạm thời là xong cái khung rồi. Mẹ rất bò đòi. Chỗ này có đặt được nữa không nhỉ? Tiện xây mẹ luôn, nốt luôn. À đi, mẹ vẫn đặt được, ngon. Đặt luôn. Tiện nhà bò đòi vậy cứt luôn. Ở chỗ này có cần phải để ra ngoài không nhỉ? Ở đây vứt tôi ít roi ở đây. Đây rồi này. Rồi, vẫn ở đây đây. Mày xếp ở đây là được rồi. Ở đây thì là ngon. Ziko-san chơi Rồi, Pelenzu. bắt xem có được không nào? Tưởng Ziko-san cũng có cái này, Sao? nếu dù chơi Hay cùng. vậy? Đâu hiểu đi bớt vì sao luôn. Cái thịt của Quá. thằng đây. Tôi sốt rồi, xong rồi lại có buồn ngủ à? Phải cho đi ngủ à? Ngủ đi. Tao vẫn bị giật thế Bảo ạ. Vẫn bị thế. Do làm sao ấy. Thế thì đéo biết. Mấy game khác thì vẫn ok. Bên ngoài Đấy, ngủ là giảm cả sốt này. bên ngoài màn hình thì vẫn ok, hay mình phải cài đặt trong cái Intel nhỉ? Game quốc tế tầm ngắm. Cái Hellbot này có bật không mày? Không, nói chung là không phải trong game đâu. Thì có gì tao xem cho. Chỉ vào game mới bị thôi. Làm con báo nó cắn kinh thật. Quả đấy may À, có cho rồi ông ơi. Làm được bùn rồi đấy. Chỉ vào game mới bị. Đây này, cho tôi giữ nhiều lắm ở trong người. Kìa. Ngon. Tôi vứt. Đây, tôi vứt ra nhé. Ông cứ cầm đi. Vứt ra nó bị mất không? Không, cứ cầm đi, ông cứ cầm đi. Vứt ra. Cho mấy than này, đầy này. Thế thì có cho để làm bùn rồi. Đây, lá khô rơi đầy đây này. Ra mà lấy nhá. Có gì ra cái bờ đá này mà lấy. Nhiều cái chất béo gì rồi. À, đem cái bát dừa đây để tôi đem ra ngoài kia rồi có gì mưa mà có nước uống. À, tôi hết nước ạ. Đây, bát dừa dưới này, bát dừa này. Uống đi. Uống đi xong rồi để tôi mang bát dừa ra ngoài kia tôi phơi để tôi. Ở đây, mang ra tầng này. Đấy, vứt lên tảng đá này cho nó sạch sẽ. Đây có là lá khô để vứt ở đây này. Lá tươi tôi vứt ra nó phơi khô rồi. Lấy đi. Lấy để mà châm bếp. Mấy cái đống ít. Ôi, tay vẫn bị rồi, tay vẫn chưa khỏi. Mấy cái đống ít lá thì cứ ném hết ra đây nó thành lá khô này. Cái con sói này nó cắn kinh quá. À, có hoa súng này.
Hoa súng này. Hoa súng này ăn là được Hoa súng thì giải hoa súng chữa được luôn à? giải ngộ độc. Hoa súng giải ngộ độc. Sao mà tao đều ấy được cái này? Mẹ con Chưa báo kiểm là tra được nào người. mẹ khốn nạn quá không ạ? Mày ơi, mày bắt được tao với con gì trên người cái? 2 lần rồi mà không hết. Vai đái, thanh niên này vừa cầm cung vừa cầm ấy này. Vai đái vậy. Cầm được á? Bỏ đi kiểu gì? Mày này, Vừa cầm cân lại vừa cầm cung cả. vai đái vậy. Bo đôi thế. Đó, tao có thấy cái đéo đâu mà bắt. Sao nó bị ấy nhỉ? Đó, cung bộ lạc ở đâu đây? Xin luôn. Ở bên. À, chặt cây làm nhà đi. Chặt tre chứ. Đang thiếu tinh thần mẹ ạ. Tinh thần á. Tỉnh táo á hay là cái gì? Tỉnh táo đây, tỉnh táo đây. Tỉnh táo. Xem ông kia ông chế cho tí vitamin ốc nướng. Đây có thịt vẹt sống đây. Nhưng mà ấy mất rồi. Bếp tắt mẹ rồi ông. Chuột về ông nhóm một cái bếp lửa cái. Đặt ở đấy xong rồi gom đồ. Ăn cái gì để có tỉnh táo nhỉ? Phỉnh này, cái phỉnh là cái gì đấy? Phỉnh là đồ ấy, đồ ấy. Gom đồ đi anh em. Thiện có đồ gom mà. Kiểu gì mà oẹc kinh vậy. Đớp linh tinh thì chả. Thêm một cái nữa. Mất tinh thần. Quay to. Mẹ đéo hiểu sao cái livestream nó cũng bị thế nhỉ? À để tao thử lấy cái camta tao quay màn hình nó có bị thế không? Úi giời. Hay có khi tải mẹ OBS đến lại. Sạch sẽ rồi. Cái đéo vừa nhặt cái đéo này. Rồi ok, ngon rồi. Hết bị ấy rồi. Hết bị sida rồi. Sida rồi. Đi mẹ quay bằng camta vẫn nét vượt vãi lồn ra. Đéo hiểu độc OBS thì tài. Rồi, tao biết bệnh mày đầu tí tao xem cho. Thì mẹ quay camta nét căng luôn. Đéo gì mà cục xúc đi đấm dơ đấm với ai hả? Thế bây giờ như nào? Thế bây giờ làm sao? Ui, Bắn nội bố cái. cái cung này cùi vãi cứt. Cung bộ lạc ngon với đái thôi. Miếng thịt chín kìa. Đang thiếu tinh thần bạn ơi. Ô sao nước bát trái dừa nước bẩn này nó không Thiếu tỉnh đun táo. nhỉ? Cái bát trái dừa này nó lại không đun nhỉ? Bạn đang yếu dần đi. Thiện xoay ra. Nước không an toàn. Yếu dần đi thì đi ngủ đi, vào giường ngủ đi. Ở đây được rồi đây này. Chuẩn bị ăn thịt vẹt này. Thêm một cái khúc tre nữa. Đấy, thịt vẹt đấy nhá. Ông kia vào mà ăn cho nó tăng tinh thần. Chín chưa? Đây chín rồi này. Canh vẹt đây à? Canh vẹt đấy. Uầy, nó tinh thần lên kinh khủng luôn. Giờ nó vào ngủ phát. Hú Cho nó mẹ đỡ vào cái ngủ kiểu là xin thuốc lào. Ở đây giờ này. Giờ ngày đâu ngủ được à? À đây rồi, tôm đây rồi. Canh tôm đầu với Cho đây, giờ nó ngủ các bác giờ. Giường đây, giường trong lều đây. Con. Nhà đầy trong lều.
thử xem là tôm này nướng nó ngon không. Mẹ ông kia, ông ăn mẹ uống nước canh ông ăn cả bát à? Thế à? Thì mình nhà bát ra đây. Tôi cầm bát đâu? Lại không cầm. Thế thì cái bát đâu? Đâu? Không có dây thừng không nhét ở đây tôi cái 4 cái. Đây. Bát đâu? Làm gì có bát đâu đây á? Mẹ bát dừa này. Mấy cái luôn thì bạn, tôi mấy cái thích tôi cho vào. Nôn ra. Địt mẹ nói kiểu thích tôi cho nghe cáu nha. Mẹ nó ăn xong nó ném nó ăn luôn cả bát, giờ nó kêu nó thích tôi cho, mẹ cay nhỉ. Cho ăn. Nghe như kiểu bố thí mẹ. Cáu thật sự. Tự gái à? Tự gái à? Đi lấy nha. Lần sau đi tự đi lấy nhau mẹ. Vẫn xây được nữa này. Mẹ vãi đái vậy. Lên. To thế. Thôi, bỏ cái chỗ này. Cái đi tè. Thôi. Chỗ này chạy ra đây ăn luôn đúng không? Mẹ xong rồi vào xem nhà. là nó Ui khác mẹ, như thế nào. tổng nhà của mình là 9x9 Này đấy. có tôm này tăng tỉnh táo này, tôm này tăng 3 tỉnh táo. Bên này là 2 cái nhà kho, trong này là nhà kho để đồ thôi. Cái ông kia đang định nấu canh tôm cho ăn thử xem như thế nào thì bố ra bố hút mẹ hết nước. Kho bằng Kiểu chia. vậy được. Thơm nhau cho ta tăng tình cảm á. Đấy. Nghe được rồi, được cả Tình kho cảm bằng gì thì chia. quỳ xuống đi. Ui vãi luôn, con gì đây? Con chăn à? Thì giờ biết à? Cầm mình. Tự nhiên giờ biết à? Ồ, canh tôm thì lại không bằng tôm nướng đâu ông ạ. Tôm nướng tăng tỉnh táo mà canh tôm lại đéo tăng. À, ông này ông kia mất tỉnh táo thì đứng gần lửa này, tăng 2 độ tỉnh táo này. Lại có đĩa. Áo. Đĩa này mình phải nghiên cứu xem nó bò đi đâu rồi. Giờ làm gì đây? Khều. Kể nếu để được rồi. Bẫy đá. Quay. Này tôm chín rồi này, ăn đi ông ơi. Không nó lại thành tôm cháy đấy. Thank you nha. Rồi tăng tỉnh táo rồi. Ông đứng gần bếp lửa ấy. Tỉnh táo trắng rồi, tỉnh táo trắng rồi. Xây cái gì đây? Xây nhà không nhìn nhá. Đi nhặt que dài à? Thôi có khi hai ông xây đi, tôi đi ngủ. Thôi mệt tôi quá. nghỉ thôi. Hôm nay Tôi đặt ở chơi đây thôi. Có giới hạn rồi. Mày sờ tem sao cái? Thôi cứ nghỉ thôi anh em. Đi xếp đi đã. Xếp à? Xếp đi. Chơi cuốn phết này. Làm. Hôm nay tôi Làm nào để xếp mày ơi? Bấm E à? Ra hôm nay trong cái rừng này có con gì mà tôi chưa Sao sắp tao đâu đeo nhỉ? con xếp này? Đeo con xếp. mày phải vào cái lẻo mình có xếp. Mẹ vừa vào phát săn từ cá là tôi chưa săn được thôi. Chứ là tôi săn mẹ hết rồi. Con gì tôi cũng săn được này. Cá sấu rồi báo rồi mẹ vì rắn rồi gì nhỉ? Lợn lòi tê vẹt hùng chim chóc của tôi săn hết mẹ rồi. Ôi ông kia lại bị đứt chân đấy kia. Lại đứt chân à? đi rồi. Lại đá mẹ Ôi, vào cái chặt đấy. bếp rồi. Chảy chủ đéo gì mà nó lại. Thôi được Bếp rồi, bếp để là lần gì? sau vào tao làm cho cái bếp bếp ấy, cái bếp bùn thì nó đỡ phải đá vào. Thôi làm cái bếp bùn đi. Ờ. Ok bye bye anh em nhá. Rồi, bye bye anh em. Tạm biệt anh em nhá. Nào, ra set up cho thanh niên kia cái. Mày sẽ đặt tao cái. Tao bật tem view không? Ok, bye bye tất cả anh em nhá. Hẹn gặp lại anh em trong các buổi livestream lần sau. Bye bye.